basically I actually play under as my main race. My name is Hyuso from Korea. Nickname is Focus and I play Orc. My name is Victor. I go by Hitman and I play Orc. My name is Andrew Corin. My nickname is Foggy. I play Night Elf. My name is Abdulaziz Abed, or I should go by Aziz usually. My nickname is Cruncher Online, play human. I'm definitely excited about taking my MK back and clapping all the orcs. USA, baby. Always awesome to hear from some of these players on how are they feeling getting ready for this big tournament. Obviously, this tournament is not a tournament that we decided to run because these guys are handsome and good at Warcraft 3 and play a couple of ladder games. No, they have earned their right to be here. We had multiple tournaments throughout the entire year. All of this was part of the big EPT circuit. And let's go ahead and take a look at the standings coming into this final weekend of EPT action. And I can only really come to one conclusion, and that is that North America is better in Warcraft 3 than Korea. Kevin, get out of here, go back to StarCraft. That you can't say that. The NA Lul meme is pretty much still alive, but maybe that's changing after this weekend. Hitman, of course, winning all 3 American seasons, giving you a lot of points. In the Asia region, things were a little more competitive. We had several different winners, so not the one outstanding regional champion as we have in Europe and the Americas. Carson, I hear a lot of noise. NA best, right? Oh, absolutely. Absolutely. And I think that these EPT points really tell a story that we're going to be telling throughout the whole tournament. Will Happy remain being #1? And how well are the Americans going to do? How well is Hitman specifically going to do? Is he truly #2? Is he truly one of the best orcs in the world? And I think these EPT points really tell that story as well already. Let's go ahead and take a look at today's matches, because we have 8 best of 3s on the main stream. 2 of them are going to be played on the B stream. We're of course going to kick things off on Group A. Focus versus Remind, and of course Craft versus Foggy as well. I like Group A, Neo. I like Group A as well. The more Warcraft, the better. We have 2 regional matches to start with, and we pick this historic match of Focus and Remind, just like in the good old Zotec Cup days. We'll open it up with that. I think they did it for me, man. Focus and Remind and Roddy. We were battling all the time back in 2005, guys. Let's go ahead and take a look at all 4 groups then, because of course we have 16 players in this building. We're going to mostly talk about Group C and D here, guys, because we'll be spending all day talking about Group A and B. But Carson, talk to me about Group C. Group C, yeah, absolutely. I think the big favorites, probably Moon, probably Goliath, the Night Elves always tend to be pretty strong, especially recently in the last year. And Hawk and then Insup going to be slight underdogs, especially with you know, Insup, his first offline event is going to be difficult for him, to say the least. I think the nerves could always get the better of him, but definitely it's always a treat to see the 5th race in action. I think that's really going to be the highlight for Group C. Group D as well, though. It's got the big man from Russia, Happy. The #1 storyline, Happy in Group D. The Emperor, will he be dethroned here or will he claim his 8th DreamHack title since the invention of this circuit? He's going to be challenged by quite a few good players here. Cruncher, runner-up of the Americas region, and 2 Koreans in Sokka and Soen. There is an orc here in this group, and people say that Happy's weakness is the orc, so we'll see. Can the Korean humans do better than the European humans in the past 2 years? So many open questions, so many storylines. Can't wait to kick this off. All we are wearing cowboy hats if Cruncher makes it out of the group over Stars and stripes, bald eagles on his shoulders. What do you say, guys? Yeah, I think that's probably fair. He's definitely got his work cut out for him. That's a tricky group, but you know, he's been practicing. He's prepared, and America is #1 after all, so. Let's go ahead and take a look at the beautiful prize pool then, because this is legitimately one of the biggest Warcraft 3 tournaments this game has ever seen. That's not beautiful for a game that came out over 20 years ago. I don't know what is. Nếu không phải vì Covid thì chắc là làm bởi vì ban đầu plan của ESL là nó làm ở Beijing, Bắc Kinh cơ. Nhưng mà cuối cùng vì Covid cho nên là chuyển sang Stockholm. Với cả các player Trung Quốc cũng không đi được. Kiểu mất LImôN. 120 và Colorful. Of course, all about the glory as well, but it's worth noting. I mean, even if there's not players that are going to guarantee get the first place prize, every place that you bump up one after the next gets you a whole lot more purse to go forward. So everyone's going to be happy with every single match they win. Now it's my favorite segment, at least when I do Warcraft 2 shows. That is the map pool segment. We're going to take a look at the map pool. It's the glorious one. Turtle Rock, Maelstrom.
Wait, what? There's an error in these graphics, Neo. Where's your prep, Kev? Sao không ăn được? The Warcraft community actually is doing a great job LIệN, with these Colorful maps. với 120 toàn là những thằng mà vô địch mấy cái DreamHack trước. Fresh air. Làm gì có chuyện bọn tàu, War3 tàu. War3 tàu khỏe. Nói chung là War3 tàu, War3 Hàn ngang ngửa. Map pool của chúng ta có Autumn Leaf, nhưng mà Autumn Leaf này là Autumn Leaf 2.0 nhé, không phải cái Autumn Leaf 1.0. Oh yeah, you can only hope, right? Yeah. Concealer, no lost Echo, temple, unfortunately, but Last you know, maybe we'll Refuse, bring it back, maybe Northern Melting Eye, Valley again Salowgrip, eventually. But và I do Panther. think this is Hầu như là really, toàn map maybe this 22. could be recency bias, Ngày xưa but thì this is the most có balanced, cái best map map Turtle pool Rock like là we've cái had, at map least since I've been in the scene, especially with 4v4, Melting Valley, Echo Isles being updated, 2v2 và 4 vị trí spawn duy being nhất. consistently updated time and time again. I think that's the great thing. Happy mất We đích của finally đánh have không an anh. active map pool that's Em biết being Happy nó updated có bao nhiêu cái all nick the không? time. Anh nói thật, em biết Happy nó có bao nhiêu cái nick không? Chưa Chưa kể là cái tầm của thằng Happy thì nó hô một phát là có cả đống fanboy đây, nick của em đây, anh xài đi, mất nick thì mất nick là mất nick gì mới được chứ. And we picked the best maps and we implemented them into the pool. So I agree with Carsten. Chứ còn nói thật, nếu mà mất nick Battle.net thì nó... I still miss Norwood, I'm sorry. But alright, enough about the maps. Let's go ahead and get ready for our actual first game of the day. Focus. Nói thật là... Nó chỉ cần lên stream nó bảo bây giờ tao bị mất nick. Tưởng mất nick gì còn... Mất nick chính thì nói chung là một khi mà trình nó đã để nó cầm một cái nick mới, nó ladder thì nó vẫn lên top mà. Remind như cũng không đủ điểm đi, nhưng mà thay đằng nào đấy thì phải. Trận đầu tiên sẽ diễn ra giữa Focus và Remind. Còn một trận nữa đánh song song, nhưng mà trận đấy là Foggy với Craft thì khá cao là Craft thọt. Nên là trận này được lên main. Of best Warcraft 3 players of all time. Yeah, of course it has Grubby, Todd, Moonsky, but I think Remind deserves to be up there. Remind is the first Korean WCG champion in 2010. You might remember this. The Korean casters were crying back in the day after his victory, and he won BlizzCon as well. Remind một số season DreamHack trước thì đánh cũng khá là có nét, nhưng mà season gần đây nhất thì lại không vào được sâu lắm. Focus thì hiện tại theo đánh giá của LIệN là cái thằng off đánh với cả em hay nhất ở thời điểm hiện tại. Nhưng mà về mặt tactic thôi, còn về mặt triển khai thì chúng ta vẫn chỉ có thể tin tưởng vào LIệN, nhưng mà rất tiếc là chúng ta không có LIệN ở giải này. Giải này off sẽ chỉ có Zoe đâu nhỉ? We of course want to hear from you guys at home who you think is going to win, and you can place your như vậy là có thêm cả Soin và dĩ nhiên là Hitman nữa. Keep a close eye on you guys, see how the predictions are going over at Twitch chat. Most of the time in StarCraft, Twitch chat is not very good, so let's see if you guys can do a little bit better than over in that other beautiful RTS. That means that we can now talk a little bit about Focus. A lot of words about the Remind, but talk to me about Focus. Yeah, Focus is a player that has a ton of experience and a different style, especially in this matchup. He's been doing a lot more, you'll be happy with this, he's been doing a lot more Farseer in the matchup, which is something kind of newly developed, at least in the newer meta of things, Farseer, Grunt, Raider, Shaman. So we could see something like that, a little bit of different style. And then, yeah, he's always playing against players like Goliath. They play constant best of fives. So there's definitely a favorite in Focus for this, but Remind, being the innovative Night Elf player that he is, can always bring something new to the table. Let's go ahead and take a look at some of the numbers, because you said it before, numbers don't lie when it came to EPT standings. Numbers also don't lie when it comes to head-to-head graphics. Remind and Focus. I truly wonder how many games they have played against each other in this 20-year history. That has to be in the hundreds. Yeah, it should be around 350 when I look it up. They were battling each other every week. But what are the numbers when we have this tournament right here? I mean, so much pressure. Who's in the better shape? For Remind, we don't really know in what shape he is. Did he practice secretly? It's a big question. In fall, he was playing against LIệN. Bọn nó phải thay ca chứ. It's LIệN, right? Nó có một đội caster là để mỗi thằng cast một trận, mấy cả nó còn có stream B mà. I wonder, what does he have prepared for the big leagues?
Yeah, and I think there's something you mentioned about maybe we don't know how good a shape that Remind might be in, but that và might cast thì favor him in a mỗi way thằng with chỉ this nên matchup being so all hai over thằng the thôi, place với cả strategically. There's tons nếu of anh không stuff nhầm thì both nó the sẽ orc phân side, công but là especially the night elf side when it comes to strategies. Could it be cast lores? Could it be bọn talents? đây là Will it be bàn mass kiểu archers? Will it be phân a tích, fast expo? còn There's so much to bring to the thằng table. Remo When there's Demo not a ton là of tape to study on the side of focus, nó sẽ có một nhiệm that vụ could be khác huge so với hai advantage thằng for cast Remind là hai going thằng into khác, this nói match. chung là bọn nó phải chia nhau ra chứ. Take a look at the map Sao mà readouts, 4 but I thằng do nhảy vào believe một lúc that được. they are gonna come in, and then maybe you guys can make Pick slightly và more ban. accurate predictions on what we are going to see. Because I can assume that there are certain openings that work well on an Echo Isles that may not necessarily work well Out on of the leaf, last refuge. ban out of leaf. On the Tidehunters, for example, we might see a Farseer here, and the question is how is Remind gonna respond? Remind ban Maybe that Echo actually ấy. favors Sao them Remind because sợ they're Echo very nhỉ? fond of the bear play instead of the normal mass tier 1 style that we've seen. Focus ban Tidehunters, 2.5 Focus ban cả years hai cái ago. map mà Farseer dễ đánh nhất. Shadowgrave thì thực ra mình chưa có nhiều info lắm của cái map này. I mean, it's kind Last of funny review because I được want to pick ask all bởi these newbie Focus. questions. I'm like, but if they go Farseer, can't you go Warden? Và Remind pick Conceal That Heal. does work, 'cause sometimes a blind counter, we have seen that. We've Một also seen map the Demon Hunter attempted khá blind khó counter để Farseer, expand nên là but mình mostly không just nghĩ là keeper Remind sẽ đánh standard. style And Keeper then, you know, I expand. do think Cái I map agree with you Conceal there. Heal Tidehunters is a cái great map as expand well. nó Autumn Leaves is a hơi great map khó. for the Farseer opener. The Và rest of the maps, một cái nữa là especially nó things có like cả Concealed Fountain, Hill, nhưng mà Northern nếu Isles, mà we do Remind nó see triển khai trò those. We're khác definitely thì gonna see Blade Master để for the xem most part, but I Remind would đánh, expect bởi at vì least one ở những season Farseer trước thì in Remind the cũng không best phải là of một three. thằng cầm Keeper Archer tốt lắm mà nó đánh với cái style với Demon Hunter và Dryad. I'm in charge, and I'm gonna kick things off. I'm gonna say that Focus wins 2-0 because Orc is as broken as it was in 2005. Neil, what do you think? Well, that's of course the easy prediction, I guess. In the Warcraft world, everybody calls me the Prophet Cap. I don't know if you Never heard Và of Remind that. những season Never trước heard of nó that? khả năng Okay, thắng now được you Lean know. thì cái khả năng thắng Focus của nó khá là Going out cao. on a limb here and say Remind is Mình nghĩ là trận này 50-50. Mặc dù Focus đánh khá là tốt với cái meta hiện tại nhưng mà Remind mình không nghĩ là Remind nó sẽ đánh Keeper Archer hoặc là nó sẽ đánh Keeper nhưng nó sẽ đánh một bay Dryad. One of the games, maybe switch it up, surprise Focus a little bit, but Focus is going to take it with the experience he has in this matchup. I'm excited, guys. You know what's so beautiful is that this tournament has a perfect mix between ultra old school players, but then also players that have literally never traveled before. They've taken their very first plane. They were nervous. Hearing these stories really brings me back to the old days. Let's go ahead and see what you guys decided at home as we have the Twitch results coming in. 70% is on my side, but I do believe that qualifies as 2-1. Because if it's over 75%, then you guys predict 2-0. But apparently Twitch thinks 2-1. And Twitch chat is always right, I guess. That's what they say. We'll see about that. I'm really curious if Remind still has what it takes and can it bring back like 11 years after his big success, or if Focus can finally do it and win his first. Lát nữa thì chắc là mình sẽ tắt cái cam của mình đi nếu mà Yeah, I definitely agree with the Twitch chat prediction. I think 70-30 is fair. And also just one last point for this tournament in general for Focus, I think everyone's looking at him as well to be the one that could defeat Happy. So the placement for him is going to be very, very important because I think if he makes it to the Grand Finals, if Happy makes it to the Grand Finals, he's the one that could finally defeat the Emperor, I feel. All right, we've got a long day ahead of us. 8 best of 3s will be shown to you guys. Our casters are ready for the very first one. It's of course going to be Todd and Remo. Todd, talk to me how weak Human is real quick. Cộng với việc là kiểu thời gian phân tích rồi các thứ cũng có khả năng là đến 3-4 giờ sáng thật đấy. Bởi vì nó không đơn giản là chỉ có đánh game mà nó còn phân tích này, sau ấy trước trận đấu này, sau ấy phân tích sau trận đấu này, sau ấy nhiều thứ vậy đi. Cái này là trực tiếp. You're one of the greats. Excited for this match. This is a match that's happened so many times in the history of Warcraft 3. And you know, Warcraft 3 Info, they only started recording results from like 2016. There's still live cho 75 maps thì mình ghi hẳn chữ trực tiếp ở đây. In tournaments, even though, you know, Remind not that long ago he was a little bit inactive. For some time he's came back really, really strong with his unusual style, and I feel like he's gonna need no less than that here to surprise the very solid Focus. Yeah, the funny thing is, lots of matches have been recorded there, but that only barely scratches the surface. The desk was talking about it. They've been going up against each other for so many years. And I agree with what Carsten said as well. It's hard to judge Remind especially. We haven't been seeing him too much. He was late to show up to this whole circuit. He only came in fall where he looked good. How he's going to look today, we're about to find out. That's a fantastic hoodie sporting though. That inspires confidence, Remo.
You know, we've been talking about thinking about getting a dog. Do you also now jump on that train and join us? Rồi chúng ta có trận đầu tiên ở trên Last Refuge. Tiếng in-game của to quá rồi. Bên Back to Warcraft thì dĩ nhiên là không live, rồi cái này phải live ở trên kênh của ESL chứ. ESL War3 chứ. Nếu mà bạn có trong group Facebook thì mình có post link rồi đấy. Cái này phải live trên Twitch của ESL chứ sao lại live trên Twitch của Back to Warcraft. Rồi, trận đầu tiên mở màn DreamHack 2021. Ở đây tất cả các player đều có điều kiện là đánh LAN nên là không biết là nó có dùng cái chức năng LAN của realforce không nhỉ? Bởi vì realforce có chức năng LAN nhưng mà mình không biết là có sử dụng cái đấy không hay là vẫn đánh online. Thực ra bây giờ thì tất cả các cái game nó đều bỏ cái chức năng LAN rồi. Nó đều phải login vào. Dĩ nhiên là nó sẽ không bị gặp tình trạng ping cao, nhưng mà ví dụ như là chẳng may có thằng nào đá dây hay như thế nào đấy, hoặc là server có vấn đề. Nó khác với cả game ngày xưa. Game ngày xưa nó chỉ LAN, có nghĩa là nó cắm dây giữa hai máy tính, mạng có bị làm sao đéo quan tâm. Yeah, and that makes it very awkward to counter. There's a lot of có nghĩa là server của game mà có bị làm sao thì build order where like certain build orders will counter one another. Now we're on Last Refuge, a very common map for talents. So I feel like Focus, as soon as he sees a demon enter here, he should be able to anticipate that, and that's như vậy là map đầu tiên là Eco Eye và Remind sẽ đánh Talon, và cái kiểu block nhà của Remind nó sẽ chia whip ra bắn cho rừng, sau rồi nó dùng Moonwell để che chứ nó không bo nhà. Maybe there is some different styles you can throw in to try and make sure you kín ngay từ đầu. Nhưng mà cái việc không bo nhà kín ngay từ đầu thì lát nữa nếu mà nó focus nó vào, nó timing để cancel Ancient Win đời 2 thì khá là dễ. Trừ trường hợp là thằng Remind nó có tấn công vào base của nó focus, đúng lúc đấy thì thằng focus nó bắt buộc nó phải ở nhà để nó bảo vệ. Thì lúc đấy thì thằng Remind có thể lên được nhà đời 2 an toàn. Use the grunts and then have superior recovery with heal cells. But of course you don't know exactly what's going to be happening. But especially when you're playing against Remind, I would say it's pretty likely it's Demon Hunter, so I'm a bit surprised. But yeah, he went for the Peon Scout. Tách đời đến từ phía của cả hai player. Có bị che mất cam của nó focus không? Không rồi, để tôi cắt cam của tôi đi vậy. That was nice by Remind to actually make sure he didn't get his archer and snare there. He went for the last one shot on the peon, but unfortunately still got denied. That would have been a little bit of extra experience. And Blade Master, I feel like we've seen this scene so many times here where the Blade Master is trying to make sure the troll plays illusion để nó có thể block được con Archer, tuy nhiên là không đủ đam. Không có review đến từ phía của Focus nên là như vậy là sẽ là để con Archer này sống. Bây giờ thì đừng đấu kiếm với cả, tuy nhiên là có review ngay lập tức là cho con Peon ra cái Goblin để review, tuy nhiên là đã deny được đến từ phía của Remind. 1.7 XP cho con Demon, tuy nhiên là 1.3 cho phía của Blade. Nó không xa lắm. Anh tính stream bây giờ anh cũng không biết, bởi vì nó một ngày của bọn này nó phải kéo đến tầm 3-4 giờ sáng của Việt Nam. Vì mọi người biết là giải này nó đánh ở Thụy Điển. Mình cũng không nhớ chính xác là nó là múi giờ bao nhiêu, nhưng mà chắc chắn là em thuận lợi cho it is supposed to be a Shadow to a second, and Focus is going to have to make that choice here in a second as he has the earlier tech, which is about to finish. Yeah, the reason this map is good for talents, by the way, is because even when you go for talents and you have no map control because như vậy là hai con Archer chết đến từ phía của Remind, tuy nhiên là một con deny được. Thì ở đây thì Focus mất một cái score speed để có thể cứu được con Run. Có boost đến từ phía của Demon Hunter, nhưng mà với cái lượng máu này thì không biết là có chase được không. Từ ngày thì có lẽ là chase được, có lẽ là Focus sẽ phải tính đến phương án là deny con Run. Với cái lực chém, với cái tốc độ chém của Demon thì nên là vào đây kẹt một staff ra ngoài.
Vậy là lãi cho phía của Remind khi mà ăn được một run như thế. Cái việc chết hai con Archer, kể cả là hai thằng Focus ăn được hai con Archer để mất một run thì vẫn là khá là nguy. Bây giờ thì Focus tận dụng cái việc thằng Nef nó không block nhà sớm, bây giờ nó sẽ canh khi nào mà thằng Remind nó đóng hai cái Ancient of Wind. Như mình nói là cái việc này nó sẽ làm cái nhà đời 2 của thằng Remind nó bị delay khá là nhiều. Và bây giờ Remind bắt buộc phải gây áp lực lên phía nhà của Focus để bắt thằng Focus nó cho con Blade về. Còn nếu mà con Blade nó không về thì nó sẽ lại chạy xuống dưới kia để mà nó cancel hai cái Ancient of Law. Và chậm Ancient of Law, số lượng Talon thì thực ra Talon xây rất là nhanh, nhưng mà chậm Ancient of Law thì cái upgrade nó sẽ bị chậm. Cái upgrade đầu tiên cho Talon, sau rồi cái nâng cấp để có lốc nữa. Như vậy là 2 lần upgrade. Nếu mà không lên nổi cái Ancient of Wind thì khá là khó khăn. Mặc dù là cái thời gian mà con Blade nó không có mặt ở đây để kiểm soát thằng Remind nó cũng ăn được khá item quan trọng. Nhưng cái quan trọng nhất để mà cái tactic này của Remind có thể hiệu quả được, đấy là cần phải đóng được Ancient of Wind. Như vậy đấy là Remind nó biết rất rõ những cái chỗ có thể giấu Witch, nhưng mà về căn bản là vẫn phải cho quân về. Theo mình thì cái thời gian mà thằng Remind nó tận dụng để mà cái lúc mà không có con Blade HH đi creep, mình nghĩ là cái đổi đấy nó không tốt lắm cho thằng này. Cái việc mà nó phải lên được cái Ancient of Wind nó quan trọng hơn. Và đấy là lý do tại sao mà hầu như từ không phải là theo mình nhớ là từ hồi 2009, thậm chí là trước đấy luôn là NF nó bắt đầu phải block nhà khi mà đánh với cả Orc rồi, bởi vì nó sẽ tránh những cái tình trạng như thế này. Cái Ancient thậm chí bây giờ là lên gần đời 3 rồi mà cái upgrade cho Talon nó chưa bắt đầu. Như này thì cái lock có rất là chậm. Con Blade thì nó có thể level thấp, nhưng mà cái level của TC nó sẽ lên level 3 khá là nhanh. Và đến lúc đấy thì thậm chí là thằng Focus, thằng Remind nó không có cái cùng Talon ở trên bản đồ. Và khi mà thằng Orc nó có Spirit Link ấy, thì con Blade level 1 nó có thể chém tay với cả con Demon. Con Demon nó hơn một level so với con Blade. Con Blade nó vẫn có thể chém tay được. Và bây giờ thì mới bắt đầu con Talon đầu tiên của cái upgrade cho phía của Remind. Và bây giờ thì 2 Spirit Walker. Và như mình nói là bây giờ là gần như Remind không có gì cả. Tuy nhiên là cái lượng máu của con Blade với cả con TC cũng khá thấp. Và đâu đấy thì vẫn có thể lát hit được bằng bơm mana. Tuy nhiên là ở đây thì sẽ không lát hit được. Blade sẽ có được level 2, có score the beast, thậm chí là ở đây là pha này kéo Pion, có vẻ như là Focus muốn thằng mình tấn công vào nhà Naef luôn, bởi vì delay được rất là nhiều. Bây giờ cái Druid of the Talon Master Training, cái này là cái nâng cấp để có lock này, mà nó còn chưa chạy được nửa đường nữa. I think he just thought like he was gonna be more contested at the merchants, whereas Remind was happy to just kind of eject for a second when he saw the consumable was already gone. So now it's kind of like a truth for a little bit, where Remind's gonna wanna creep the lab, maybe even the Mer camp after, and Focus gets to go back home and level his Thorn Chieftain to level 3 before they engage again. Focus sẽ lùi về một tí, bởi vì cái map này nó cũng khá nhiều là vị trí hẹp. Nếu mình không nhầm là Focus là pick cái này thì phải. Như vậy là Focus muốn đánh với cả cái trò Talon này. Focus là thằng pick Last Refuse. Còn Remind nó pick Conceal Heal cơ. Như vậy là giết được con Archer. Upgrade Lock đã sắp có rồi. Didn't creep the natural yet. Remind is kind of under-leveled. Focus sees this and wants to take a favorable fight right now. Tuy nhiên là bây giờ 8 giây nữa chúng ta sẽ có lock, và thực ra thì nó sẽ liên quan đến vị trí khá là nhiều. Con Demon Hunter đã có, thậm chí con Demon Hunter nó còn có 2 cái stack lock, nhiều cái item nó ăn được.
Có nghĩa là sẽ có rất nhiều lốc đến từ phía của NGUYEN. Dĩ nhiên là với cái đội hình này nếu mà NGUYEN đi ra cái chỗ rộng như là ở cái chỗ mid này thì chắc chắn là nó chết. Nhưng mà nếu mà nó có thể bám được vào những cái góc hẹp thì sẽ rất là khó để mà cho Orc có thể combat được. Đấy là cái lợi thế của NGUYEN ở cái map này. Cực kỳ nhiều cái góc hẹp để mà có thể lùi về được. Tuy nhiên là Focus có vẻ như là đang muốn kiểm soát cái Tavern để không cho NGUYEN mua được con Tinker. Có con Tinker thì sẽ thêm một unit nữa để block, cũng như là có cái Pocket Factory thả đằng sau. Cái con đấy nó nổ lan thì nó gây đam với cả quân Orc khá là tốt. Khi nào tới World Game á? World Game năm sau chưa thấy thông báo gì. Năm nay thì World Game hình như là đầu năm làm cái World Connected đấy. Thì làm 2 đầu cầu thôi cũng không lan được. Bởi vì Covid mà. Còn World Game năm sau chưa thấy có thông tin gì. Nói chung là với tình hình Covid như thế này thì nếu đặc biệt là những giải mà liên quan đến Trung Quốc thì vẫn khó làm lan. It makes sense for both players to wait until they fight more. I think like if Focus had engaged too early and got everything Madaburn. Bởi vì ngay cả đến những cái game lớn bọn nó cũng phải tùy giải bọn nó mới làm lan được, còn hầu như là vẫn là online hết mà. Cái này thì nó liên quan đến nhiều vấn đề chứ không phải là mỗi tổ chức giải đơn giản như ngày xưa nữa. Shockwaves to come out, and also the walkers would have had an easier time. I saw the burrow for 60 supply was a bit late. Maybe there a small mistake by Focus, but now he's coming in. First shockwave lands decently. 5 of the talents hit. Vị trí này có vẻ là không đủ hẹp cho phía của thằng Remind lắm. Vị trí này mình nghĩ là vẫn là còn hơi rộng, nhưng mà để xem là Remind triển khai nào, bắt đầu burn mana. Và tuy nhiên là Spirit Walker của Focus hết mana. Cả bây giờ mới có một con Spirit Walker đi xuống, có vẻ như là Focus dùng hơi nhiều Spirit Link à. Và bây giờ thì cả TC và thậm chí là cả 3 con Spirit Walker đều hết sạch mana. Có mỗi việc là có mỗi cái là con Demon Hunter máu nó hơi thấp thôi, tuy nhiên là vẫn đang được invu, và thậm chí là con Blade Master máu nó còn thấp này. Bây giờ thì stab con Demon về và hồi máu stab ngược con Demon lên. Có vẻ như là Talon ở trên map này nó vẫn là một cái gì đấy vãi lìn. Rồi, lại gặp một con nữa. Bây giờ Blade Master không có tao chết còn lốc không? Talon đang block, Rider đang đi. Tuy nhiên là bây giờ cái việc là lock hero như này nó bắt buộc thằng Orc nó phải đứng lại, bởi vì nó không thể nào bỏ hero để nó chạy được. Bây giờ thì Orc sẽ phải chạy với cái việc là áp lực đến từ phía của NGUYEN, nó sẽ lock từng unit lên. Tuy nhiên là với cái aura của con TC thì có vẻ như là sẽ chạy được. Nhưng mà bây giờ thì có chắc chắn là Remind nó sẽ mua item và nó lên nó ép tiếp. Ngay lập tức là Focus mua được 2 cái Scorpio cái invu. May nhá, nó để thằng Remind nó cầm được với cái này là có khả năng nó vào nó endgame luôn. Nhưng mà với việc là mua được 2 Scorpio với cả một invu thì mình nghĩ là Remind cũng phải cẩn thận, bởi vì thằng Orc nó có thể quay ngược lại nó Focus. Bây giờ nó về shop và nó có thể hồi được mana cho con TC lên. It is too bad a little bit of time. Added one single Bat Rider here to try and deal with the Fairy Dragon better. I think he was just a single one of them so far, so getting that out of there would be very important. Bây giờ thì có vẻ như Remind sẽ đánh an toàn hơn, lên thêm một ít Talon và xả thêm vài con Fairy Dragon nữa để mà giật Spirit Walker cho nó tít. Sẽ ăn cam đỏ phía bên tay phải và điều này sẽ để lại cái cam phía bên tay trái cho phía của Focus. Có một con Bat đến từ phía của Focus. Con Bat này khá là hay để nó duy trì cái tầm nhìn xem thằng NGUYEN nó đi đâu. Và về cơ bản thì NGUYEN không có con nào bắt Bat hiệu quả cả. Nó có thể đứng ở xa xa đủ tầm để scout xem thằng NGUYEN nó di chuyển ở đâu. Ở đây thậm chí là có như vậy là con Bat nó lao được kịp để giết con Fairy Dragon. Nếu mà con Fairy Dragon nó hóa nhanh thành cái form cộng armor của nó ấy, thì nó sẽ mất 2 con Bat để nổ. Về cơ bản là sẽ cứu được, nhưng mà nếu mà các bạn không chú ý thì nó chỉ cần một con Bat thôi. Rồi expand đến từ phía của Focus. Bạn hãy thấy con whip đến từ phía của Remind, nhưng mà có vẻ Remind không expand.
especially with the raiders and possibly with pillage, there's always an option to also go for this hit and như vậy là đem theo hai con whip để dispel đến từ phía của Remind. Tuy nhiên là ở đây thì hai con whip có thể là sẽ bị bắt. Nổ luôn đi. Nổ luôn. Như vậy là nổ được hai Spirit Walker. Thế cũng được. Nó không có mana để dispel. Và bây giờ thì mất một cái bureau đến từ phía của Focus. Và như vậy là con TC đã hết level, trừ là TP đến từ phía của Remind. TC hết mana rồi. Tuy nhiên là pha đấy thực ra là quân của Focus đang pha thì bằng nhau, nhưng mà cái trò này nó sẽ liên quan nhiều đến vị trí. Nếu mà để thằng Off nó ôm được toàn bộ rider lên người của Talon thì khá là khó. Phải setup làm sao mà Talon nó đứng an toàn phía đằng sau ba con hero. Could have gone into the bottom right with his orc army here and threaten an attack into the main if the Night Elf goes to the expo, but no, for now it's just. Và cái quan trọng là ban nãy Focus chỉ có 4 con Spirit Walker nên là nó sẽ có về cái đoạn đấy chủ yếu nó phải chạy là bởi vì nó không còn mana để dispel nữa, chứ còn nếu mà đoạn đấy nó có mana để dispel thì quân nó cũng không thua làm với Remind. Nhưng mà bây giờ thì nó có tầm từ hình như là 5 con rồi. Yeah, usually in those fights there is no wisps coming in here in this. Ở đây thì hai con quái beast sẽ scout và Remind sẽ rút về để cố gắng cancel cái expand này. Left hand side. So I feel like some players they might have even tried to like let this finish and then attack it, but that's how it can backfire. Where if the opponent takes a single fight and defense wants, you're in a world of trouble. So you prefer to get the safe cancel. Yeah. Remind's ready to fight here. 56 supply to 56. And again, Focus, he didn't go into a position to counterattack. Again, he's just rồi standing here defending. Đến từ phía của Focus. That's gonna help. But this whole game, it just seems to me like Focus is the reactive player, and he rarely takes initiative, and he rarely goes for the big plays. Ở đây thì Talon đang bị ép lên đến từ phía của Remind để xem là phải cố gắng hit and run như thế nào. Dĩ nhiên là các bạn giết được Talon, nhưng mà nếu mà các bạn để chết quá nhiều Spirit Walker thì phải bật ở đây bật Scorpio lên để cứu Spirit Walker. Chết quá nhiều Spirit Walker thì sẽ dẫn đến việc là không có dispel, và bây giờ thì có gì để cứu con Tinker này không? Tiếp tục focus con Tinker, trói giữ đến từ phía của Focus, như vậy là chết được Tinker. Tuy nhiên là quân của Focus đang hơi bị vỡ đội hình khi mà không có score of heal. Đúng là Focus thực ra là còn một cái score of heal trên phía của con TC, nhưng mà Focus đang cố gắng giữ để mà bật đẹp nhất có thể. Vẫn còn khá Talon, nhưng mà cái này sẽ xem là cái lượng mana còn đủ để lốc không. Tuy nhiên là con Demon vẫn còn khá khỏe ở đây, và ở đây thì chỉ là con TC ở đây có thể bị chết nếu mà không cẩn thận. Không đủ đam để giết con TC rút về. TC bây giờ 4.7. Tuy nhiên bây giờ cả con Deadmaster và cả con TC đều đang không đủ máu để mà đánh với cả con Demon Hunter. Phải mua hai cái potion, và ở đây thì Remind sẽ tranh thủ cơ hội này để bắt hai con Spirit Walker. I don't think it's been quite started yet. Để lọt mất một con. That's the thing in the late game in this matchup. Tuy nhiên là 4.8 cho phía của TC. Nếu mà TC có thể bằng cách nào để lên level 5 này. Tuy nhiên là ở đây Federaven vào cancel máu. Dĩ nhiên là Focus không thể nào đứng lại chém con này được. Nó chỉ cần hóa form, sau đấy thì quân sẽ vào thịt hết luôn. Tuy nhiên là ở đây thì Remind sẽ lao thẳng vào để mà cố gắng phá bureau. Nhưng mà ngay sau khi thấy con TC di chuyển vào biết là quân của Orc chuẩn bị chạy vào đấy. Bây giờ phải cố gắng bơm mana, và như vậy là những cái pha như thế thì đúng là Focus nên cố gắng để trói được con Demon Hunter và sốc, thậm chí là sốc mỗi mình con Demon Hunter cũng được, hoặc là chạy hẳn đi và đấy để bơm mana hơi phí. Và bây giờ thì không có cách nào nếu mà không lại gần được shop để cho con TC nó lấy được mana. Ở đây thì có một con Talon này kể cả chết thì nó cũng cast được một phát lốc, như vậy là nó sẽ bắt được con TC. Và như vậy là burn mana. Giơ tay. Nhưng mà 91 thì không đủ 100 rồi. Hay là mana nó hạ rồi. Bởi vì lâu quá rồi không ai dùng Shockwave. Ở cái patch nào đấy nó sửa là 90 mana rồi. Tuy nhiên là ở đây thì sẽ bị surround, và thậm chí là có potion máu, nhưng mà với việc là bị surround như này thì có bật potion máu thì cũng thế, và thậm chí là con Blade còn bị lock lên, và bây giờ thì burn mana giết được con TC, và như vậy có lẽ là game này đã thuộc về Revive, và như vậy là 1-0 cho phía con Naef.
the old school style of the talents. Didn't have to play quite with the bears that we talked about, but that was Last Refuge. Those did very convincingly here. Yeah, very well done. Remind showing his chops from days past. Doesn't go for the keeper, doesn't go for the new style, as we explained multiple times, especially on this map. Very good to go for Demon Hunter. I'm still expecting perhaps bears at some point, but the talents here working out well and focus. I'm pretty sure he saw this coming. You know, nowadays, this day and age against Night of Last Refuge, you have to expect these talents to be coming in. But it didn't really look like he had the best answer for it. He sort of managed to secure the low levels for the Night Elf in the mid game, but he didn't really take a fight. I think really the big problem was not having the 5th Burrow ready to go to 60 quick and taking a fight then with double heal scroll. He took a bit too long, gave the Demon Hunter level 3, and I think by then the ship hasn't quite sailed, but things get more difficult. But the thing is, the main meta in this matchup currently is for Night Elf to go for Keeper and a lot of Archers and Hunts and Alchemy second and expanding and just making a lot of this army of pure Archer and Hunts. So that's probably the vast majority of what Focus has to play against daily. Like, what would you say is the ratio on that? Like, does he play like 70%, 80% of the time against that, or? Yeah, some players maybe even more. Played exclusively, basically. Like, for example, I talked about it earlier, Moon basically only plays Keeper. Colorful is really good with both styles. Last Refuge, for example, he will always go for talents like so many others. It has really become more and more the norm again. As especially players like Hitman don't like to see. The talents in the right hands can certainly be tough to make work. This is one of the few things that really went well, I think, for Focus this game. The Blade Master building cancel was a big help for him. But here, this is the fight, the first real fight we saw. And I felt it was taken a bit too late. He tried to retreat, tried to heal up, but that's a very difficult part of this matchup for the Orc. When everything is low and you have to fall back and you just want to be left alone, you want to heal up with salves and clarities, that's when the Night Elf follows you. That's when he pressures you. Vớ vẩn thua 2-0 thật đấy, thằng Remind đánh mấy bài Demon Hunter khỏe lắm. Nó đợt DreamHack season nào nó ăn được cả Lean mà. Nhưng mà nó không chơi style, thằng này chơi style Keeper Archer thì lại cực kỳ yếu. Aligned TC positioning with ensnares, with shockwave angle, it's really hard to manage that perfectly. Lin is someone who does that wonderfully. Focus his strategy here, not quite working out, but I would say it's pretty likely we shouldn't be seeing talents on the other maps. Yeah. Maybe expanding, I think, like, would have made a difference because of how well he was doing as well. It was like the more encouraging game here to go for an expansion, like shortly after he crept it. Because the timing would have been pretty late for Remind to try and hit on that. But of course, it's easier to say as observer here than when you're actually playing. And now Remind, we're going to be headed to Conceal Hill. Will he bring out the bears? We need them bears, bro. Rồi chúng ta đến với cả Conceal Hill là map thứ 2. Xuất phát ở vị trí 1 giờ là orc màu đỏ đến từ Hàn Quốc, đó là Focus. Và xuất phát ở vị trí Focus hiện tại đang bị thọt 1-0. Xuất phát ở vị trí 7 giờ sẽ là naf màu vàng đến từ Hàn Quốc. Và đó là Remind. Và lần này có vẻ như là Remind vẫn build kiểu có nghĩa là cái kiểu bo nhà của Remind là nó sẽ không bo kín nhà, nó sẽ bo theo bìa rừng. Nhưng mà map này liệu đánh Talon có ok không? Hay là đơn giản là Remind tay to cứ đánh standard thôi? Thực ra thì cái trò nhiều và như vậy là vẫn sẽ là Keeper. Và như vậy là Farseer. Map này Farseer mình chưa được thấy nhiều lắm. Mình chỉ thấy thằng Orc đánh NF, đánh Farseer nhiều ở trên 2 map. Đấy là Autumn Leaf và Thai Hunter. Ở trên map này thì không được thấy nhiều lắm. Shadow Hunter second with Farseer and then Shaman pressure. BB đến từ phía của Focus và như vậy là con run đầu tiên để giúp giữ creep. Like he played a trick card if you will on map 1 with the talents. Và có thể là không đánh chung. Để có thể đánh Farseer run sau ấy B và BT. Yeah, against the Farseer, it's encouraging to go for lowers just because if you get Dryads, you have a very easy way to deal with walls. Of course, Triads và như vậy là đã scout ra không thấy shop
But Và against như vậy là nhìn thấy Bears, con Run và it con almost Facia. felt like hit or miss so far, like some of the games that I've seen of Orc against Bears. Like sometimes, Để you know, they creep just cho phía looked really của good. They got Focus either đầu walkers tiên. or shamans out. They fought, they did really well. They even set up an expo if they needed to. They hit them with Kodos. But other games, if you can gain any kind of momentum while you're going for Bears, you're Con just gonna Keeper win sẽ có right level out. 2 khá là nhanh với To việc be là nó honest, nâng cây. Remind is a very Ngay sau khi là ăn momentum-based xong cái con player, in my Ogre opinion. có Like, item, if nó he sẽ can chạy xuống start cái cam bên get dưới to gọi cây get và things going his way in the game, usually he level will 2 know cho con exactly how Keeper. to close it out. Không, con CPU hẹp đâu. Con CPU không hẹp nhá. Con CPU rộng vãi lìn. Chỉ có last review hẹp thôi. Con CPU không hẹp đâu nhá. Con CPU rộng vãi lìn luôn. Thực ra có vài góc hẹp, nhưng mà về cơ bản là cái map nó rất là rộng. Có thể là những cái góc này nó hẹp, nhưng mà vấn đề là nó lúc nào cũng có một cái đường luồn đằng sau đít. Nên là nó cũng không thể tính là hẹp được. You can threaten these archers extremely effectively just with the hero. Cái last review mới gọi là nhiều góc hẹp. Yeah, the war mill there Hẹp. being at it pretty early. Mà thực ra thì cái nào cũng có đường vòng, nhưng mà vấn đề là đã hẹp đường vòng đằng sau nó lại còn xa nữa thì những cái đấy thì là góc hẹp thật. Thế nên là nhiều khi thằng Orc nó không thích đánh với cả mấy cái thằng mà kiểu đánh quân bắn xa mà ở map đấy đâu. When you're facing an elf that goes keeper on this map, you definitely wanna clear the corners of Không your biết, base at cũng some có thể point, tha make sure lông. there's no ancient protector going Nếu up, mà and nó Remind thấy would thằng be that tự nhiên là guy ở as đây thì well, so đặt you know một cái sometimes even BH have nhưng multiple mà APs đặt Hunter Hole thì cũng không to phải do a là chắc very chắn 100% aggressive không đánh attack. ta lông. Và nếu mà thằng Remind đánh như thế này thì đánh ta lông cũng có thể. Nhưng mà với việc gặp Facia thì khả năng cao sẽ lên Dryad, bởi vì Dryad nó counter về sau lên Spirit Link nó cũng ấy, và đặc biệt là mấy con sói là bay màu luôn, kể cả sói level 2. Nếu mà gặp Dryad mình nghĩ là thà nâng dần xét level 2 nó còn có lợi hơn, nhưng mà cũng không biết được, bởi vì nó khiến con Dryad nó cast nhiều dispel hơn thì đến lúc heal thì nó tốn máu hơn. Ở đây thì có vẻ như là sẽ force TP đến từ phía của Focus, dụ creep đến từ phía của Focus, nhưng mà vẫn sẽ là TP. Và đây thì với việc là có tàng hình đến được quân của NGUYEN thì sẽ ok. Với việc là không mất con Hun với con Archer này, chạy về và heal được Ultra Vision cho phía của Remind đã hoàn thành, đang lên đời 2 cho phía của cả hai bên. Hai control cũng được, bởi vì về sau Chôn nếu mà có dispel để mà những cái con Chôn nó không bị pick lane bởi cái chói con Keeper thì về sau Chôn sẽ là cái lượng đam chính để mà giết được Dryad. Như vậy là BS có cả Shadow Hunter cộng với cả cái cọc sắn nữa thì cái việc mà giết Hun với cả Dryad sẽ khá là tốt. Nhưng mà nó sẽ phải phụ thuộc vào việc là thằng Remind nó cái tốc độ mà Remind nó đưa con Demon Hunter lên level như nào, bởi vì khả năng cao đánh với cả trò này chắc chắn sẽ là Demon Hunter F2 thôi. Mình nghĩ là không việc gì Remind phải thay đổi tactic trong game này, bởi vì thực sự là cứ đánh Dryad với cả Demon Hunter là ok, khá ok với cả cái trò này của Focus. Ở đây thì hack được một con vậy là Alchemist, what the fuck. Thực ra thì cũng được, mình thì mình thích con Demon Hunter hơn, nhưng mà Alchemist thì cũng được. Nói chung là cái acid bomb và cái healing spray lúc nào nó cũng có đất để dùng. Không bao giờ cái skill này không có đất để dùng luôn. Nhưng mà mình nghĩ là vẫn sẽ là lo, vẫn sẽ là engine of lo. Và nếu mà đánh con Alchemist thì nó có thể chạy lên đánh nhau liên tục với cả thằng này được. Còn đối với con Demon Hunter thì phải lên creep, bởi vì con Demon Hunter nếu mà ở level 1 quá lâu thì nó sẽ không làm gì được. Với việc là nếu mà khi mà Shadow Hunter nâng hack. Nhưng mà nếu mà đánh Alchemist thì với việc là chói cộng với acid bomb nó đã lên gây rất nhiều đam cho phía của mấy con troll rồi. Bắt buộc thằng Orc nó phải có dispel, nếu không thì chắc chắn nó sẽ là chết mấy con troll với cái combo acid bomb và chói đến phía của con Keeper. Thế là bây giờ có cả Rider ra và có tốt rồi. Mình không biết là đến cái thời điểm này thì có nên thậm chí là hack luôn cả con Whip đến từ phía của Focus. Tuy nhiên là ở đây thì có thể bắt được con Raider.
even happening at this stage. The Không có Raider con did này đâu. make it out. I Tuy think nhiên là ở just đây barely. chói bắt được Unless it take con down Shaman, có vẻ như là Rima không from the muốn đối acid phương bomb. có quá nhiều We Shaman are để just trying to dispel. get sniped before there is enough purges to deal with this Và đây entangle Stab well enough. đánh khá là bổ báo đến từ phía của Rima, lao lên từ cái tunnel khá sớm để mà có thể câu hết cả mana các thứ của đối phương, đánh đổi máu luôn mà. Đánh khô máu vãi lìn. Bình thường cái tầm này như là khang là pick Demon Hunter rồi nó pick Demon Hunter lên 3. Đằng này nó pick con cái mid nó lên nó đấm thẳng luôn. Dĩ nhiên là nó phải có stab các thứ nữa nó mới dám lên đấm. Nhưng mà cái style như Caster nói là khá là bổ báo so với cả các cái timing khác của những thằng này khác. Chứ đó Rima vẫn còn khá là tự tin về make của mình. Yeah, he has the Ancient of War in position. Thích đánh nhau hơn là đi creep. And there is no tier 3, it's just purely massing Dryads. Perhaps to try and take a fight sometime soon before the Shadowhunter would be level 3. Tuy nhiên là bây giờ thì Focus cũng sẽ bắt đầu creep cho mình và ăn được cái cam ở giữa. Lấy được cái gì đây? Lấy được cái... Hai con này ăn được cái Cloak of Flame để bán thôi. Bởi vì Facia và Shadowhunter thứ nhất là hai con bắn xa, thứ hai là cả hai con máu nó đều quá giấy. Nên là ăn được cái Cloak of Flame thì bán lấy tiền thôi. Chứ còn các bạn không thể dí con Facia lên đầu hay là dí con SHF lên đầu. Thế thì điên quá. Nếu mà để con Alchemist ăn được cái đấy thì lại là vấn đề. Nếu mà để con mặt lìn Alchemist nó cầm được cái Cloak of Flame thì nó lại là vấn đề to cái lên. Và ở đây thậm chí là creep xong cái bãi kia lên đấm luôn. Ui. Thể đánh kiểu đéo thở được. Cũng có thể là đấy là một khả năng mà thằng Focus nó không ngờ tới, bởi vì cái kiểu đánh này của thằng Remind nó, cái timing này của thằng Remind nó ui, tí thì sơ được, quả đấy sơ là chết đấy. Nhưng mà heal level 1 không ăn thua, heal level 1 cực kỳ không ăn thua luôn. Và bây giờ thì Remind nó sẽ đánh, nó sẽ chết, nó chấp nhận nó chết quân, nhưng mà một cứ kiểu một con Dryad nó đổi lên một con Rider, nó đổi được Rider và nó làm mất cái pha burst của Shaman. Và thực sự là con Alchemist nó khỏe thật. Gần như là nếu mà không gọi sói ra để mà cắn thì con Alchemist nó sẽ không mất quá nhiều máu. Tuy nhiên là ở đây thì đưa gì đây, score heal, và ở đây thì chạy có stab không? Có stab. Ở đây thì tiếp tục ở lại đánh nhau, bởi vì về cơ bản là nó biết là Shadowhunter không còn mana để hack, và thậm chí để hack thì nó vẫn còn có dispel ở Dryad để giải. Thế đánh bay vãi lìn luôn. On the outside of his base, the trees at the top are blocking him from running there. I think he's trying to buy. Bây giờ thì phải TP chạy. Tuy nhiên ở đây gọi cây tiếp tục đấm ở đây có chết không? Oh my god, 23 hit points. Không chết được con Dryad. Tuy nhiên quên con Facia. Don't let him creep too much pressure, be aggressive. That's exactly what Remind is known for. Này em. Focus perhaps misreading this game. Dryad một bầy đấm thẳng vào mồm luôn. Đéo phải expand. Went to the middle, đéo phải macro đâu. And then go over to the expansion and then expand there. Bây giờ nó ăn hết creep bên ngoài, nó sẽ đưa con Alchemist lên level 2 và nó cướp hết cả Skull và Invu. And now he's about to get level 3 Alchemist. You know, I was expecting heal spray, but this is Remind. We ain't about no healing here. There's no better spell that describes cũng khá là ngợp cho phía của Focus khi mà đánh với cả những thằng này khác thì bọn nó chơi một kiểu, nhưng mà riêng gặp Remind nó lại chơi một kiểu. Nếu mà tất cả này nó chơi theo style này thì đâu ấy thì off nó sẽ có kiểu phản ứng tốt hơn đấy. Chỉ phải có là cái biết khỏe thật. Hoặc là về cơ bản là Focus không có đam nào hiệu quả để đánh hero. Những con troll với cả Shaman thì nó phi Dryad và hắn rất nhanh, nhưng mà nó bắn hero rất là chán. Duy nhất sẽ phải phụ thuộc vào hai con sói của Facia để cắn, nhưng mà với việc là có Dryad như thế này, staff con Alchemist. That's a lot of bodies. I didn't see this many Dryads die since Sase was still active, man. Don't we love the death sounds of the Dryads? Used to be my phone alert when I received a text message back in the day.
It's a dopamine hit every time. I like that. Even the Agent of War made it to the fight up here in the north. Cái Agent of War nó bò lên đây từ khi nào ấy? Lìn vậy. Cái việc nó bò Agent of War từ đây lên đây từ khi nào ấy? Helpful feedback, maybe some encouraging words. Focus needs to remake his shop. It is đánh about khó thở 30% done now. The burrows are helping out a lot. You know, behind this, Remind did a lot of damage already. He could have probably transitioned fairly easily. Đánh khó thở với Lìn. But this is Remind, boys. We ain't about no transition. Tuy nhiên là những cái player đánh như thế này thì sẽ không có lợi thế khi mà đánh kiểu online rồi, kiểu đặc biệt là trên War3 Championship vinh bụng các thứ. Nhưng mà đánh LAN thì cái tay to nó sẽ phát huy được tối đa tác dụng. Đặc biệt là những cái thằng như thằng Happy với cả Remind. I'm curious if maybe he was thinking about moving across the map eventually when he has that to try and hit and run. I mean, the Night Elf is literally in front. He's setting up the craziest outpost, and AP starts here. What is going on? Remind, just all-out aggression yet again. There's a good answer for that already for focusing just simply going to demolishers. But the Agent of War in the front is making things tricky. Bây giờ bất cứ cái gì mà thò mặt ra ngoài của thằng Focus là bị đập chết này. Cái đầu thì có chỗ để chạy vào. Mà với việc là quân nó đứng stack vào nhau, nó đứng kẹt vào nhau như này, cái việc mà ném acid bomb nó sẽ trở nên dễ hơn rất nhiều. Nói chung là cá nhân mình không đánh giá Remind dưới kèo này bao giờ cả. Mình cũng không hiểu tại sao mọi người đánh giá Remind kèo này dưới. Nếu mà mọi người xem qua Remind đánh với LImôN ở những cái season trước của DreamHack thì rõ ràng là cái kèo này Remind không hề dưới nhé. Và đặc biệt là với một cái play style khác với là các thằng AF khác, chưa bao giờ mình đánh giá ngay từ đầu, chưa bao giờ mình đánh giá một Remind dưới cái kèo này luôn. Mình không hiểu tại sao mọi người, bởi vì có thể mọi người nhìn thấy rằng Focus nó active với cả nó vào sâu được nhiều hơn nên mọi người đánh giá thế. Chưa bao giờ mình đánh giá rằng Remind dưới kèo này luôn. Does he need a second demolisher? I wonder, or is one gonna be good enough? The positioning on this Đấy, demolisher. đi lạc một phát là nó phi, kể cả là có dispel được thì cũng là nửa lít. Chưa kể là cái acid bomb level 2. Wow. You know, you talked about Serpent Wars countering. Đấy, cái một Dryad đổi một Rider. Con Facia thì chắc nó sẽ phải lên, liệu nó có lên sói với cả từng này Dryad không nhỉ? Hoặc là nếu mà bắt đối phương lên đông Dryad cũng được, bởi vì bây giờ thì Focus bắt đầu có xe bắn đá rồi, và bây giờ thì có vẻ thì đã lùi về. Mình nghĩ là Remind không muốn all in mà chỉ cố gắng ép nhiều nhất có thể thôi. Bởi vì về cơ bản là nếu mà thằng Off nó có được xe bắn đá thì về cơ bản là nó không công vào được. Và chưa kể là nó có cả cái nhà thép nữa, thì về cơ bản là bây giờ thì sẽ phải lùi về creep đến từ phía của Remind. Về cơ bản là bây giờ Remind sẽ không thể làm được gì. Nhưng mà nếu mà về sau khi mà chạy ra ngoài đồng trống để mà đánh nhau thì cái xe bắn đá sẽ rất dễ để mà bị vồ. Còn hiện tại thì Remind sẽ không công vào nhà của Focus nữa. Because imagine level 4 Shadow gets the shop and goes Tome of Retraining. And then he's going to go Serpent Wards and Heal Wave, of course. And then this Dryad army is going to be completely boned, I would imagine. Finally, Remind is ready. Và bây giờ thì Remind bắt đầu tách đời 3 và chuẩn bị đánh gấu rồi. Như này thì sẽ, nếu mà khi mà Remind có gấu mà Focus vẫn chưa chuyển đang sang, không bắt đầu có vài con Kodo để counter thì sẽ là khá là khó cho phía của Off. Tuy nhiên là bây giờ đây là thời điểm để Focus có thể đẩy ra ngoài. Nhưng mà góc này là đang là trên đồi này. Cái góc thằng Remind đang đứng đang ở trên đồi này. Nên là với việc là có lợi thế quân như thế này if he gets that to level 5, you know, Focus sẽ phải, mình nghĩ là đẩy càng nhanh càng tốt trước khi là thằng Remind nó có gấu. Bởi vì về sau với việc là có cả cái healing spray của con Alchemist đó. Hack thì sẽ sử dụng để hack hero đối phương không cho nó start. Nhưng mà dĩ nhiên là nó sẽ bị dispel nên là cái thời gian nó sẽ ít hơn. Nhưng mà cái quan trọng nữa là hack để disable cái healing spray của con Alchemist. But the Tome of Retraining on the Shadowhunter is so important. This hex is a complete waste of a skill point. In fact, 2 skill points. And Serpent Wards would be a tremendous help for him. But hoặc là đổi skill như Demo nói, đổi skill lên sang cái cọc rắn.
he broke upkeep. Và vấn đề là focus lên trên 50 farm rồi. Bây giờ không có expand mà phá lên trên 50 farm thì tiền của focus sẽ rất là yếu. Và Remind thì vẫn đang tích tiền và vẫn đang cố gắng để chuyển lên gấu. Nên là nếu mà để yên cho thằng Remind nó lên thì về sau nó sẽ đẩy lên farm khá là nhanh. Và thực sự là cái timing này cũng khá là khỏe cho phía của Remind vẫn chưa tech xong, vẫn chưa có upgrade Master 9, 8, 7, 6. Tuy nhiên là bây giờ còn là cái mid bị bắt bên ngoài với từng này chói thì chắc chắn phải đưa TP rồi. Với việc là có 4 con rider để nó chói thì rất khó để mà có đủ để mà có thời gian để mà start ra. Và bây giờ thì với việc là có hai cái xe bắn đá nên là nó sẽ phá nhà khá là nhanh. Và như các bạn thấy thì cây nó bốc hơi, nhưng mà ít nhất là nó là một cách để mà bắt con Shaman nó tiêu bớt mana. Còn nó không sớm thì muộn này nó cũng sẽ bị dispel level 5 cho phía của Fasil, và như vậy là sói level cuối. Tuy nhiên là cái số lượng Dryad vẫn còn khá là đông. Remind đang cố gắng đợi cái Master Train, và bây giờ đã hoàn thành Master Train cho phía của gấu rồi. Bây giờ Dryad đang cố gắng tản ra. Bây giờ thì có một con unit nào đang cố gắng để với việc là có gấu như thế này thì nó sẽ diệt chết được những con, cũng như là con Shadow nữa, nó sẽ giết được những con Rider khá là dễ. Và một khi mà Rider chết thì sẽ gần như là không có con nào để mà có thể giữ được unit của Remind lại, và Remind cứ thế sẽ tràn lên rồi. Và nếu mà ở cái thế như thế này thì có thể focus từ cái xe khá là nhanh. Bây giờ focus vào con Facia, và nên nhớ là focus không hề có TP hay là Score Speed trong tình huống này. Tuy nhiên là Remind không tốt lắm trong việc focus. Đúng là phải đập bằng chết hết những cái con rider này đi, nhưng mà pha ban nãy lao lên focus nhưng mà lại để hai con rider nó sống. Và bây giờ thì với việc là có chỉ còn có hai con Dryad nên là cái timing ban nãy quân của Remind khá là khỏe, nhưng mà pha đấy Remind hơi tập trung focus hơi lỗi, để lại hai con rider sống. Nếu mà hai con rider kia mà chết thì nó sẽ có nhiều không gian để mà nó lên di chuyển lên, nó giết các cái con unit cần, xong rồi nó TP vậy, xong rồi nó stab ra. Còn nếu mà để thằng Orc vẫn giữ được rider thì sẽ rất là khó, nó sẽ giữ sau đấy để cho những cái con quân bắn xa nó bắn ra. Dĩ nhiên là với việc là con Shadowhunter nó không có Purge luôn, không cho hồi máu. Vì Shadowhunter không có hồi máu thì những cái pha acid bomb đến từ phía của Artemis nó sẽ khá là đau, nhưng mà bây giờ thậm chí là không có cái gì để giải quyết những cái con sói level cuối. Bây giờ thì GG đến từ phía của Remind. Có vẻ như là quyết định hơi sai lầm đến từ phía của Remind. Có lẽ là cái pha mà nó ép được nhà focus nó nên bắt đầu chuyển gấu từ lúc đấy thì về sau nó sẽ rất là khỏe. Về sau nó càng đông gấu thì nó sẽ càng khỏe. Nhưng mà pha đấy định all-in push luôn. Và thực ra thì cũng không cần quá nhiều để focus có thể đép được. Chỉ cần lên nhà thép sau ấy xe bắn đá bắn từ trong ra là ok. Có vẻ như là gây áp lực nhưng mà hơi quá đà đến từ phía của Remind. Như vậy là chúng ta có game số 3. Nhưng mà mình nghĩ rằng sẽ là break một tí, bởi vì thường DreamHack cứ đánh 2 game nó lại break 3 phút. Nếu mình nhớ không nhầm. Exactly. Here in the first round of the group stages, we're gonna have 2 games happening simultaneously. We are gonna give you the updates on that as soon as we get them, guys. Foggy versus Kraft. Of course, Foggy there being the big favorite. Here it looks so rough, man. This creep jack, great timing by Remind. Nhưng cái pha ép này Remind vẫn có thể ép, nhưng mà không cần thiết phải đóng cả AP, đóng cả Protector. Ép vừa đủ để thằng focus nó phải lên nhà thép, thấy xe bắn đá là chạy về, và trong cái lúc đấy thì nó có thể dùng tài nguyên để mà nó lên gấu rồi. Chứ còn nó không thể nào mong chờ vào việc nó mắc Dryad nó ép chết được nó. Pha này chuyển gấu hơi chậm. Có lẽ là Remind ban nãy hơi cuốn. Stubbornness that we've seen from him. Sometimes he's a bit too aggressive, sometimes he takes a bit too long to make that transitional step into the late game, to have that perfect
feel of when it's time to, cut your losses and go back. That was the first two games in the books, ladies and gentlemen. Nicely tied up 1-1. We're gonna go into a break and then come back with a decision here. Không khen focus à? Focus á? Trận đấy thì mình nghĩ là lỗi nhiều về phía Remind hơn là focus. Vãi lìn, tôi ăn thi là focus gì nào vậy lồn. Bây giờ lại còn tôi không khen ai là tôi anti thằng đấy nữa vãi rồi. Phong ghi 1-0 Craft rồi. Đúng như dự kiến. Ai thắng cái này thì sẽ là tiếp theo. Thực ra thì Focus đánh, nếu mà nói là để mà nói là Focus đánh ấy thì ai cũng biết là ai xem Focus từ xưa đến nay biết là Focus là một đánh rất là chắc bài. Nên là đâu đấy nó sẽ không có những cái tình huống mà ui vãi đâu, như kiểu là thằng LImôN này, Fly này. Nếu mà ai xem lâu thì sẽ thấy là gần như là game nào của Focus nó cũng kiểu tà ấy. Kèo này thì ngay từ đầu anh đã nói là 50-50 còn anh không biết tại sao mọi người lại rate Focus cao hơn Remind cái trận này, anh cũng không biết luôn. Map 3 á? Map 3 để anh nhớ xem nào. Anh đếch nhớ nổi, anh chỉ nhớ là hai map pick mà hai map pick đánh hết rồi. Anh không nhớ hết map 3 nên là anh không nhớ được map cuối. Hôm nay biết rồi đấy. Xem bên Twitch cũng được, xem đâu cũng được, nói chung là cứ xem War3 là được. The DreamHack Warcraft Free Championship is brought to you by Norton Gaming and Coinbase. Cái bọn Norton antivirus này ngày xưa thực ra thì đách phải mình nhưng mà
bố mình có mua mấy cái đĩa về của nó, cài chạy nặng vãi cứt cái đấy với cả cái Kaspersky à. Ngày xưa nhiều cái antivirus vãi gì, bây giờ thì dùng cái mặc định của Windows mình nghĩ là đủ. Còn không biết là antivirus for gaming thì như nào, nó có chặn được cheat hack các thứ không? Thank you. Find their decision on map 3. It shall be Northern Isles. Who's going to move on in the upper bracket and meet Foggy? Because Foggy won his match against Craft 2-0 just a moment ago, and we'll find out who his Korean opponent is going to be. It can only be one. Rồi, đợi một tí chúng ta sẽ có game tiếp theo. It's been a few weird games, not necessarily so much the norm, the standard we've been seeing. In fact, not a single Keeper Hunts Expo game yet. We saw Dryads on game 2, we saw the Demon Hunter Talons on map 1, of course. Now going on to Northern Isles, it might be a return to the standard, something that reminds. Phải vào nhanh thế. Tôi lại tắt đi cùng nó che mất cam của player. Chúng ta có map cuối cùng của Remind và Focus ở trên Northern Isles. Và xuất phát ở vị trí 7 giờ sẽ là nãy màu vàng đến từ Hàn Quốc, đó là Remind. Xuất phát ở vị trí 1 giờ đó là Orc, cũng đến từ Hàn Quốc, đó là Focus. Ở giải này thì với việc là không có LImôN này, thiếu mỗi LImôN thôi, Flam 100% không đủ điểm đi. Như vậy là với việc thiếu LImôN thì sẽ để lại Focus là đại diện có lẽ là khỏe nhất của Orc tại giải đấu này, dĩ nhiên là bên cạnh Hitman, nhưng mà cái thành tích của Hitman ngoài việc ladder ra thì cũng không có gì nổi bật hơn Focus. Mà với cái việc top ladder ấy, ngày xưa có thằng, nếu mà ai xem từ khoảng 1-2 năm về trước thì biết thằng Live của Trung Quốc lúc nào nó cũng có 3 top account của NGUYEN. Nhưng mà cái việc mà top ladder nó khác hoàn toàn với cả cái việc, hoặc thậm chí là Focus cũng có rất nhiều account top ladder. Nhưng mà cái việc top ladder với cái việc đánh giải là việc hoàn toàn khác nhau. It was Moon, the one thì to get it. Caster bọn nó đóng vét là bình thường mà. Caster đóng vét là bình thường. Rồi ở đây Scout đến từ phía của Focus. Scout đến từ phía của Remind, và như vậy sẽ là Keeper. Blade Master đóng shop sớm đến từ phía của Focus. Như vậy là có thể là sẽ chạy sang để kịp cancel được cái Keeper level 2 đến từ phía của Focus. Như vậy là chạy sang luôn. Nhưng con whip của Remind đã thấy nên là có lẽ là nó sẽ phải thay đổi whip ra. Sao có Pion kéo được creep nhỉ? Như vậy là Orc cũng có cách để kéo à? Bởi vì cái trick để mà kéo creep như thế đối với Undead là sẽ dùng một con Acolyte, sau đấy dùng cái Unsummon lên một cái nhà ở nhà, sau đấy nó sẽ kéo creep đi. Nhưng mà Orc thì mình không nghĩ là nếu thế thì chứng tỏ các tộc khác có cách để kéo creep được đấy. Ở đây thì với việc là Timing Score Speed đến từ phía của Focus thì sẽ chặn được cái level 2 đến từ phía của Remind, deny được con cây. Tuy nhiên là như vậy là nếu mà Focus cứ tiếp tục bám như thế này, mặc dù là kiểu gì con Keeper nó cũng sẽ có được level 2 nhưng mà nó sẽ delay được. Bao nhiêu hay bấy nhiêu, con Keeper nó càng có level 2 chậm thì cái game sẽ càng dễ thở. Anh giảm nhỏ tiếng bình luận á, cũng được, nhưng mà anh nghĩ là tiếng bình luận nó đủ nhỏ rồi mà. Các bạn rằng Remo demo mồm to quá, với cả anh sợ là giảm tiếng bé quá thì không nghe được cả tiếng in game luôn á. To go for the lodge. Was a nice play, by the way, with his Blade Master opening. He used the Scroll of Speed to run across the map, steal the last hit, prevent level 2 on the Keeper. He still got the level 2 now, but it cost him more mana. He had to summon 3. Và đây thì có một cái Protector được đặt ở xuống bên dưới đến từ phía của Keeper. Gần base của Focus, với nhận là phát chói đầu tiên. Nếu mà không có con Blade ở đây thêm một phát chói nữa thì chắc chắn là chết con Runner.
Tuy nhiên là có thể cố gắng dùng bureau để deny. Phát đi deny được. Keeper ăn được. Và như vậy là không deny được. Ở đây thì con sẽ giết được con Archer. Từ phía của Focus. Bây giờ thì một cái AP đã sắp xong rồi và bây giờ con Keeper nó sẽ về nó lấy mana. Tuy nhiên là Focus nó cướp được cái stat 150 và cái này rất là quan trọng. Nó sẽ không cho con Keeper nó di chuyển về nhà nhanh để mà nó lấy mana nó lên. Nếu mà Keeper phải chạy bộ như thế này thì Focus vô hình chung là nó có một ít thời gian để mà nó xử lý cái AP trước khi là con Keeper nó quay lại. Với việc là con Blade Master tàng hình thì nó có thể chặn được cái AP lúc mà nó nhấc lên như thế này. Còn bình thường mà nếu mà Naef nhìn thấy được thì chắc chắn là nó sẽ không bốc cái cây lên, nó sẽ hạ cái cây xuống. Tuy nhiên là đấy, nó hạ xuống ngay. Còn nếu mà Focus đi vào với tàng hình thì nó sẽ chặn được cái lúc mà nó nhấc cây lên ấy. Thì lúc đấy thì phá sẽ dễ hơn. Còn đến lúc nó cắm xuống thì armor của nó lại trở về dạng armor nhà nên là chém rất là lâu. Và bây giờ thì con Keeper đã quay trở lại rồi. Và như vậy là sẽ ép được máu con Blade. Cái mắt kia là của con Blade à? Cái mắt kia là của con Blade không phải của con Keeper. Nhưng mà Keeper có Dust rồi. Và với việc là những cái game mà các bạn thấy Naef nó đóng được cái projector này thì nó gây khá là nhiều phiền hà cho phía của Orc. Khi mà nó sẽ gây nhiều đam là thứ nhất, không con nào đánh nó đau là thứ hai, nó có thể tự heal được bằng cây là thứ ba. Thực ra thì cả hai và cái ba thì nó cũng đại loại là nó rất là trâu. Bây giờ thì đánh sập được cái BA này và Demonter F2 cho phía của Remind Tech 3. Như vậy là sẽ là đánh Dryad gấu đến từ phía của Remind. Thậm chí tách nhanh như thế này thì mình nghĩ là sẽ chỉ có, nhưng mà với việc là không block nhà đến từ phía của Remind thì mình lại phải nhắc lại một lần nữa, nếu mà đánh như thế này con Blade Master nó sẽ có rất nhiều thời gian để nó cancel hai cái lo, và thậm chí là Remind nó còn không dám đặt xuống hai cái lo. Tuy nhiên là ở đây thì chói được, và ở đây thì ui. Dĩ nhiên là ngay kể cả pro player thì cũng phải có hôm nọ hôm kia, nhưng mà đâu ông nào bảo tôi không khen focus. Đánh cái này thì tôi khen tên đéo là được. Hai anh win đến từ phía của Remind. Sao lại replay đoạn này? Oh wow, that's a crazy fake out. Okay, despite having the Hunter Soul still going Wind, still going Talons. Maybe wait for the Demon, the Blade Master. BA. Oh, that's a huge mistake. Oh, the grunt. Chết Shadow Hunter. Và nhưng mà focus cao được là đối phương lên Talon. Nó lên Talon thì đánh BS lại hơi ấy. Game này tôi nói thật với các ông, thằng Remind đánh hay vãi lùn luôn ý. Focus nó lên Grand Shaman, nếu mà thằng Remind đánh Archer Hunt bình thường ấy thì cái đội hình này của Focus ok. Còn kể cả có lên được quân ấy, cái đội hình này của Focus đánh với Talon lại là vứt đi luôn, bởi vì Grand nó bị Talon nó extra dam nhá. Sau đấy những cái phát Dispel của con Shaman nó là single Dispel, nó không thể nào Dispel được hết. Và nó tốn mana hơn con Talon nhiều. Nên là về tactic mà nói thì nếu mà về sau Focus cứ tiếp tục lên quân như thế này thì nó sẽ rất vấn đề nếu mà nó gặp Talon. Pha đổi tech này hơi bị ảo ma Canada. Dĩ nhiên là chưa thua, nhưng mà đấy là tình hình chúng ta có ở thời điểm hiện tại. Tuy nhiên là cũng có thể là Remind với cái lối đánh hổ báo của mình sẽ lại tạo điều kiện này cho Focus comeback, bởi vì mình nghĩ là đâu đấy là Remind nên lấy level. Nhưng mà dĩ nhiên là mình cũng kéo hiểu cái style của Remind, bởi vì thực sự là những cái matchup Naef vs Orc gần đây các bạn đéo bao giờ được thấy như này luôn. Nó sẽ thường là Keeper, Archer so với mắc quân đời 1. Các bạn nhìn thấy Colorful đánh rất là nhiều, các bạn nhìn thấy Moon đánh rất là nhiều, Foggy cũng thế. Thằng Remind là cái thằng Naef duy nhất mà bây giờ nó chơi nhiều style như thế này.
from the tavern on level 1, not what you want to have. Trying to take out some hunts now with the Và có thể là nếu mà thằng Remind nó chơi theo bình thường ấy thì có thể là nó là 2-0 với Focus đấy. Nhưng mà mình cũng đã biết thằng Remind nó chơi cái kiểu gì luôn. Bây giờ nó sẽ đánh Talon và như vậy là Focus có một pha chuyển chôn. Chuyển chôn thì chính xác bởi vì nó phi được Talon. Nhưng mà về số lượng, bởi vì cái game này thì early game Focus mất khá nhiều. Nó sẽ liên quan đến số lượng nữa. Cắm cọc rắn cũng ok nhưng mà con Talon nó có thể lùi lại được, sau đấy nó lốc bất cứ unit nào lên nó bắt. Nhưng mà cũng có thể là cái việc mà gây quá nhiều áp lực và không creep đến từ phía của Remind. Lại một lần nữa nó sẽ khiến Remind thua game này. Bởi vì về cơ bản là level của Focus không thua. Với việc là thằng Remind nó ép liên tục nhưng mà đâu đấy có con Keeper gần level 3. LED thì 2.1, 1.3 từ phía của SH cũng không phải là quá xa về level. Và một lần nữa là khi mà lên được nhà thép như thế này thì Talon cũng không làm gì được. Nhưng mà hiện tại Remind có thể tận dụng cái lợi thế của mình để mà có thể đi creep tất cả các cam to ở trên map. Và lát nữa sẽ có lợi thế level hero thì mình nghĩ là cái combat sẽ rất là khó từ phía của Focus. Bây giờ thậm chí là pick cả con Archimid F3. Mình đéo biết rằng Remind nó đang đánh kiểu gì luôn. Thực ra thì mình biết nhưng mà có nghĩa là nó hợp lý nhưng mà nó off meta một tí. Các bạn sẽ không được thấy cái này quá nhiều. Hoặc là mình nhớ là gần đây mình éo được xem một game nào nãy Verox như thế này luôn. Is there any chance to beat these talents? Normally you need to have the perfect army of Radar Walker. Nếu mà ai hay xem kênh của mình có thể xem lại trong playlist. Này Verox gần đây nó đánh như thế nào? Focus is in a world of trouble. He needs to find a way to come back in this game, and I think that's going to be through also maybe Remind making a couple of mistakes here and there. Remind, he must be starting to feel very confident here. Thì ở đây thì Focus ăn được cái cam ở giữa này, lấy được cái gì đấy? Ngọc mana khá là ok. Tuy nhiên là bây giờ thì 2-2. Creepjack ở đây và ngay lập tức là bị burn mana. Con có lốc chưa? Có lốc rồi. Khó nhỉ. Và bây giờ thì những cái pha gọi cây như thế nó sẽ làm mất đi 3 phát burst. Và những cái con Shaman nó sẽ mất mana khá là nhiều. Chói. Thậm chí là con Keeper cầm cả Orb Venom mà. Tình hình này Focus sẽ rất lâu để mà có thể ra ngoài đường đánh nhau được với cả thằng Remind. Nó vẫn có thể thủ được, nhưng mà để ra ngoài đường đánh nhau thì thậm chí là con Talon nó chói xong nó vẫn còn Talon để mà nó giữ cơ. Thể đi ra đường sợ vậy rồi. Không có Rider, nó không có BE, bây giờ bắt đầu có Rider nhưng mà dĩ nhiên là nó sẽ bị tóm khá là nhanh. Và với cái việc là cứ lock hero lên để cho con Demon burn mana như thế này thì gần như là con Shadow Hunter nó không có tí mana nào luôn. Tuy nhiên là ở đây thì với việc là có phát chói đam đang rất nhiều lên con Demon. Demon Hunter, he's not even using healing spray right now. I don't think that Demon ever goes down here unless he makes a really big mistake, especially when there is no hex available. Demon Hunter đang vào hơi sâu. Demon Hunter đang vào hơi. Rồi, bơm máu lên đến từ phía của Remind. Healing spray. Tuy nhiên là lại một lần nữa Remind mình nghĩ là nên lùi lại một tí. Bởi vì nó đang đứng trong tầm bắn của Bureau. Bây giờ mấy giờ mà quay thế nhỉ? Bây giờ mới có 8 giờ 10 mà. Stream tôi có bị drop không bị drop frame nào cả, nhưng mà tầm này có thể là xem tweak nó hơi bị lag. Và này tình hình không ổn lắm cho phía của Focus à. Thực ra không ổn từ early game. Đóng shop đứng ngoài luôn ạ, vãi lìn vậy thì creep đi anh ơi. Mà không sao không phá shop của thằng Hawk nhỉ? Để tôi tìm xem có kênh của tàu khựa nào không nhỉ?
just À gonna không, look mà like this cái này Altar độc of quyền 20 của of them. ESL thì mình không nghĩ là nó sẽ Never seen stream an Altar up there. trên lên mấy kênh You can tàu actually just khựa. siege that very happily. Hay để xem Infi có đang stream không? 他即便作为一个黑子，卡了一个小 Infi cũng 时， đang stream nhưng mà cũng là chỉ 他还在 xem 那 lại 陪 đến 我， từ 阴阳怪气了还要被我怼，我操！我怎么感觉 Infi cũng đang stream nhưng mà cũng là xem lại đến từ phía của ESL thôi. Cũng là xem trên Twitch. Nhưng mà có thể là những cái stream trên DouYu TV thì mình sẽ đỡ bị lag hơn. Sometimes you know you're on those games if he's feeling that confident, but if you... Yeah, I met you recently on ladder and I went Tinker second, so I know the feeling. Okay. How did that go in the... Worse than against you. 谢光热电去等于是有问题都要搞，怎么打打不过？就是那他矿开好了，矿都站起来了，看到没有？就那个小点儿。 Look, he's got the hammer in his hand. Like the protagonist Để đây để backup. an old boy standing in the hallway ready to put an end to this misery. Healing wave is only level 1 because you have to go serpent towards level 2. Ui, bây giờ một đàn ta lông ai cứu không đến ở đây. Focus, try to get back Demon level 3 nó bơi hết mana của con. Should be able to go. Early là do nó đóng được cái protector. Into the winners match. Where yeah, it's going to be a sick Ui, mirror against Foggy. 103 hơn 100 giây nữa. WC Champions Tournament. Hốp ở đâu giờ? Hơn 100 giây nữa thì hốp ở đâu bây giờ? Cay thế nhỉ? Absolutely, not just happy, but also Foggy looking good. Foggy seemingly peaking at the right time. As mentioned earlier, Foggy 2-0. 职业选手都是知道你的一个想法的。你这一波为什么突然之间走了？只有一个可能，你开矿了，那我的压力越来越大了。Hơi 我要是软慢的话，就在12。 phải sang tá túc stream của thét béo vậy. 因为现在的一个局的话，输到龟壳里面，输到龟壳里面出来跟你打，他不会出来跟你打。这种啊，输到龟壳里面的一个比赛的话，你就安安心心的在外面啊随便开，想怎么开怎么開。機器100個福袋一起參加。Nó hơi nhòe, dĩ nhiên là nó hơi nhòe so với stream gốc, nhưng mà ít nhất là xem ở trên bên DouYu TV thì mình sẽ không bị giật lag nhiều như bên Twitch. Để lát nữa mình thử mở lại Twitch xem nó có ok không. Ở đây mở mắc thì nó cũng nó không được nét như là bên góc nhưng mà nó cũng được. Đâu thử inbox cho anh xem nó có được nét không, căn bản nó có nét không. Nếu mà có kênh YouTube thì viết đây thôi mà. Anh chưa thử search nhưng mà không biết. Thì nãy thì vẫn ok nhưng mà đến tầm này thì có thể là Twitch hơi có vấn đề. Thì thực ra thì xem mấy kênh Trung Quốc thì cũng vẫn khá ok, bởi vì anh nghĩ là kết nối của mình đến Trung Quốc thì các biển đất thì bọn nó đi đất liền hết rồi, nên là khá là ok. Bây giờ thì có thêm một ít xe bắn đá nhưng mà về căn bản là GG đến từ phía của Focus, và như vậy là Remai thắng. Thì vậy thét mồm to thế. Nghĩa là stream của nó thì muốn làm cái éo gì cũng được. Mình xem nhiều thì chấp nhận thôi. Để game sau mình sẽ thử mở lại stream của ESL xem nó có đỡ lag không. Còn hiện tại thì chúng ta phải xem cả thằng Ted The Wild nữa. Ted là một cái thằng undead khá là kỳ cựu nếu mà ai chơi từ ngày xưa biết thằng này. What Eli Ted đánh undead. Anh em có link không? Tại sao lại cứ để tôi phải tìm lần nào? Anh em có link không? Anh em phím thôi chứ.
Đây rồi. Tôi tìm được cây ngang ngố đây rồi. Đây rồi. Tôi tìm được hai cây ngang ngố đây rồi. Такая мета, что очень много игр в медведей и потму, да? 5 минут терпит. Ему вообще тяжело. Rồi, có kênh backup rồi. Mình sẽ để stream chính, còn dĩ nhiên là lag thì chúng ta có bên YouTube backup rồi. Bên YouTube là stream của ngang ngố. Và như vậy là Foggy 20 Craft, và sắp tới chúng ta sẽ có một trận Mirror Knife giữa Remind và Foggy. The first match is over. We have our first winner and loser, and we're going to throw it back to the desk with Roddy and the boys. Thank you very much, Remo and Todd. That is one hell of a spicy way to kick off this DreamHack Warcraft 3 Championship. As Remind, the old dog, shows us that he still has it. We may not have seen all that much from him throughout the last 12 months, but he shows up when it matters the most. Neo, we got some love for the panel predictions, but all right, I'll give it to you. The Prophet, you called it. Yeah, I don't know why everybody says that it's a big upset. I told you guys that this would be happening, and to be honest, I'm a little surprised myself. But they say you get a little calmer with age, right? But for Remind, it's the ultra opposite. Just aggression, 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 and it's working so well today. Carson, what do you make of the first best of three, basically? It was actually really, really close. I think all three games could have gone either way. Game 3, a little bit more one-sided, I would say. That AP got up, and then a really unorthodox AP, I would almost say. Like, he built it on the opposite side. Normally, you'll build it at that green camp, and then Focus, of course, misses the scout, doesn't find it, and then from there it just sort of snowballs, and he doesn't use it to get the expansion up like he normally does. He just uses it to get a tier 3 tech. It all kind of started here, right on the first map, Last Refuge. It felt that things were going not too bad for Focus, but he took that big fight in that rather choky area, and perhaps that kind of set the tone for the series. Yeah, I think so too. Of course, it tells him a very timing-dependent strategy, and he wanted to strike while the iron is not that hot for Remind, but didn't really work out too well, and once they were there, it was just all over the place. Pretty sick start, and I think this is what we talked about, right? Focus offline. Tôi biết tại sao là đánh đến 3-4 giờ sáng rồi. Bởi vì cái này thứ nhất là mỗi một bảng nó có low bracket, thứ hai là nó đánh cả bảng A cả bảng B. Nên là có khả năng đến 3-4 giờ sáng thật đấy. Một ngày nó sẽ rơi vào tầm 8 cái War3, và nó không chỉ là thời gian cast game mà nó còn thời gian của caster rồi phân tích các thứ nữa. What on earth happened in game 3, guys? I see an altar falling. Since when are we killing altars? And then I see the Shadow Hunter go down as well. That poor man had 2 heroes, but he was basically playing a single hero for 2 minutes plus. Yeah, if in this matchup one thing can't happen, then it's that the Night Elf gets the Anti-Protector up. And that happened very early on, and the usage you got of that AP, the value you got of that thing was up for like 6.5 minutes, killed the altar, then he got this Shadow Hunter, and then it actually made sense. He killed this altar, and that broke Focus, that's for sure. Yeah, that was, normally you'll send the grunt and then a peon. You'll send the grunt to the upper side and maybe a peon to the bottom, but he did send the grunt to the green camp, but then he just misses the AP at the bottom, and then it all snowballs from there. Generally, you have to just sit in your base as the Orc player, but that Shadow Hunter misstep was really where he lost that game 3. He was microing the Blade Master, and he loses the Shadow Hunter. Yeah, and I thought on the second map that... Moon sợ happy lắm á. Nói chung là những thằng top player nó đều ngại nhau cả. Ngay kể cả Moon, ngay kể cả Happy thì nó ngại gặp... Dĩ nhiên là nếu mà bảo được gặp Foggy thì nó muốn gặp Foggy chứ nó muốn gặp Moon làm gì. Những thằng top player thì nó đều có những sự tôn trọng nhất định dành cho nhau ấy. Bây giờ bảo ông phải gặp một thằng top của một tập thì các ông có muốn gặp không?
Mùa 20 với Happy thì thực ra cũng lâu lắm rồi mới có điều kiện để mà hai player đấy gặp nhau, nên là cũng không biết. Nhưng mà dĩ nhiên là Happy được đánh giá cao hơn mùa 20, chắc thì mùa 20 được đánh giá cao hơn Happy rồi. Matchup vs Orc, còn lại tất cả matchup khác Happy đều được đánh giá cao hơn. Và chúng ta đã thấy Foggy đang chuẩn bị để setup. Bên tay trái, còn Remind chắc là vẫn để yên setting đến bên tay phải thôi, vừa đánh xong. Chỉ có Foggy thì vừa đánh ở sân khấu khác với Craft. Craft vs Focus, hình như là nếu mà thế thì Craft sẽ vs Focus ở stage phụ, và mình không biết là có cùng giờ hay không, hay là nó sẽ cố gắng để stream được tất cả các trận. Có vẻ như là sẽ không cùng giờ. Như thế là chỉ có 2 trận này đánh cùng giờ, còn lại thì nó sẽ stream lần lượt à? Ôi, vậy thế thì 1, 2, 3, 4. Nếu thế thì một ngày 8 cái bo 3 thì đúng là 4 trận ở đây, 4 trận ở đây. Chỉ có đúng cái này là đánh song song này. Còn đâu thì sẽ có 4 trận, bởi vì là không cần thiết phải hai thằng thắng lower và winner đánh nhau, mà chỉ cần đâu từ đúng 4 trận. Bảng B cũng đánh nhưng mà không đánh cùng giờ, 3 tiếng nữa đây này. Thế nên là nó mới đến tầm 3-4 giờ sáng. 3 tiếng nữa nhá, 3 tiếng 50 phút nữa này. Bây giờ 8 giờ 24 rồi. Nhưng mà dĩ nhiên là ở Thụy Điển đang là mấy giờ thì tôi éo biết. Nhưng mà chắc chắn là bọn nó không chơi nửa đêm rồi. Nhưng mà có thể là nó đánh từ sáng đến chiều. Và dĩ nhiên là bởi vì chúng ta đang ở Việt Nam nên là giờ nó không thuận cho Việt Nam thì cũng bình thường thôi. Chả có gì lạ. Kể cả có nhanh, tôi nói thật, kể cả có nhanh cũng phải đến tầm 3 giờ sáng. Cứ cho là trận kéo là cũng 2-0 đi. Gaming and Coinbase. Ông tại sao lại tôi có cắt đến 3 giờ không, vì ông mới xem. Ông ngồi xem đến mấy giờ thì xem, chứ còn tôi cũng không biết được là tôi có ngồi đến 3 giờ được không. Thứ cắt thì bởi vì bây giờ vẫn làm ở nhà ấy nên là nó khá là thoải mái thôi. Nó không phải là vấn đề gì lớn lắm. Tôi chỉ sợ là tôi mệt thôi. Bình thường thì tôi cắt nguyên ngày, nhưng mà tôi cắt những cái giải Trung Quốc thì nó ở trong ngày, nó tầm từ chiều đến tối, nhưng mà đây là từ tối đến nửa đêm, nó khác vãi lên. A little bit, yes. You know, Focus was coming into this whole tournament as one of the stronger players, one of the big favorites. We keep talking about him as one of the big threats, especially against the Europeans. Both Foggy and Happy have had issues against him in the past, but looked not bad. I wouldn't certainly say that, but it wasn't his best performance yet. He has been destroying Night Elves quite a bit with his own faster style lately.
Didn't work out necessarily so well there. Well, he won that game with the Farseer on conceal, but the series goes to Remind. And again, Remind proving in these big tournaments, he just performs so well, and there's always a threat. One of the best to ever do it. Todd, are you worried about Focus coming into this tournament? Because he was supposed to be one of the hottest orcs coming into it. Yeah, maybe a little bit. There were some mistakes here that I saw from him that usually you wouldn't see. You know, like we're talking about now in Anaheim, he was like one of the more solid players, made it all the way to the grand finals. Even beating Happy, he eliminated Happy. Imagine if you're Happy now looking at this. He's like rubbing his hands together. He's like, yes, let the elves eliminate the orcs so I can get rid of them myself. But yeah, a little bit of a disappointing first match, but it's the first match. Now he got that out of the way. Maybe he can pick up the pace a little more. He's not out of it just yet. He still has the lower bracket that he can qualify. Khả năng cao Focus vẫn sẽ từ bởi vì có thể là Focus thắng Prap 2-0 nhưng mà sau đấy nó vẫn phải gặp người thua ở nhánh trên. Nó sẽ một là Foggy mà nó sẽ hoặc là nó gặp lại Remind. Matchup Mirror mà nói thì nó thật là many people's predictions would have been wrong for the first match, including mine. Về cơ bản I thought he was memeing, but apparently he really is the Prophet guy. Mirror, Remind. Mình nghĩ là tỷ lệ thắng sẽ nghiêng về phía Foggy bởi vì Foggy cũng là một thằng đánh tay to khá là tốt. Hiện tại thằng Foggy nó Mirror đánh với Moon cũng ok. Nên là khả năng nó thắng Remind khá là cao. Nhưng mà nói chung là thằng Remind là một thằng rất khó đoán. Cái lúc mà nó bay ấy, thì nó thằng nào nó cũng đập được, nhưng mà cái lúc mà nó bình thường ấy thì nó chỉ bình thường thôi. Nhưng mà game này thì phải nói là mình đặt nặng cho phía thằng Foggy hơn. Bởi vì căn bản là cái matchup Orc vs NIF thì mình được xem cái game của Remind đánh với LImôN rồi, còn các matchup khác thì mình không có ấn tượng gì lắm với thằng Remind. You're getting me excited for it. Obviously, you guys at home can also let us know who you think is going to win our upcoming best of 3. Go ahead and place your votes. Let's see what kind of tags we're using this time. Hashtag FOG or FOG for Foggy. Hashtag REM for Remind. So I guess that hasn't really changed a whole lot. Todd, we've got some time to stall here as obviously the players are getting set up here on the stage. Talk to me about Night Elf versus Night Elf. What are the tiny details that I need to pay attention to? Well, there's so many. First of all, like what strategy do we even see out of them? We've been seeing a lot of Demon Hunter, Naga, Bear Mirror, but there's also the Priestess that's also very, very strong. Not long ago, Colorful was kind of considered one of the best Demon Hunter Bear Mirror player, and he met Remind, and Remind beat him in a Bear Mirror, and I think a lot of people were like really shocked that the series opened up that chúng ta không có gì để làm giữa giờ bởi vì nó chỉ nghỉ nhiệt độ khoảng tầm 4 đến 5 phút ấy. Nó quá nhanh để mà có thể làm được bất cứ cái gì ấy. Nên là nếu mà anh em hỏi gì thì mình trả lời thôi, còn không thì mình sẽ nghe caster và cố gắng phân tích. Nhưng mà thực ra cái thời gian nghỉ của bọn này nó nhiều nhưng mà nó quá là nhanh. It's very hard to predict like what they would do. Maybe it depends on maps as well, I think. Well, let's go ahead and at least take a look at the head-to-head graphic. We'll dive into the map soon, but let's see how these two have done against each other historically. I gotta say, I like the graphic. It looks good, and I'm actually really. Tỷ lệ thắng trong Mirror NIF của Foggy là 70%. Tỷ lệ thắng trong Mirror NIF nhé của Remind là 46%. Tuy nhiên là tỷ lệ thắng khi mà Foggy gặp Remind nó là 35, còn của Remind nó là 65 mà. Và dĩ nhiên là nếu mà dựa trên những con số này thì rõ ràng là lợi thế đang thuộc về phía Remind. Nhưng mà như mình nói là mình dựa vào những cái game mà mình xem chứ mình không dựa vào mấy cái số này, nên là ở cái lần gần nhất mình thấy thằng Foggy nó đánh Mirror, nó đánh với Moon thì cũng khá là cực. Nếu mình không nhớ không nhầm là Foggy thắng nhỉ? Đúng, War3 Championship season vừa rồi là Foggy thắng đúng không? Being reliant on strategies, good timings, great preparation. That's what he's known for. These weekly tournaments, sometimes not where he shines so much, where he has to grind one game after the next, but if he's got the time to specifically prepare something, that's where really his genius is going to come out. And I think
Remind is on the other side of that. I think it's going to be different in styles. Let's go ahead and take a look at the map vetoes, as I do believe we have. Rồi, map pick and ban. Cái này thì sẽ phụ thuộc vào chiến thuật mà định chơi cũng như là khẩu vị của từng người, bởi vì về cơ bản mirror nó là một matchup mà chúng ta thường thấy là hai bên sẽ chơi y hệt như nhau. Ban Eco đến từ phía của Remind và ban Conceal đến từ phía của Foggy. Remind ban Shallow Grave và Foggy ban Thai Hunter. Northern Eye cho phía của Remind và sẽ là Last Refill cho phía của Foggy. Good for archers, by the way, like one of those maps where you're gonna see archers like more often than not. It can devolve into like more standard matchups. Usually this is Remo's segment, though. I don't want to take away from like the man himself. Yeah, especially in this matchup, it comes down a lot to what's a good bottom map and what isn't. In the past, it was always Concealed Hill. I'm surprised to see Foggy veto this one. He's normally the guy who really likes to play the bottom and was really strong with it. Also Amazonia in the past, but that's not in the pool anymore. All right, well, it is time for us here over at the desk to make our official predictions. I got off to a terrible start. So you know what? I'm just gonna do what I've been Anh em dự đoán ai for thắng? a long time, and that is copy my good friend John Mello. Todd, why don't you kick things off with predictions over here? Cá nhân mình thì mình lại quay về với 50-50, bởi vì ban đầu mình đánh giá Foggy cao hơn Remind, nhưng mà những con số thì nó đang nói là Remind cao hơn Foggy, nên là nó đưa cái trạng thái của mình về 50-50. Ok, Foggy. Thì mình cũng nghĩ là Foggy với những cái gì mà mình được xem, còn hiện tại các con số nó đang nghiêng về Remind hơn. Nên là không biết được. Như vậy là game cân thì càng hay đéo đâu. Chứ một thằng nào cũng vote là một bên thắng thì lại đáng vui. Còn dĩ nhiên là Twitch chat nó vote thì dĩ nhiên là hầu hết là EU thì bọn đó phải cổ vũ cho là Foggy là chuyện bình thường. Cái này là vote từ Twitch chat mà. Dĩ nhiên là EU nó đông thì nó vote cho Foggy rồi. Cái đấy thì chắc có lẽ là chắn rồi. Nidavel's Mirror to determine the first quarter finalist of the DreamHack finals. Foggy versus Remind. What a match this is. It's the Sao lại ping ngon hơn. Cái này thì hai thằng đánh LAN, cái giải này đánh LAN thì ping ngon hơn gì. Whereas Foggy may be a little bit more on the cheesy side. He likes his priestess, he likes the sort of different stuff. So we'll see. And of course, we'll keep mentioning the two best of fives against Moon recently that Foggy played. So he's definitely got a lot. Như mình đã nói là Remind mà nó bay thì nó đánh thằng nào cũng được, nhưng mà vấn đề là nó có bay được hay không. Nó bây giờ Remind, ngày xưa thì Remind là một trong những thằng tay to rất là ổn định, nhưng mà bây giờ thì thi thoảng không phải lúc nào nó cũng có thể bay được. Bây giờ về độ ổn định thì tin tưởng vào Foggy nhiều hơn là Remind. Nhưng mà một khi Remind đã bay thì như mình nói là nó mà đã bay thì thằng éo là nó cũng đánh được luôn. Macro styles, and then with the bear mirror he can get very tactical, tricky with the Zeppelin drops. He's been so good recently, Foggy, at these sort of split pushes all over the map. I feel like we're going to see a lot of that if it is a bear mirror. I'm really curious because Foggy is one of the guys who prepares the most and the best for these matches. Rồi chúng ta đến với cả game thứ hai. For a winners final versus Focus. Did he expect that Remind could be his opponent? That is của DreamHack ngày thứ nhất diễn ra một game mirror nãy giữa Foggy và Remind. Người thắng này sẽ đi vào tứ kết luôn, còn người thua thì sẽ xuống lower bracket. And in the upper right, the legendary master of Europe, it is Foggy. Rồi xuất phát ở vị trí 7 giờ sẽ là nãy màu đỏ đến từ phía production, nhầm mẹ tên rồi. Xuất phát từ phía 7 giờ sẽ là nãy màu đỏ đến từ Hàn Quốc, đó là Remind, và xuất phát ở vị trí 1 giờ sẽ là nãy màu vàng đến từ Ukraine, đó là Foggy. Các bạn thằng production đâu rồi, trừ lương đó.
Sao lại để ảnh focus đây kìa? Như vậy là Demon Hunter cho phía của Remind, và sẽ là Keeper cho phía của Foggy. Correct me if I'm wrong, that's generally the counter to the Priestess. He's trying to blind counter the Priestess of the Moon, but he's going to be in for a rude awakening here in a second. This is quite interesting right off the bat. We've seen a lot of Demon Hunters, we've seen a lot of. Và như vậy là chúng ta có một sự khác nhau trong lựa chọn hero đến từ phía của cả hai bên. Có lẽ là bởi vì cái meta ở trong matchup này hiện tại đang là hổ, nếu mình nhớ không nhầm. Và Keeper thì đánh với hổ lại dễ hơn là Demon. Nhưng mà có thể là bởi vì là Remind đọc được là Foggy đánh Keeper nên là nó lại đổi sang Demon. Cái này nói chung là cái này nó hơi lằng nhằng một tí. Về cơ bản là nó sẽ vẫn liên quan đến là triển khai game như thế nào. Chứ còn nếu mà con Demon nó cũng không đẩy được 3 nhanh thì nó cũng không ép con Keeper khỏe đến mức đấy đâu. Nhưng mà về lý thuyết là Remind đang có lợi thế hơn nếu mà nó lên con Demon Hunter level 3 sớm. Nhưng mà con Keeper nó sẽ đẩy được level nhanh hơn con Demon, đấy là cái chắc chắn. Và như vậy là Hunter Hole sớm đến từ phía của Foggy, có thể là thêm có những con Huntress gây áp lực đến từ sớm. Trong phía đó Remind vẫn chưa thấy, có thể là tách thẳng đến từ phía của Remind. Không, bởi vì là bọn nó chơi với nhau cũng nhiều, bọn nó gặp nhau cũng nhiều, nên là cái này ngoài việc là đánh giải nó còn phải liên quan đến việc là counter player nữa. Bởi vì ngoài việc là counter tập thì khi mà các bạn đánh nhiều với một thằng, các bạn biết được thói quen của nó, các bạn bắt được quick round của nó, các bạn biết được map này thường nó đánh như thế nào. Dĩ nhiên là nó cũng sẽ là một cái gì đấy tương đối hên xui thôi, nên là không ai có thể biết chắc được 100% cả. Nó cũng giống như kiểu là khi mà đánh netease human nữa. Nếu mà pick được con Mountain King thì đánh với Warden dễ hơn. Nhưng mà không thể biết chắc chắn được, nhưng mà chắc có một vài map khả năng cao một số thằng nó sẽ đánh Warden. Nên là ngoài việc counter tập thì nó còn liên quan đến việc counter player nữa. Cái này thì phải đánh với nhau nhiều, biết được thói quen của nhau. Thì hầu như mấy thằng top này bọn nó lát đời bọn nó gặp nhau suốt mà. Và trước dĩ nhiên là đánh giải thì phải nghiên cứu về đối thủ, cái đấy là chuyện rất bình thường. Phải nghiên cứu về lối đánh của đối thủ chứ không phải là nghiên cứu về mỗi cách counter tập. Cái đấy đánh giải là chuyện rất là bình thường. Tuy nhiên là ở đây thì con Keeper chưa gì đã bị nó bơn được khô người rồi. Và đây thì không creep đến từ phía của Remind và tiếp tục là cứ chạy theo để bám con Keeper burn mana để chết rồi. Thực ra bây giờ Foggy phải làm gì để con Demon này nó không bám theo mình nữa thì tôi cũng không biết, bởi vì nó có bút. Và Foggy, bây giờ Foggy kể cả là nó có về nó hồi mana thì con Demon nó vẫn sẽ bám theo. Kể cả nó có chói được thì Oh my god, that is so sick. He attacks the hut so that the bouncing glaive from the Huntress can hit the Wisp, and now the Wisp will certainly fall. The Fates wake up a little bit, but not the end of the world. Thậm chí là thằng Foggy nó còn không lấy mana luôn. Nó muốn dụ con Demon ra càng xa càng tốt, sau rồi nó sẽ start về để hồi. Bởi vì nếu mà nó chỉ chạy về để mà nó lấy Moonwell thì Remind nó vẫn sẽ chạy theo nó burn đến chết luôn. Thực ra không chết được nhưng mà cái việc heal đấy của Foggy nó cũng không hiệu quả gì cả. Và bây giờ Foggy đang cố gắng là dụ để mà dụ con Demon đi càng xa càng tốt, sau đấy thì sẽ start về để có thể hồi. Và bây giờ Remind không thể chạy tít về đây để mà bắt con Keeper được, bởi vì cái khoảng cách nó quá xa rồi. Bây giờ thì có 3 con Hunt, tuy nhiên ở đây có 5 con Archer đến từ phía của Remind. They can start to do some damage, but for now, Foggy will be in full retreat mode. Và bây giờ thì con Keeper sẽ di chuyển lên với mana, nhưng mà với việc là không có bút như này thì liệu có thò mặt ra cho con Demon không? Có thể là trói được một phát, nhưng mà một khi để con Demon nó thế mặt là nó lại báo đến chết luôn. Remind cũng lên 2 Agent of Law và Foggy cũng lên 2 Agent of Law. Ở đây thì có Protector cộng với cả 5 con Archer, nên là với 3 con Hunt và 1 con Archer, Foggy sẽ không làm được gì nhiều.
Bây giờ Foggy phải trốn đi creep. Và Remind nó đang đi tìm. Nó đang đi tìm thằng Foggy ở đâu. Và có vẻ như là chuẩn bị tìm ra rồi. Ê, nhưng mà Demonter lại đi lệch lên phía bên trên. Bây giờ thì nhìn thấy con Keeper rồi. Tuy nhiên là bây giờ thì ít nhất Foggy sẽ ăn được cái con Ogre to này và lấy được item. Gọi nốt phát cây. Như vậy là quyết định khá là đúng. Spam hết mana đi. Không cho con Demon có cái gì để burn và creep càng nhanh càng tốt. Sau đấy chạy. Nếu mà các bạn có thể spam được hết mana mà làm được một cái việc gì đấy trước khi con Demon nó kịp nhìn thấy bạn thì lại khá là tốt, bởi vì Demon nó sẽ không dám burn nữa. Nó mà burn bây giờ là nó tự burn mana của nó. 50 mana một phép mana burn. Nên là thường người ta cố gắng để mà burn đối phương tầm 49. Nếu mà nó có thể dùng được skill vào tầm đấy mana, còn nếu không thì người ta cứ đợi thôi. Keeper Pitlord. You're the theory crafter, Carson. Please explain this to everybody. Well, I mean, the Pit Lord can be quite the late game carry that the Keeper, of course, is not going to be against the Demon Hunter. And on Northern Isles, con Pit Lord là một cái con deal dam về DPS mà nói, có nghĩa là dam per second ấy, nó deal dam còn to hơn cả con Blade. Nếu mà tính về tổng số đam mà nó có thể đánh được với cái đam lan, dĩ nhiên là còn phụ thuộc vào quân đằng kia đứng vị trí như thế nào, nhưng mà với cái việc là cái buff ở những cái patch trước, bây giờ cái đánh lan nó rất là rộng. Khi mà con Pit này nó có item và nó lấy được level 2 clip, nó đánh khá là đau. Nên là trong Mirror gấu về sau ấy, Foggy có hai cái không cần làm gì mà vẫn deal down được khá là tốt. Thứ nhất là cái aura phản đam của Keeper, và thứ hai là cái clip của con Pit Lord. Và có thể là ngoài clip ra nó sẽ nâng How Terror, khiến Dryad nó phải mất Dispel và cũng như là trừ đam được gấu. Lát nữa cái combat mà gấu Mirror gấu thì có thể là Foggy sẽ có khá là nhiều lợi thế. Mặc dù là thằng Remind có burn mana, nhưng mà thực sự thì nếu mà Foggy đánh như thế này thì cũng không biết là con Demon nó phải burn con nào thì nó mới hiệu quả. Bởi vì con Pilot có mana hay không có mana thì cái quan trọng của nó vẫn là cái đánh lan. Còn Keeper thì về sau chắc chắn là nó sẽ lấy sách. Nếu mà nó có level nó sẽ lấy sách để mà nó đổ, chứ nó sẽ không giữ cây và chói. Về phía của Remind cũng sẽ pick con Keeper F2. Và với việc là con Keeper của Foggy nó lên level chậm như thế kia thì cứ coi là hai con Keeper này sẽ level xem nhau. Cái combat lớn đầu tiên. Clip khá là liều đến được phía của Remind, tém về. Tuy nhiên là bây giờ con Pit Lord đang gần đến level 3 rồi. Và chúng ta chắc chắn là sẽ được thấy clip và item của nó cũng không có gì quá đặc sắc, nhưng mà nên nhớ là map này có market nhá. Map này có market để đụng đồ ấy. Nếu mà ăn đồ xấu nó có thể ra market nó bán xong rồi nó mua đồ cộng stat cho con Pit Lord và clip. Tí nữa đừng nhìn nó clip sướng lắm. Thề sướng vẫn lì luôn. Remind thì có vẻ đánh khá là bình thường, không có gì gọi là quá đặc sắc. Nhưng mà về phía Foggy chúng ta sẽ được thấy chưa kể nó còn có cả 3 cái illusion nữa. Lát nữa nó có thể dùng illusion để nó gọi gấu. Nó gọi là mấy con gấu illusion 48 đến 50 Demonter chạy ra burn, nhưng mà như mình nói là burn cũng được. Thực ra pha đấy Foggy lùi con Keeper lại xong rồi chói con Demon một tí thì nó sẽ đỡ hơn, chứ còn nói thật là burn cũng được. Tầm này kể cả có burn thì thằng Foggy vào combat nó vẫn đánh nhau được ngon mà.
and now the lab's being taken. That's going to be keeper level 3 on the side of Foggy, so he's going to be able to get that. Ngôi sao của game này bây giờ không còn là con Demon nữa. Bây giờ chúng ta phải tí nữa vào combat chúng ta phải nhìn con Pitlot. Keeper tôi không tính tiền. Tí nữa Foggy nó còn ăn được cảnh trống à? Nó vừa grip một cam đỏ, nó ăn được cảnh trống. Cái đấy là cộng aura của Topre. Remind ra bán cái gì đấy và mua một cái skirt bone chime, cái đấy là cái aura đánh hút máu cho quân cận chiến. Còn Pitlot thậm chí là có một cái miss. Mình quên mất tên của cái đấy rồi, nhưng mà nó là cái item đánh miss của nó sẽ cho cái effect evasion của con Demon Hunter lên cho con Pitlot này. Tuy nhiên là Remind cướp được hai cái score of heal. Và vấn đề là thằng Remind từ lúc nãy tôi đọc sai tên à? Sorry anh em nhá. Bạn ấy từ lúc nãy tôi nghĩ là thằng Foggy là thằng màu vàng, còn tôi nghĩ là thằng Remind là thằng màu đỏ. Sorry anh em. Chưa đến nửa đêm mà tôi đã bị kiểu ngáo rồi. Từ để tôi định hình lại đã. Thằng màu vàng là Remind á. Cái thằng nó cầm Pitlot là Remind á. Còn thằng màu đỏ là Foggy ấy. Could be very effective if there's no AoE dispel. It seems like Wisps are not here yet. Thì vậy thế đi, tí nữa qua nửa đêm tôi đéo biết tôi cắt cái gì luôn. Remind là người đánh Keeper Pitlot này, còn Foggy là người đang đánh Demon Hunter Keeper này. Nhưng mà về cơ bản thì nap màu đỏ nó đang có cái Thorn Aura. Remind cũng có level 3 Keeper nhưng mà Remind đang không lấy cái Thorn Aura nên là nó sẽ không có cái Aura phản đam. Nhưng còn Pitlot như tôi nói là nó sẽ là ngôi sao của game này. Và nói thật là với cái đội càng về quân đông ấy thì cái việc mà tách quân với con Pitlot càng không thể, bởi vì nó quá là đông. Ở đây để gọi Illusion đến từ phía của Remind. Tuy nhiên là con Pitlot lại đi clip cái anh Trần Vua. Nhưng mà thôi giết nó cũng nhanh mà. Ở đây trói con Pit, không ai giải cho con Pit à. Pitlot chém. Ui đi con về đau quá rồi. Có score heal đến từ phía của đi có vẻ nhìn đau quá rồi. Nhìn đau quá rồi. Fast score heal thứ hai. Ui thì con về. Đúc thêm đồ cho con Pitlot và nó chém. Nó chém đến cả con Dryad đứng đằng kia luôn. Nó chém con Demon Hunter mà nó la đến tận con Dryad đứng đằng sau luôn. Quân của Foggy drop xuống còn có 52, 58 thực ra thì. Nhưng mà mình nghĩ là nhiều quân của Foggy là vẫn đang xây. Bây giờ thằng Remind nó lấy cái Thorn Aura nữa thì no hope luôn. Bởi vì con Demon tầm này nó burn mana, nó đéo bất được burn cái gì. Hai con hero thì may ra nó burn con Keeper, nhưng mà thực ra con Keeper đã quan tâm lắm. Bây giờ burn mana thì nó chả làm được gì con Pitlot. Bây giờ nó đúc thêm đồ Pitlot, nó chém thì thôi, đéo phải chơi game rồi. Thế á? Thế à? Bởi vì tôi nhớ là ban nãy tôi nhìn thấy rằng Remind màu ấy mà tí phải trừ lương thằng Production. Even the Ancient War has made the long journey. Okay, it's gonna be included in the battle. Quite the nice carry. Với cả thằng Remind nó ăn được cả cái aura của con TC nữa, nó quýt mỏ đỏ nó lấy được cái aura đấy. Nhưng mà con Pitlot nó chém phê thật. Nhìn con Pitlot chém sướng rồi. Bây giờ thì người có score of heal lại là thằng Remind, nên là Foggy sẽ phải. Bây giờ thì 3 whip ra nổ hết được cây cũng như là nổ hết được mana của. Bây giờ thì whip thậm chí là đấy, thằng Remind nó có cần mana éo đâu, bây giờ nó hết mana đấy. Nhưng mà dĩ nhiên là whip không nổ được mana của Dryad nhá. Bây giờ phải nhanh chóng focus vào con Pit. Đừng để con Pit nó clip. Tuy nhiên là Remind có vẻ như hết máu và sẽ phải TP ra ngoài.
And Foggy holds on, but he's 47, still down by 70. what's the math? 23 supply currently. They say don't do math on stream, but that was excellent, Carson. Tuy nhiên là bây giờ là Remind sẽ là Foggy sẽ là người tiếp cận được cái shop trước và lấy được score view. Và về cơ bản là thằng Remind nó không có tiền để nó mua sách. 300 cái sách đấy có rẻ đâu. 300 cái sách đấy, cái sách đổi skill để mà lấy Thorn Aura là 300 tiền đấy, không rẻ. Ui, nhưng mà còn 4.4 rồi. Ui, thì đã clip level 3. Và bây giờ thì Foggy sẽ phải có một cái pha gọi là có thể tạo một cái gì đấy nó đột biến cho game. Và thường thường đây là những cái pha drop thẳng vào nhà cây của đối phương. Và bây giờ thì Remind sẽ không có TP và mua score view và sẽ là pha này khả năng cao. Ơi, Foggy có TP, như vậy là khả năng cao là Remind sẽ phải đổi nhà, bởi vì nó không thể nào nó chạy về. Khi mà nó chạy về một cái thằng Foggy nó sẽ té ngay, mà nó vẫn sẽ mất cây, bởi vì thằng Remind nó không có TP. Bây giờ Remind chỉ còn cách đổi nhà thôi. Bây giờ Remind chỉ có đổi nhà thôi. Và đấy đây để xem là thằng Foggy nó có TP về không, bởi vì rõ ràng là quân Foggy đang yếu hơn. Như vậy là đổi nhà. Xem những cái game đổi nhà như này nó mới cuốn à. Và đặc biệt là Naef có cái trò mà bốc cây rồi chui vào góc. Tuy nhiên là chúng ta cùng xem mà tí nữa khi mà thực ra với việc cả hai bên có khá gấu thì cái việc clear nhà cũng không quá lâu, nhưng mà chúng ta để xem là còn những cái nhà nào cho phía của. Yeah, I think Remind has a slightly better wisp spread on the map. Okay, there's a tree being built. They're trading bases entirely now, and a rồi, tree life is being Foggy đã xây lại nhà chính, nhưng mà Remind hình như không còn tiền để xây nhà chính. Always going to have the upper hand when it comes to killing buildings. He's got more bears on the field, and they might as well be siege tanks. They're very, very good at killing these 44 cho phía của Foggy và 62 cho phía của Remind. Tuy nhiên là Remind hình như là chỉ còn công trình thôi, còn cây thì hết rồi. Foggy, by the way, sold the orb of venom to build these buildings. Bây giờ đang tìm. Ôi trời ơi. Foggy mua cái tàng hình cho con Demon rồi đi tìm. Nhà này có phải nhà cuối không đấy? GG đến từ phía của Remind. Nếu mà Foggy di chuyển bằng một con Demon Hunter mà không có tàng hình thì chắc chắn là sẽ bị bắt giữa đường rồi. Tuy nhiên là với việc là pha này thì rõ ràng là Foggy chơi não to hơn Remind rồi. Mặc dù là với cái pha lượt pick con Pitlot khá là khủng, quân khỏe hơn, nhưng mà những cái quyết định về late game thì Foggy chính xác hơn Remind. Remind khá tự tin với việc là mình có thể ép chết được luôn, và Foggy ở yên ở trong nhà đợi Remind tới, nhưng mà đéo phải. Pha này thì Foggy đánh não to hơn rất là nhiều. Như vậy là 1-0 cho phía Naef, cho EU Hope, EU Second Hope. Very, very down pat as well, but I think it's the tactics that he's gotten really good at now. The split, the hit and run, splitting his army up, finding a way. Các bạn thấy là nhìn farm hoàn toàn áp đảo đến từ phía của Remind, tuy nhiên là cái pha đổi nhà cũng như là với việc là Remind không hề có TP. Agree, and also he stopped making big mistakes like this last hit with an engine of war while creeping, stuff like that. It's not happening anymore. And here this big fight where we thought, okay, Remind takes this, the fight definitely won. And how impressive is it that a almost semi-inactive Remind can still go head to head with one of the strongest Knight of Mirror players in the world in the Bear Mirror and win? Yeah, he was definitely at the advantage for such a long time in this game, and there's that Zeppelin drop. Always an exciting end to Bear Mirrors. We see this honestly pretty often. It's the most common matchup that we may see base races in. It's very, very common, and it's always exciting. It's always a brilliant end. So that was definitely a great map one. Yeah, but also a little bit of a slip by Remind to not think of that or to not see it coming, because Access was available and relatively
Từ nhá, để game sau xem nào nhá. Thế thì chứng tỏ là ban nãy không phải tôi nhầm mà do thằng LIệN Production nó set sai tên à? I think that was the main thing. If he had a TP, he had still the 24 supply advantage, whatever it was. He didn't have the Zeppelin, but he had the Pit Lord to carry him. He would have easily won a fight if Everett was drawn to that conclusion. But yeah, I just feel like I asked the question again, was there not potential for more buildings to be built, or was it just a little bit of fumbly-bumbly, oops, I had a wisp, but I didn't build a building? You know, that does happen. It's a high-pressure game. And maybe a little nerve coming into play, of course. Bây giờ tại sao bọn nó để tên của cả hai thằng đều là ES Pro Tour nhỉ? Thằng LIệN nào thì lại để tên như thế? Tại sao tên của cả hai thằng đều là ESL Pro Tour? I think you're correct in this regard. I can't remember anything either, and this is really, I feel like Foggy's tournament. If he's going to play this well throughout, I think we were mentioning in private, maybe he could make it to the Grand Finals. This could be his run. This could even be a European Grand Final if Foggy and Happy are both dominating. So if Foggy's in shape, maybe. Not an American Grand Final? No, it's not set in stone. I mean, I heard NA #1. I'll wait till the players play to start playing. How about that? We'll wait and see, and then you'll hear me. But it's a quite cool comparison between the two players, because the one, like Remind, he has won it all. He's won the BlizzCons, the WCGs, he had the highest place, he was there. And Foggy, just so close. 2 times silver medal at WGL/GCS. Never really got the big one. This is his week. Absolutely. Yeah, the big one offline, where it counts. I don't even think, I mean, you mentioned Foggy's making some little errors, but there's never been big sweeping errors in these offline tournaments. He's always played clean. I just don't think he was at that next level. This is the first offline tournament where we see him at that next level. One more map for Foggy for the round of 8, and Remind, can he kick back this time? A little bit of a different situation for him than in the Foggy thắng ấy. final versus Focus, but we take a look at the bottom left hand. Nãy là nó nhầm màu đầu game. Warcraft Wizard from the Ukraine, it's Foggy. Rồi. Nhưng mà tôi vẫn không hiểu tại sao cả hai thằng tên in game nó đều để là ESL Pro Tour thì thế có phải là khó. Rồi, xuất phát ở vị trí 1 giờ sẽ là player màu vàng đến từ Hàn Quốc, đó là Remind, và xuất phát ở vị trí 7 giờ sẽ là player màu đỏ đến từ phía Ukraine, và cả hai player đều sẽ đánh 9F. Lower bracket is packed with Krav and Focus. That match for elimination is coming up next, and now I wonder what's this gonna be. Usually I would say Demon Hunter opening bears possible. Và như vậy là game này Foggy sẽ đánh hổ. Trong khi đó thì Remind sẽ đánh Demon. Vẫn sẽ là Demon cho phía của Remind, trong khi đó là alo, game ban nãy Remind đánh Keeper so gì? Loạn mẹ rồi. Không, nếu mà lý thuyết mà nói thì con Demon đánh với hổ thì lại hơi tệ cho phía Demon nhé. Bởi vì về cơ bản là con hổ nó cái khỏe của nó là ở dĩ là cái tên lửa nó cũng khỏe, nhưng mà nó có cũng được, nó không có cũng được. Và kể cả nó bị burn thì nó vẫn có thể bắn, bởi vì cái tên đấy nó ít mana mà. Cái chủ yếu của nó là cái aura ấy. Mà cái đấy thì con Demon nó sẽ không làm gì được. Cũng như là về sau khi mà nó cộng cho quân bắn xa đông thì nói chung là thường tôi thấy đánh thì Keeper đánh với hổ thì sẽ dễ hơn là dùng Demon Hunter đánh với hổ. Or else the bottom chases down the wisp always and kills it. So you'll send it earlier if you're against the bottom, so you can scout maybe a hunter's haul, or maybe see the bottom just come out and run it away. Đây bây giờ thì kể cả có burn nó thì nó cho burn luôn. Nếu mà creep nó quay lại nó bắn thì thằng Demon nó vẫn sẽ phải sợ, bởi vì lợi thế là con hổ bắn xa. Chưa kể con hổ nó có cả tàng hình, nó có thể trốn được. Đấy, nó cứ trêu con Demon này thôi, thích burn thì burn ấy. Bởi vì khi mà con Demon nó mất máu mà nó mất cả mana vì mana burn ấy, đến lúc mà hồi thì rất là tốn. Mà ngay kể cả bắn tay như thế này nhá,
Con Demon cũng không lại con hổ luôn. Yeah, that's an excellent point. Yeah, you fake the push, you fake the all in, your opponent gets ready, goes a suboptimal second hero, sometimes even Beastmaster. Hổ chạy hơi bị nhanh, hổ chạy hơi bị tít. Nếu mình không nhầm thì dĩ nhiên là nó phải con số cụ thể, nhưng mà speed của cả hai con đều là fast thì phải, và mua boost thì hai con chạy xem đấy, nó cứ bắn creep như thế này, xong rồi nó tăng hình này, éo làm gì nó luôn. Con Demon gặp hổ hơi bị tù luôn, nhất là về sau khi mà có quân đấy, kiểu gì quân bắn xa của thằng kia nó cũng khỏe hơn, bởi vì nó có aura của con hổ. Mà con Demon nó lại đéo làm được gì ngoài bơm mana. Con Demon nó sẽ mạnh với cả những cái con mà núp đam bằng skill ấy. Ví dụ như là thực ra thì ví dụ rất là nhiều, Mountain King này, DK này, những cái con mà cần có mana để mà có thể hoạt động được ấy. Còn con hổ nó éo có mana, nó vẫn cộng aura được mà. Và cái tên lửa thì nó cần rất ít mana, nó có thể đợi một lúc nó vẫn có thể bắn được. Chứ còn những cái con mà tầm cần 75 mana để mà chơi skill để gặp con Demonter chả sợ vách đái rồi. Nhưng mà con hổ nó không sợ. Từ từ. Sorry anh em, là tôi sẽ off khoảng độ 15-20 phút, tôi sẽ để stream như thế này, nhưng mà tôi sẽ come back sau 15 đến 20 phút bởi vì tôi có họp. Sorry anh em nha. Nhưng mà khoảng tầm 15-20 phút nữa tôi sẽ trở lại. All day close to the tavern and then get the Naga. Ideally prevent the Naga for remind. Yeah. And then go for the push. This is gonna be scary, but I'm very sure Remind knows what's coming, but is he ready? Yeah, I think this is an excellent choice from Remind. He knew his timings, he knew what Foggy would be doing on the map, and he's going to be able to get the shot. The question is, can he get the last hit? Mana burn, greater heal. That is the nuts. That's exactly what Remind needs. Also the experience gets him closer to level 3. Little bit of the scraps here, the bottom, not level 3 yet. I wonder, is that enough on her? He sends the bottom away. Oh my god, right on the dot. And now a little bit of light pressure. I think if Foggy commits too hard in here, this would be a mistake. I think he just wants to pressure a bit, drain those Moonwells a bit, force the Demon Hunter to go back and heal up, and then fall back and wait for the heal scrolls, wait for daytime, and then do a final push. But for now, with this Naga advantage, you mentioned the tavern control, he's going to be able to put a ton of pressure on the base. Maybe this isn't too soon. So what's Remind doing now? He could send something to the tavern. I think he did that. I think I saw some movement around the tavern. But Foggy, with a nice positioning between army and shop, he can always attack something, even though Remind is pulling back. Here we go. The Panda is supposed to be the carry against mass archers. Yeah, I think the Panda will be able to do quite a good job. The archers are all clumped, and Foggy does not have that heal scroll. Still plenty of Moonwell mana, but maybe Foggy could just even TP out of here and then heal up and push again. I think that might be wise, because if not, he might lose a few archers. He's putting a lot of damage on the Demon Hunter, but his bottom's getting quite low as well. Wait, okay, the Town Pearl's on the Naga. It was swapped over. Yeah. The spread by Foggy, I think, actually pretty good. Bottom in trouble now. Oh my god, can he pop it? No, the TP, as he said, was on the Naga, and it was a little too hard for the bottom here, and that push didn't work out at all since the Panda arrived. And now Foggy, he has resources to get the bottom back at the altar, but not at the tavern, and it's all Remind now. Okay, there we go. Yeah, and Foggy's just going tier 3. Like, I think that was, well, obviously it was a mistake there from Foggy, but I think as soon as the Panda came in, he could have just Town Pearled. He did so much damage to the Moonwells right before daytime, and now he's being pressured. This Panda almost has another breath in the tank as well. And Foggy's got to go with his tail between his legs, go back home and heal up. And the tier 3 is going to be about another minute or so, minute and a half. We'll see this again. The bottom a little out of position, getting blocked by the own archers. Naga has to wrap around to hand over the TP. But it was just a tiny bit too late. And then she got fried. Yeah, I'm wondering why the TP was on the Naga with full hit points anyway. He passed it preemptively, but it was really in no danger, especially when there's no counter Naga. That tends to be when your second hero will go down, but yeah, maybe Foggy getting a little too fancy there with the preemptive pass, and now he's going to struggle to find an army that can fight for quite a while. The tier 3 is almost even. Yeah, I could see that it's a little bit of a mechanic by Foggy, because there's so much Naga on Naga action between them. Yes. And maybe he thought, okay, it's tier 2, there's always focus on my Naga. She is pretty squishy. So let's just do it. But yeah, I think the bottom being a little out of position and the archer blocking is a bigger mistake than having the TP on the Naga, actually. But okay, Remind
back in the game. Yeah, even supply. The tier 3 will hit first for Foggy, but he won't be able to find the advantage of the tech for quite a while. Can't go back if he did want an orb, and he's going to wait for the marksmanship. He's going to wait for the attack upgrades. I'm wondering if we're going to see anything like lures. Maybe Mountain Giants could be wise in this sort of a position, but for now, lures only on the side of Remind, and I think one thing Remind has to be searching for, and one thing Foggy has to try to prevent, Panda level 3. That's going to decimate the archers. Foggy is a little late with the 4th Moonwell. He's supply blocked at the moment. I mean, you can always, especially against the Panda, go for scrolls and spend your resources that way. He had to spend a lot of resources on the bottom revive. But yeah, it's not going to be a big army, and this is a lot of time for Remind. A little bit of a stalemate. Foggy can't actually directly fight right now, but he also doesn't want to let Remind creep, so they're both just running back and forth. If Remind were to turn around right now, I bet you Foggy would turn around and go home as well. We might see this for a while. Wellspring going to kick in as well. Nighttime's a little ways away, but we could always see a Moonstone and Marksmanship also kicking in. Oh, but Foggy forgot his Hunter's Hall, so he can't get Marksmanship yet. Whew, can't get any upgrades. Yeah. No Ultravision, no unit upgrades, no lures. Like, what unit is he going to? Like, the lures for Remind are already there. Master or Bear training is already there. Okay, that makes a lot more sense to go for Engines of Wind now. You can't wait until the Hunter's Hall is finished, then build the lures, then go for the upgrades. Remind will just be way too far ahead. Yeah. But there's an easy counter to everything Foggy's building, and that's Mountain Giants. Absolutely, and we could see that no problem. I think having a bear or two is great for Rejuve and Roar with the massive archers we have, but as soon as Remind sees those Talons, of course you can just get those Mountain Giant upgrades online, and for now I don't think he's in any danger of really dying to a push. Yes, usually the Talon timing is a little quicker than the bear timing. This game is a little flipped when it comes to that. Usually you try to push your opponent into submission before the Master Bears are there. Here, it's a very good method for Foggy to catch up to how far ahead Remind is. But issue still, only a level 1 Panda. In the end, that's not really too great. Yeah, Foggy's done an excellent job of pressuring the Panda. This Ogre Magi did go to the Panda there, so he's getting closer, I think, to level 2 there. And he did get, what did he get? Healthstone, that's an excellent item. I think Foggy's in a position now where, of course, he's behind, but I think he was even more behind on Northern Isles. So if anyone can find a way out of this, it's Foggy or Moon. Or Moon, exactly. How stubbornly will Remind go into this once he sees the Talons? Because Mountain Giants, again, will take quite some time. Is he ready for this? Both are staying below 50, obviously. Foggy just has to start production. Remind wants to bank a little more. They're both negating each other here. That Rejuve is coming in handy. Alchemist third. Interesting for some Acid Bomb focus fire. Okay, maybe Foggy could think about doing the same just for heal spray instead. That, you know, Alchemist third for both players. Why not? This positioning is going to be much better for Foggy initially. He had a nice Archer arc, but that bear gets in range, and Remind just going to back away, waiting for more bears, but I don't see any in production because he's currently supply blocked with no 60 supply Moonwell on the way. What? When do you ever see this hero combo? Potom Naga Keeper versus Demon Hunter Panda Alchemist. This is 3 range heroes versus 3 melee heroes. I've never seen this before. And there's no Dryads, and there's no supply to go Dryads, and of course they wouldn't even be that strong. The Focus Fire on the Panda, that's a ton of damage with the Entangle, and the Fairy Fire now as well. Panda goes down just on level 1, of course, but still, the Focus Fire is huge. The heroes are gonna have to tank. The Bears get in line, though, and it seems like Remind's breaking through, and he's killing a ton of archers here. Okay, but also Bears falling. They're, of course, high-value units. Keeper in a little bit of trouble, but moves back. This time the hero positioning a lot better. Oh, nice block by the Alchemist. Maybe not even really on purpose. Has not much catch in this army, to be honest, Remind. Also, it's going to be very tricky to position them correctly with 3 melee heroes. They can, of course, tank quite a bit. But once this game goes longer and we get Tri-Orb on Foggy, that's death. Yeah, that's terrifying. I love myself some Tri-Orb as well. It's so, so good. And we're seeing, maybe wisely from Remind, just more archers. He's getting some Dryads now to counter that Entangle, I think, only. But yeah, he's just going archers until maybe he can get those Mountain Giants, because of course the Bears are just going to melt to the Talons, and the Talons are master trained in about a couple of seconds, 8 seconds on the board. Red Camp now going to go to Remind, and Foggy just creeping safe, but the Panda's at least going to get level 2 finally. It's been so long. Yeah, I think Remind is pretty level dependent, like the Demon Hunter level 4, big upgrade, Panda level 3, huge upgrade, Alchemist level 2, very, very big for heal spray. On the other side,
not really that much. Like, Bottom, okay, it's always nice if you have a little bit more damage. Same goes for the Naga, if Fork Lightning is there and stuff, but it's really only about carrying orbs. Yeah, I think that's definitely true. He's not level dependent, he's just orb dependent, and he's only got, I think, the one shop, so the cooldown, I think a few minutes at least to get that second orb. So he just bought the first one very recently, so it's going to be a while. But once Foggy gets all those, he's got the master training, he's going to be very strong. But of course, Remind, once he gets Panda level 3, if he does get eventually those Mountain Giants, Flute, that's not going to be useful at all, unfortunately. You would love to see it if it weren't for that Bottom, but still, items, quite good. I agree. Now, it's Chemical Rage actually, no heal spray. Now Remind starts the Mountain Giant transition. Could have anticipated this maybe a little earlier, was waiting for the second lore though to get some Dryads out, because right now he has to have something against Cyclone. And you can't spend too much money on Wisp, that's super expensive down the road, so having a little Abolish is quite nice. This is sneaky expansion, but you know what, Foggy, he figures this out immediately. Yeah, Foggy does not often get caught slipping, and he will not today. Gonna find it right away. Yeah, I'm wondering, you mentioned, Remind not scouting those wins maybe early enough. Just one reveal. He had the Wisp there almost the entire game. He could have easily just checked the base. I think it would be, if ever you're going to do that preemptively, you should do it here in this stage, in this game. But now the tables have kind of turned. It's Foggy that has the timing to maybe pressure a bit, and Remind that needs to buy a little bit time, because he's got the upgrades, but he's got no Mountain Giants yet. He's building the Moonwell so he can break with double Mountain Giants. That's still taking quite some time, but of course you want to bank. This is a matchup that really revolves around who breaks first, who squeezes out these 10, 20, 30 more gold to build another unit. Yes. Who's more patient here? And I think this will be Foggy. We know Remind since the fall season as one of the most aggressive players in the entire game. And Foggy, can he just sit and wait now that Mountain Giants are coming? Yeah, and Foggy is expanding right now to his natural. It just got constructed. It's going to take a little while, but he's pressuring just to buy space for that. But once these Mountain Giants come out, especially with these hero levels that you mentioned earlier, it's scouted right away. Nice scout from Remind. That's something he could have done maybe to the main base, but now he's not slipping in sort of the early, late game here. Once those Mountain Giants come out, though, it's going to be a whole different game. I don't know if Foggy's going to be able to win a fight, a similar position that we saw on Northern Isles. So, how do you counter Mountain Giants? Oh, man. Yeah. Orbs, I suppose. A lot of orbs. I think so, too. Yeah. Like, orb is the only damage. You could go into bears, of course. That would be the counter to the counter to the counter to the counter. But that would take forever. He has to build 2 lures. He has to get 2 upgrades. And then he starts production. In the meantime, there's a wall of Mountain Giants just clobbering down your base and all your buildings, and you lose. So, I think orb is the only answer. Yeah, it does. They all stack up, and as soon as you start attacking those Mountain Giants, run away a little bit, do some damage. That's how you can chip away at the Mountain Giants. And another advantage for Remind is he could get a couple more bears too to heal up those Mountain Giants. Pressure on the Demon Hunter, has to be careful. That's also a card on the table for Foggy. The hero focus potential, that's something Remind does not have. Okay, there we go. Breath of Fire pretty much into nowhere, but it is level 2 now. The crowd control is excellent so far. Protection scroll, heal scroll, invo potion, double heal scroll on Foggy's side. This might be the fight, but Foggy is 25 supply down. Ooh, yeah, hero focus is going to be really the only play. The Mountain Giants making the fight very, very tricky. The Talon's taking so much damage, despite there being no trees on those MGs. The Panda wants to get in range, has one more breath. I think we're going to just see focus again on the Panda, but preemptive potion and vulnerability. Heal scroll is there, but look at the supply. Plus 30 now, the highest supply advantage Remind's had. Can he close it out? MG equals GG. The wise Kevin Schwem has said this for a long time, and I think Remind approves. The Naga just falls to the focus fire from the back. The heroes clean the front, and the supply gap is growing and growing and growing, and we got ourselves another full series. Remind strikes back, and we get a deciding match for the first playoff spot of the DreamHack Finals. Yeah, and an excellent strategical game from both players. The transition on both sides, this is almost a classical Night Elf mirror. When it's not Bear Mirror, it's all about when does my opponent counter my counter to the counter to the counter, like you mentioned. When does that happen? And we saw it back and forth and back and forth. Talons for the Bears. Now I go Dryads for the Talons. And then eventually, I don't know what you go. We never saw the triple. Thế là một đều à? Sorry anh em, tôi vừa đi giải quyết câu chuyện thì I think Foggy didn't really want it to let it go that late. That is, of course, the big mistake
of this game, getting the level 3 bottom slaughtered by the level 1 Breath of Fire. That was also kéo gì đây? Demon, Panda, Akemit. Ui. Foggy đánh mắc Archer à? But you know, only level 1 hero. It's not that big of a deal. And Foggy was just losing so many units over there. It felt like every fight in this game here on LR was just Mirror nhưng mà có vẻ như là không giống nhau lắm nhỉ? Foggy there. We said he doesn't make these small mistakes. That was quite a large mistake. Honestly, I would almost say an unacceptable mistake. Đánh với trò này mà cầm cái anti magic potion thì trừ phi là thằng kia nó còn whip nó dispel được, còn không có demon nó cứ đứng. Ít nhất là nó sẽ không bị đam từ Talon. Từ từ đã, nó có kháng được cái tên lửa con hổ không nhỉ? Mình nghĩ là không. Khó không nhỉ? Thực ra mình cũng chưa thử, nhưng mà nó không kháng được cái tên băng thì nó cũng chả lý do để nó kháng được cái tên lửa. No shame to lose a Knight of Mirror to remind the best to fall into him. A Colorful, who is the WGL champion in a final versus Moon, fell to him, and yeah, it is just remind he can do one thing super duper well, and that is Knight of Mirror. I think you can wake him up at like 3 AM and play a Knight of Mirror against Moon. Okay, I'm ready. I don't know. It's just a gift. It's just a gift of the gods for this guy to play Knight of Mirror. Could you wake him up at 3 AM and ask, what is the counter to Mountain Giants when you have Mass Talent? Nobody knows that. Nobody knows that, I think. That's no sense. And man, high stakes. The map is now Autumn Leaves. Yeah. Another map where maybe Potom is a possibility, but I think more of the Huntress style, maybe even the Huntress into macro style that we've seen very often from both Foggy and Moon. I think this might be the map for it. The Concealed Hill, also a great map for it potentially. I think we'll see Potom again, maybe even a Potom Mirror. Potom Mirror. Yeah. Or the ultimate mind game. If you expect a Potom, go for the Warden. Go for the Warden. Yeah, chase it around, Shadow Strike, stay on level 1. It's been done. Not too common. A Keeper also kind of a meta game you could throw in there as well, but if there's a Demon Hunter, of course, with the Warden and the Keeper, it's going to be very tough. So it all comes down to maybe the hero choices, and then if it is the Potom, you know, can the player get the tactical advantage, the strategical advantage? Because I do feel you need to get that early game unit composition advantage if you're going to play the Potom. Oh man, this is so high stakes now. Yes. Foggy, he didn't really expect the lower bracket, I think. Nobody expected him really to join the lower bracket. And remind, everybody expected him there. It's quite the opposite. And it's all this experience by Remind and this big brain Warcraft. Who prevails now is the big question. Who joins the top 8? Who gets $5,000? Let's get it on. Let's go for the one deciding map in the winner bracket final of Group A. Who's the first one? It's definitely going to be a Night Elf, but is it Korea or is it Ukraine? We got Remind on the bottom left-hand side in the yellow. Yep, and in the upper right, of course, now facing a tied series, facing the lower bracket, which isn't something he's been too used to. Gonna be Foggy. Man, we could get this Foggy versus Focus match that everybody was talking about prior to the day, but in the lower bracket, Remind, he's just full of surprises. Apparently, on good days, nothing can stop this man. Can Autumn Leaves, this third map, stop him? I don't know, man. I wouldn't like to face him right now. Oh no, not at all. Terrifying, terrifying, and the hero might be terrifying as well. Okay, Demon Hunter versus Potom. Again, Foggy's got the Potom, but I don't think we're going to see the Archers this time. I think it'll be a different style. Of course, we'll open with Archers to get that Ancient War creep online for both players, get close to level 2, but then I think after that we can expect to see a Hunter's Hall, maybe even a second Ancient War. Yeah, I think this makes sense for Foggy. You could argue that, hey, you lost the last map with that hero and didn't really look too good and Remind looked dominant. Why are you doing this again? Well, Foggy can just show you how this is really done if he's not losing the hero. It was his mistake that tilted the scale in map 2 and said, okay, if I'm not doing that mistake, I can do better. It is the superior strat. I know this is working, and I'm going to show you. For sure. Yeah, I hope Foggy can clean it up here. Not even only that, the Hunter's Hall was a little bit mistimed in the last game as well, so there's definitely a few places where Foggy could have cleaned it up. So we'll see if Remind can also step up his game a little bit if Foggy isn't making these mistakes here.
And the Demon Hunter, although we keep saying, you know, it's not the best against Potom, it's not as though it's a hard counter. It's not as though you just lose. There's always opportunity for the Demon Hunter to work if you can hold that early aggression and then go into the late game with that nice hero. So we'll see. Claws of Attack is going to be nice. Circlet is also great for Foggy. He may have preferred a Claws as well, though. Yeah, but nobody will complain about these items, that's for sure. When we learned something about Remind from the winner bracket semifinal is he seemingly has no nerves. Like, he was so close to victory on map 2 already, and sometimes if you lose such a map, you could call it throw or whatever, or a strong comeback. Your mind starts working, and then you lose game 3 because the momentum is just on your opponent's side. But Remind, with, I don't know, almost 20 years of Warcraft experience, he was able to fix that. Now, the pressure is on Foggy, and it's going to be interesting how he deals with that. All right, the second Ancient War, Huntress Hall about to be online. Double Moonwell as well, right before nighttime, so those will start regenerating, whereas Remind just attacking. We'll see those 5 archers, and we'll see how he reacts to not the archers, but the Huntresses. What's the second hero going to be, I mean, in specific? Foggy and the Masked Hunts, man. This was how he qualified for his first World Championship GCS when the ping was against him, but he was able to cheese, quote-unquote, all the Asian Night Elves off of netease, and now, 6 years later, still sticking to these guns. He was so good. He is so good with that. This could even be a push with APs. It could be a glaive push as well. There's plenty of options for Foggy and Remind. He has to scout every single move that Foggy does. Yeah, the one downside with Autumn Leaves with that sort of push is you can't easily get the Zeppelin, but you could still creep it out if you're Foggy and get that, and it's not as though it's essential. Just, I think the glaive throwers, the APs, having that heal scroll is what becomes essential, but we'll know that as soon as nighttime, or daytime rather, as soon as the heal scrolls spawn, that's when the push is going to be coming in. If not, we'll see an expansion around that timing. Yes. And we have to keep an eye on the middle right of this map. There's the mercenary camp. You can pull out the creeps and still get the mercs even though the camp isn't finished. And in a push, this could be super helpful, but also in a defense against Huntress, this could be super duper helpful as well. So I think this is why Foggy has an archer position there. If Remind goes that route out of his main, the target will probably be the mercenary camp and he can jump on it. This mid-game is probably going to be pretty spectacular. Yeah, that Berserker is super, super important. What's also important, having level 3 on the Priestess. That's a mistake I think maybe some lower level players make. They do not creep up the Priestess. They just pressure the whole game and then think, oh, why is my hero stuck in the mid-game? It's because you didn't get that level 3 early on. You didn't get those items. And now we have a Tree of Life coming up. So it is the macro style, but not sort of the juke and duck and dive style where you fake the push and then expand. It's just straight up. Interesting situation. Foggy, of course, a big follower of every strategy Moon has ever played, and Moon introduced this to go mass Dryads from there on out. Can he go there? This should buy Remind a lot of time, but he has to learn about this. If he's going for an AP now or something, this is unnecessary resources that you really don't want to spend. Yes. You need to know about this expansion, and you have to ideally pressure and cancel it once or twice if possible. Yeah, and we're already seeing single lore Ancient Wonders for Remind, which is, of course, if you knew you were against a macro style, you would just get your tier 3 and go your double lore right away. But getting the shop preemptively, we'll see what the second hero is. This could end up being quite a big mistake if he gets the wrong hero, but I think something like a Naga, a Panda, those would all be great choices. Maybe even the Panda the best choice. Yeah. Maybe the Dryads wouldn't be great, but nothing's really good against the Dryads, really, is the downside. Well, Naga is kind of okay against... Naga's at least decent against everything. Nature's Blessing coming up as well. There's more and more indicators that Remind doesn't really know what Foggy is doing, but also Foggy doing a great job in zoning here and keeping his opponent in his base. He can't really do too much, but on the other side, Foggy isn't doing too much. But does he really have to if this expansion is coming up? Not really. He's buying time also for an Ancient Protector to get up. He's going tier 2. He's catching out the archers, and this is really the big advantage. If the archers ever leave the base, that's what we see time and time again. Sick blocks by Foggy here, catching 2 archers. That's a lot of damage. It's not that many resources, actually, but it is damage that you will need to tear down your opponent. Okay, so the question now becomes, did Remind get a good read on the game? Tournament nào cũng nhiều nãy á. Cái này thì tôi không phản đối. Nãy đông vẫn lìn.
Did he get a count on the Huntresses? We would normally see more Huntresses at this level 3 hổ, level Demon. We'd see him actually if he's going for the all-in. The Foggy ván này lại đánh Huntress. Yeah, that should be 2 or 3 more Huntresses for sure. Remind must know by now. And what's his answer? He might bite himself. Có expand đến từ phía của Foggy à? Thế thì không, thằng Moon nó từng đánh expand nhưng mà vẫn chỉ có mắc Huntress thôi. Nên là tôi không biết được. Khá là đông Archer cho phía của Remind, nhưng mà Remind đang hơi khó khăn trong việc di chuyển với việc là đông quân như thế này. At that AP at the expansion, that would be tricky. It's going to have lots of wisps to repair. He's probably even got a Moonwell there, honestly. If not, he will be reinforcing. Yeah, Moonwell, Ancient War, Ancient Protect. Tiếp tục mắc Archer và Dryad đến từ phía của. Almost reminiscent to how Foggy plays against Undead. Right, yeah. It's pretty much the same play. Expand. Okay, this is an Remind nó đang cố ép luôn à? Zeppelin này sẽ chết. Như vậy là sẽ không có khả năng drop toàn bộ Hunt vào trong nhà của Remind để gây áp lực. Yeah, Foggy just playing, it looks like pure hit and run based on the positioning of the army, and correct me if I'm wrong, I think he tried. Như vậy là Dryad, Remind lúc nào cũng giữ một con Dryad để xem là thằng Foggy nó đi đâu. Chỉ cần một con Dryad thôi, bởi vì với cái tốc độ của con Dryad thì hoàn toàn có thể chạy được kịp. Dĩ nhiên là nó vẫn sẽ bị con hổ bắn, nhưng mà nếu mà chú ý thì nó có thể chạy kịp và không thể bị giết bởi mấy con Hunt được, bởi vì Hunt cái tầm bắn của nó khá là bé. Mana Stone, tuy nhiên là ở phía kia thì hai lo và có khả năng là lên lo lại mắc Dryad sau ấy đánh Naga. Như mình nói là về late game mà đánh như thế này ấy, kể cả là có mắc Archer với mắc Dryad như thế này, thằng Foggy nó vẫn sẽ có lợi, bởi vì cái cộng aura của con hổ nó rất là to khi mà cộng cho quân bắn xa. Trong khi đấy thì con Demon về sau nó sẽ rất phế, bởi vì với cái bắn slow của con Dryad, thậm chí là con Demon nó tiếp cận được người con hổ, nó ăn một đống tên là mồm rồi, sau rồi nó chỉ burn được mana một phát và nó về, nó không dám đứng lại chém luôn. Tuy nhiên là số lượng Archer của Remind cũng khá là đông. Nếu mà Foggy lên được đông Dryad thì cũng vẫn sẽ bị Archer bắn khá là đau. Tuy nhiên là bây giờ thấy Projector ở Expand thì liệu có đẩy vào main không? Again, that AP becomes a thorn in the side of Remind for trying to break not just. Như vậy là sẽ ra shop, quip shop và có thể là lấy info hay cái gì đấy. Gonna look with those double extra moonwells to break into upkeep soon enough. Remind is getting a little bit of a bank, but he doesn't 50 cho phía của Remind và 47, 49 trên phía 70 cho phía của Foggy. With his positioning on the map, his aggressive positioning we've seen so far, it's probably just gonna cancel it right away. Rồi, F2 khả năng là DR à? Very cool. Nhưng mà bắn Archer sao phải gọi là mấy con xương. Vẫn là gây áp lực đến được phía Remind, nhưng mà lần này đã tách 3 rồi. Từ từ. Nhưng mà DR Black Arrow để có thể gọi về xương và gây áp lực lên Archer, nhưng mà vẫn sẽ bị Dryad dispel khá là nhanh thôi. Mình thì thích con Naga hơn, nó sẽ kiểu con bắn con Demon về sau phế luôn, phế hoàn toàn con Demon trong combat luôn. Nhưng mà hiện tại Foggy đang phá lên trên 50 farm rồi. Remind lại là người cầm được hai cái score of heal, nên là đâu đấy sẽ đỡ được những cái pha đánh lan của Hunt. Rút. Bây giờ thằng Remind nó mới lên cái Ancient of Law thứ 2 á, hay nó đang lên 3 Ancient of Law đấy. Có một cái Ancient of Law đang xây đấy. Thậm chí là con Demon như các bạn thấy là nó phải nâng 2 evasion, nâng 1 burn mana, bởi vì cái lực bắn của cũng như là có mắc burn mana thì như mình nói là con hổ nó cần mana. Dĩ là con DR thì burn nó cũng được, nếu mà về sau nó phải dùng cái silent, nhưng mà hiện tại thì cũng không ăn thua lắm.
Both neutralize each other. There's not going to be time for one single creep spot because then your opponent is just jumping on you. Excellent, excellent to see. Set please dành cho phía của Foggy. Uầy, anh dừng vua một vector ở giữa. Bật cả score protection. Chỗ này không có nhiều đất để mà có thể hạ được, chỗ này toàn nước. Bây giờ Remind gần bây giờ bắt đầu tiêu tiền, bắt đầu đẩy gấu lên rồi. Tích 1.000 tiền rồi bắt đầu đẩy gấu lên, nhưng mà bên kia cũng có 2 score heal. Và Foggy khỏe hơn khá là nhiều. Về đam vật lý mà nói, Foggy khỏe hơn rất là nhiều. Dark Ranger still level 1. Really not going to see a whole lot of impact from her this game, but we'll see. We might see a couple skeletons here and there. Remind the Madman canceled his production. Rồi bây giờ thì 2 anh dừng War và 1 anh dừng Protector đang tiến lên nhà. Có thể là Foggy chỉ muốn đảm bảo là Remind nó không expand được thôi. Bây giờ cả hai bên đóng anh dừng vua với Protector ở đây. Bởi vì về cơ bản vẫn đang là hai base đến từ phía của Foggy. Và bây giờ thì cái việc mà được bắn anh dừng vua này là không hay lắm cho phía của Remind khi mà con đời nó bị cái Protector nó bắn. Và đây thì Foggy đang muốn chơi một game về lâu về dài với cả Remind khi mà liên tục chiếm những creep quan trọng và đánh quân đối quân. Nhưng mà khi mà đội hình này lên được 80 farm thì đâu đấy cái hàng tăng của Foggy sẽ yếu hơn, nhưng mà cái hàng bắn xa của Foggy lại khỏe hơn. Undisputedly Foggy, you know, he's even in the argument for best night elf in the world at times, and this tournament could definitely prove that. Foggy now lại là cái Glow of Flame bán ơi. But taking the time to go for the rat spot. Remind, can he strike with only 1 or 2 bears? Foggy has a TP, can easily go for TP đến từ phía của Foggy. 65 với 79. Thực ra thì Foggy được cộng nhiều đam hơn, nhưng mà cái con mà deal đam hiệu quả nhất là là Archer thì Foggy đang không có con nào. Hình như là 8-9 con Archer đấy. Nếu mà nó focus có thể chết được Dryad, cũng như là Hun khá là nhanh. Tuy nhiên là hiện tại thì Hun cũng đang vồ được lên đám Archer này. 57 với 71 cho phía của Foggy. Burn được hết mana, nhưng mà như mình nói là thực ra thằng Foggy nó có cần mana đâu. Nó chỉ cần giết focus được hết đám quân của Remind. Và bây giờ thậm chí là Foggy vẫn còn 4 con Dryad. Và trong Mirror như này, thằng nào êm được hết Dryad của thằng kia trước thì đánh sẽ dễ hơn rất là nhiều. Với việc là khi mà đối phương còn lại toàn gấu với cả con Demon thì thằng nào có đông Dryad nó có thể hit and run thằng kia đến chết luôn. Và những cái pha mà Dryad lao lên bắn nhau thì chắc chắn là cái thằng nào con hổ thì nó ăn rồi. Bây giờ con hổ thậm chí lên được gần level 5 nó sẽ cộng aura level 3 cho Dryad. Nên là như mình nói là đánh kiểu gì về sau quân bắn xa của thằng Foggy nó cũng khỏe hơn luôn. Kể cả full upgrade. May ra con Demonter nó sẽ cực kỳ khỏe nếu mà nó lên được level 6, nhưng mà xa quá. Câu chuyện đấy nó xa quá. Chứ còn tầm này con Demon khá là phế. Đối với những cái con mà nó không quá cấp thiết phải cần mana. Thậm chí ở đây thì con Dark Ranger nó còn cầm luôn cái Orb of Venom, có nghĩa là kể cả khi hết mana nó vẫn bắn được Orb of Venom. Bây giờ thậm chí là farm Foggy là 80-90, trong khi đó mà farm của Remind còn có 53.
khả năng cao là Remind sẽ xuống lower bracket và đánh với người thắng trong trận tiếp theo của Craft gặp Focus. Mà khả năng cao Focus sẽ thắng. Silent 75. Nhưng mà anh ạ, nói chung là Silent thì nó biết spell thôi, nên là nó mắc cái Black Arrow mà. Và thậm chí là nó deck Silent luôn. Đấy, bơ đây, lao lên mà bơ này. Thậm chí nó còn không có cái khoảng trống để mà lao lên bơn luôn. Đánh Demon với cả con hổ không dễ đâu. Mà chắc phải khá là khoai cho con Demon. Và như vậy là chết Demon từ GG cho phía của Remind, và đó là 2-1 cho phía của Foggy. Foggy sẽ là người đầu tiên tiến vào tứ kết. Yeah, honestly, as expected, but Remind put up a hell of a fight there. He's got playing very, very well today. I think Foggy wasn't even in the upper hand, maybe mechanically, but it was just strategically. He found the openings with the bottom and the Demon Hunter and made it work. Yeah, I think what my takeaway from this is Foggy struggling a little more than we expected, and Remind a little stronger than we expected, but I'm very curious what Roddy and the boys have to say about that. Thank you very much, Neil. Well, we have a lot to say about that best of 3 as Foggy đánh hay mà. The first play to make it into the playoffs. He lives up to the expectations, but boy oh boy did he have to work for it. Thought I'm gonna kick things off. Lan này không em ơi. Nếu mà tổ chức có khán giả thì phải tổ chức ở Bắc Kinh ấy. Chỗ đấy thì đông, giống như ai xem hồi Warcraft game. Nói chung là nếu mà đã tổ chức LAN cho Warcraft 3 là sẽ tổ chức ở Trung Quốc. Nếu mà có khán giả. Và ban đầu kế hoạch của ESL là làm ở Bắc Kinh cơ. Nhưng mà sau đấy lại chuyển sang Stockholm. Nên là các player Trung Quốc cũng không đi được. Nói chung là để có được một cái giải LAN là cũng là khá là nhiều khó khăn rồi. Thằng đến được, thằng không đến được. At those base trades. Was a bit worried for the Ukrainian at the very beginning, but boy do you bring it back. Nói chung là Covid nó là một cái éo ai muốn nhưng mà cũng éo ai làm gì được. Looked in control from start to finish in that final game. However, I do believe that we have an interview ready where Todd is going to have some words with the winner. Mà cái buồn là nó không kiểu chấm dứt đi, nó cứ dai dẳng sau ấy. Cái lúc mà tưởng chừng mọi thứ bình thường lại thì nó lại kiểu vẫn, nói chung là cái tình hình Covid hiện tại là phải đợi đến khi nào mọi người chán đéo buồn chặn nữa thì thôi, chứ còn nói thật là đéo bao giờ nó hết. Nhưng mà dĩ nhiên là khi mà chưa có cái kiểu điều trị thích hợp ấy thì y tế nó sẽ bị quá tải, nên là các nước thì nó vẫn chắc kèo. Cái này nó là bài toán, nó không phải của, ít ra là esports nó còn sống được bởi vì có thể chơi online, có thể giải các thứ online được. Yeah, you went for a base race, and I feel like you're one of the best players, if not the best player at base racing like this. Do you think that's the case, and do you think you're very good at recognizing when maybe you can't beat the opponent's army anymore? Because you also had a base race against Krav, actually, your first match in second game. I'm lucky that I bought Vamp Aura, so first attack I survived. Thì đấy, nói chung là để bình thường hóa thì còn, bởi vì thằng nào nó cũng phải nghĩ nước của nó đầu tiên chứ. Không muốn làm gì thì làm. Nói chung là những cái kiểu trừ phi kiểu nguyên thủ quốc gia hoặc là kiểu cực kỳ quan trọng thì nó mới, còn đâu nó hạn chế. Và kể cả thế nó vẫn phải hình như 2 tuần à? Bởi vì theo như mình được nghe từ các player Trung Quốc là cả đi cả về mất đúng 1 tháng luôn. Nó là nguyên cả 1 tháng luôn. Nguyên 1 tháng đéo làm gì, chỉ có ngồi khách sạn đấy. Không, ngay cả với bên EU nhá, có nhiều nơi nó cũng phải cấm, bởi vì một khi mà cái dịch này nó lan ấy, cái y tế nó sẽ bị quá tải.
Đồng ý là nếu mà không mở thì tất cả chết đói, nhưng mà nếu mà mở mãi mà cứ để cái con số nó tăng ấy, y tế sẽ bị quá tải. Cho nên là nó sẽ là cái tình trạng đóng mở liên tục. Cho đến khi mà có một cái gì đấy nó có thể. Nói chung là cái bên CSGO này thì tổ chức ở đây là đúng rồi. Thì ban đầu anh đã nói là kế hoạch ban đầu của USL là tổ chức cho ở Bắc Kinh mà, bởi vì là Warcraft 3 ở Trung Quốc thì nó cũng giống kiểu như StarCraft ở Hàn ấy, nên là hầu hết các giải lớn của nó đều cố gắng nó tổ chức ở Trung Quốc, nhưng mà hiện tại tổ chức ở Trung Quốc nó hốt vậy luôn. Try to do not mistakes. All right, thank you so much, Foggy. Congratulations once again. We're gonna head to a break, guys, and then we'll be right back with the next match. See you just right after this. Hello. Trận sau là Craft với cả
The DreamHack Warcraft 3 Championship is brought to you by Norton Gaming and Coinbase. Trận này là Craft với cả Focus. Craft là một player undead của Pháp. Welcome back everyone to the opening day of the DreamHack Warcraft 3 Championship, where we are getting ready to hop into the lower bracket match. Trận này thì khả năng cao là Focus sẽ thắng thôi. Undead versus Orc, Craft versus Focus, and I am joined by the one and only Remo and Carson. Both of you guys have 17 million papers. Và người thắng game này sẽ đánh với cả Remind. Khả năng cao là sẽ là một trận rematch giữa Focus và Remind. Looking forward to this game. Krav, of course, you know, he's coming into this as one of the underdogs, rather. He didn't quite make the EPT cutoff that was set up for the European region. He was below 5th position, but because 2 players couldn't make it, we have him here. He has many fans out there, and many of those are going to be glad to be seeing him here, but he's definitely going into this as the underdog. Lost 0-2 earlier to Foggy, but now it's going to have another chance. I'll come to you soon, Carson, as obviously you guys at home can let us know once more who do you think is going to win. Go ahead and place those predictions in the chat. Make sure to behave in chat as well, guys. I don't want to see double messages. Avoid embarrassing incidents, okay? But yeah, hashtag, what is it, KRA and hashtag FOC for your player, and we'll check in with you guys later to see what you guys decided upon. We're going to take a look at the head-to-head, as those graphics are already prepared as well. And Carson, why don't you talk to me? What do you expect for this lower bracket match between this Frenchman and Korean? Yeah, it's definitely going to be tough for Krav. I will not lie here. It's going to be difficult, especially the undead against. Trận này chắc chắn là khó rồi, Krav. It's a tricky one, and Focus, one of the best Farseer headhunter players in the world, probably the best Farseer headhunter player in the entire world. So that makes it quite tricky, to say the least. Obviously a very big difference as well, right, between Focus and Kraft. Kraft super excited to be here. I believe the first time he's ever traveled to an Undead giải này có Happy và X-Slot, hai đại diện mạnh nhất của Undead ở khu vực EU và có khả năng và thế giới luôn. X-Slot thì khả năng là không phải mạnh nhất, nhưng mà Happy thì là mạnh nhất ở trên thế giới luôn. Ngoài ra thì thực ra thì bên Asia thì cũng không có một A2 ngoài 120 nữa, nên là có thể nói là top 1 và top 3 Undead trên thế giới. We're going to have the picks and bans come in. If obviously anything stands out for you, mate, let me know. What do you think is the key to victory here for our underdog to somehow upset our Korean orc? Yeah, I think it might come down to hero. Focus ban last refuse. Craft ban shallow grave. Known for his tricky playstyle, his Focus ban autumn leaf. Có lẽ là Craft sẽ đánh Quick Lot, và mình nghĩ là phải đánh Quick Lot, chứ còn đánh Standard DK no hope. Echo được pick bởi phía của Focus. Chắc chắn là Craft nó sẽ phải đánh bài gì điên một tí, chứ tay của Craft đánh Standard chưa đủ trình ăn được đâu của Focus, cái đấy là chắc chắn luôn. We ended up playing on CH, Echo Isle, and if necessary, Northern Isle. I don't think that's too surprising. I had a little chat with Craft outside before, and those were the 3 maps that he also expected to play. Yeah, these are the ones we see quite a bit in this matchup. Honestly, from the orcs, normally Echo Isle is oftentimes going to be vetoed, so I wonder if Focus is trying to set up a trap there, maybe. What kind of style can you expect? Happy, you always know what you're going to get. Krav is the exact opposite. Could be anything. Alright guys, it is time for our predictions to get in, and obviously if you have any final thoughts, let us know. I guess I'll kick Predict thì khả năng cao là 2-0 Focus. Cái này thì kèo này thì không phải nghĩ nhiều. You nailed it last time, so can you do it twice in a row? I mean, that was crazy. What was it, 85 you said? Yeah, but gonna have to go with the winner here. I'm also gonna have to go with Focus. I think Focus now, lower bracket, gonna catch a second wind, 2-0. Yeah, I think I got to agree with that. I think the chat's gonna agree with that. I think that is, you know, who the big favorite is, the biggest favorite maybe we've had today so far in Focus in this matchup. I mean, you say that he nailed it. Sure, he nailed Twitch Chat, but guess what? Both Remo and Twitch Chat had it super wrong in that previous game, because yeah, Foggy ended up winning, but how close was that? It was a 2-1, and that first game,
That was Remind's game. Tweet chat EU nó vẫn khá là đông nên là 40, 60. Focus having the slight edge, the Frenchmen not representing as strongly as I thought they would. Well, 60%, so Twitch is still leaning towards Focus, which makes sense. He's had a strong year, he's been around, and he's been here a million times before. We all expect him to make a deep run. You guys have any final thoughts real quick before I throw it to the casters? Remo? 3 different wild strats from Krav, I want to see him. All right. Carson? Yeah, I think so too. Wild, wacky play, that's what we need. It's going to be a bumpy ride, apparently. Todd and Neo, have fun, guys. Take it away. It's all yours. Thank you, Roddy. The fight for survival is on, Todd. Focus or Krav? Krav traveling for the very first time in his entire life. Will he travel into the lower bracket final as well? Well, that would be a nice story, but he goes up against the Focus, who I think he would have much preferred beating a Night Elf down there in Reminds, and yeah, that's going to be a tough one for him. His best chance, the desk covered that, is probably to play some off-meta stuff. He's known for his Crypt Lords, maybe bring that to the table somehow, find a way to make it work, but it's going to be very difficult because Focus is a beast. Of course, and there he is on the upper right-hand side, one of the strongest orcs in this tournament, representing One Up Legal from Korea. It's Focus. Yeah, that's Focus. Back. Rồi, xuất phát ở vị trí 1 giờ. Orc màu vàng đến từ Hàn Quốc, đó là Focus, và xuất phát ở vị trí 7 giờ. Thân là undead màu đỏ đến từ Pháp, đó là Krav. Krav a little bit. In the winner bracket semi-final, he made Foggy work for that victory. Especially game 2 was super close. Probably closer than anybody expected. And Focus against Remind, not as strong as everybody expected. The winner bracket... Có vẻ như là Krav nó sẽ đánh BCBV, cái view mà delay DK. Sẽ có 2 phiên sớm nhưng mà sẽ delay DK. Và phía bên này vẫn sẽ là Troll Headhunter cho phía của Focus. Then Krav can easily overwhelm him. Yeah, Foggy against Krav game 2 on Tidehunters was a 32 minutes base race, so he definitely pushed Foggy to the limit, came down to the last few buildings. Obviously a Panda 5 will help you win those base races here for Foggy. Về lý thuyết mà nói thì cái build này nó sẽ đỡ pha chia chôn khá là tốt. Once upon a time always be the DK, but he's such a fan of the Crypt Lord, so a big option on that here for him. Và cũng có khả năng là Crypt Lord cho phía của Krav, nhưng mà để xem là liệu có tự tin để đánh DK Fin với cả như vậy là sẽ là Crypt Lord. Về lý thuyết mà nói thì mọi thứ nó đang khá là tốt nếu mà đánh như thế này với cả pha chia chôn, bởi vì con Crypt Lord khi mà lấy được level 3 sớm thì bọ của nó có thể gây áp lực cho phía của chôn, cũng như là nếu mà impale được đẹp nó có thể giữ được thằng Orc ở một chỗ. Về lý thuyết mà nói là những cái mà thằng Krav pick thì nó đang counter pha chia chôn luôn. Với việc là có Fin thì nó sẽ cái tốc độ creep nó sẽ khá là nhanh, và với việc là spam được xương và bọ nó sẽ kiểm soát được chôn khá là tốt. Nhưng mà dĩ nhiên là nếu mà kéo về late thì không ổn lắm. Is going for this grunt opening into Headhunters, so a little bit of an earlier creep, but then later bringing the damage. Và dĩ nhiên là khi mà đánh cái build này ấy, như các bạn thấy là đã ăn xong, đối phương đã ăn xong cái bãi xe là cây, bắt đầu di chuyển đến phía nhà mình, trong khi đấy thì bây giờ mới bắt đầu cam đầu tiên đến từ phía Undead. Nhưng mà dĩ nhiên là đánh cái build này thì phải chấp nhận là cái việc ra được hero nó chậm. The prize money in itself, like just being there gets you quite a bit of prize money, but yet being able to double that. Honestly, like you shouldn't be letting it get to you. There is a chance, but I feel like he should be prepared well enough mentally. You know, he's doing work. Obviously, one of his teammates is Starbuck, who's one of the best random player in Europe, if not the best. So he gets to prepare with him and like kind of game plan. So I think all he needs to focus on is what's his game plan here and try to stick to that. Level 2 cho phía con Facia ăn được một cái móng, cũng như là bên kia con Crypt Lord cũng ăn được một cái móng. Nhưng mà như mình nói thì Focus nó sẽ sang khá là sớm để có thể chặn được level của con Crypt Lord. Đang định ăn cái nhà Goblin, nhưng mà ngay sau khi scout thấy con Facia level 2 đang chạy xuống phía bên này thì Krav phải di chuyển về nhà luôn. Với việc là có khả năng là Facia nó sẽ vào, nó giật set giết dân. Vẫn chưa có
level 2 và để giết được một con unit của Orc bây giờ thì sẽ khá là khó để mà có thể lấy được Impale. Nếu mà có Impale thì thằng Orc nó sẽ sợ hơn. Còn hiện tại thì đang không có gì nhiều lắm để gây áp lực lên thằng Orc. Và dĩ nhiên là những cái con bọ này sẽ bị phi chết khá là nhanh khi mà cái số lượng chôn Headhunter nó cao. Tuy nhiên ở đây thì ăn được một con rùa thì cũng có thể lấy được Impale. Ôi, tuy nhiên lát hit tay ở đây đến từ phía của Focus. Tuy nhiên là pha này thì ăn được con rùa. Con rùa kia mà ăn được thì sẽ là level 2, nhưng mà pha đấy để Focus lát hit tay được, nên là cái việc lên level 2 nó sẽ chậm hơn rất nhiều. Và bây giờ sẽ phải focus vào những cái con sói này, nhưng mà có sói vẫn đang cooldown. Các bạn có thể gọi sói lại để mà nó làm mất mấy con sói ít máu, nhưng mà pha ban nãy thì chắc là phải deny bởi vì sói nó hết. Sói đang cooldown và như vậy sẽ là level 2 cho con Quiplot. Nhưng mà thực sự thì con Quiplot nó không có quá nhiều, nó phải cực kỳ cẩn thận trong Impale bởi vì nó sẽ chỉ có một phát thôi. Với cái lượng mana nó spam ban đầu để mà gọi đệ thì nó sẽ hello K. Với cái lượng mana nó spam ban đầu để gọi đệ thì nó sẽ chỉ có đúng một phát Impale rồi. We are getting there. Tier 2 tech, no Triplot expansion with that Fiend build, which I like a lot as well. A lot of early Fiends means you can deal with the wolves a lot easier. Và như vậy là sẽ là level 3 cho con Fasir. Và Fasir vẫn đang cố gắng đi di chuyển xem con Quiplot đang quip ở đâu. Và phía bên này thì với việc là ở lại ăn cái cam và lấy item của cái này thì có vẻ như là sẽ ăn được con người đá phía bên kia cho Craft và sẽ là level 3 cho con Quiplot nếu mà ăn được hết hai con troll này. Tuy nhiên ở đây có giật set nên là mình không nghĩ là con troll này sẽ thuộc về phía Craft. Chưa kể là phải lo với việc là sói nó đi cắn Fiend này nữa. Con sói level 2 nó cắn nhảy đam, lượng đam sẽ rất là lớn. Ở kia thì thậm chí là không cần dùng đến cái giật set luôn. Nhưng mà phía bên kia thì có vẻ như Craft ăn được một con sói, ăn được cả con troll nữa nên là lấy được level 3 cho con Quiplot level 2. Black Citadel và DK. Và cái vấn đề của việc đánh như thế này là con DK về sau coi nó sẽ rất là yếu. Về sau thằng Orc nó phi bất cứ con gì là chết, gần như là chết luôn. Thậm chí nếu để nó bắt được DK thì sẽ là chết luôn. Phía bên này thì bây giờ sẽ bắt đầu lên level cho phía con TC khi mà con Fasir đã lên được level 3. Craft needs a second hero, needs a tier 3. The Death Knight is coming out, so there is now some healing. And level 3 has been reached for. Rồi bây giờ thì thậm chí là cái nhà Slaughterhouse này còn bị cắn nữa thì lấy đâu ra death rồi anh, nhưng mà kéo cả ba gao ra để mà bảo kê. Ôi nhưng mà con Phin này ngay lập tức là cắn con Phin khi mà có khả năng là nó sẽ coi con sói để lấy XP, nên là cắn con Phin để chắc chắn là con DK nó sẽ phải coi để cứu con Phin. Tuy nhiên là ở phía ngoài này con Quiplot nó đang ăn được cam đỏ và lấy được thêm XP. Tuy nhiên là ở phía này thì với việc là coi mới chỉ có level 1 và Phin nó đang mất rất nhiều máu ở đây. Storm và bây giờ sẽ bắt được con Quiplot, coi được Quiplot nhưng mà bây giờ thì chắc là chỉ có chạy thôi. Level sẽ là cái chỗ XP còn lại sẽ là cho Focus và có thể là lấy được level 3 cho con TC nếu mà con Fasir đi ra chỗ khác. Nhưng mà với việc là quýt ở mid như thế này sẽ khá nguy hiểm nếu mà ở những cái chỗ mà gần nhà đối phương này các bạn thường muốn có được đam để quýt càng nhanh càng tốt. Bây giờ thì kéo con Fasir ra và cho con TC level 3. The first time he's not playing from home, we have to factor that in. Of course,
Black Citadel cho phía của Craft, nhưng mà bây giờ mình nghĩ là nếu mà không có kiểu Orc Corruption hoặc là Destroyer thì khá khó để mà cho Craft có thể combat được, thậm chí là ở đây còn lên cả Spirit Walker để mà có thể dispel được con bọ. Nếu mà tất cả mọi thứ có cho phía của bên phía Focus sẽ rất là khoai cho phía của Craft. Thậm chí là ở đây thì hai con Acolyte ra chữa nhà bị giết và thậm chí là có bị chết cả cái Slaughterhouse rồi, với việc là không mất cái Slaughterhouse, không có một con tượng, nhưng mà nếu mà không có BH thì không thể nào mà có Destroyer Form. Và bây giờ thì thậm chí là con DK level 1 các bạn rất nhiều đam, có Potion. Ở đây thì có Impale, nhưng mà pha Impale đấy không được nhiều lắm. Và dĩ nhiên là Impale Hero thì mình nghĩ là pha đấy nó muốn Impale được mấy con troll nhiều hơn để bắt mấy con troll, chứ thực ra thì bây giờ hiện tại là không có một cách nào để bắt được hero của Hawk hết. Thậm chí là ở đây con Shadow Hunter đã có và hack. Đánh Quick Lot thường muốn expand thì đâu đấy về sau có expand thì sẽ dễ đánh với cả Facia hơn, chứ còn Quick Lot một base Fin nó có thể là một cái gì đấy rất là lạ, nhưng mà nó cực kỳ khó để mà có thể triển khai với cả Orc Facia, đặc biệt là một thằng Orc ở cái tầm level của Focus. Destroyers to dispel this, and this is the DK going down. Still no healing. Như vậy là chết DK. Kể cả là Focus nó có lùi lại thì Craft cũng đã mất quá là nhiều rồi. Nó có thể về và nó creep nó lên expand. Nhưng mà thậm chí là Focus ở đây còn đang cố gắng để hack. Và thậm chí là Storm ở đây có thể giết được con Lich level 1 luôn. Và Lich không có ốp. Con chói. Bây giờ GG đến từ phía của Craft, và như vậy là game 1 khá là trông vánh. Chúng ta đợi đến game thứ hai. Như mình nói là kèo này rất khó là Craft. Kèo này thì trái bảo là dễ là Craft cả, bởi vì level về cơ bản là Craft thua Focus rất là nhiều. Thực ra là Craft là slot vớt mà. Hình như là thằng Johnny Cage hay là thằng nào không đi được ấy. In sub Lucael là thằng Lucifer ấy. Craft và Shock và Remind này. Thay thế là Romantic này, Lean 120, Colorful và Johnny Cage. EU có đúng là Johnny Cage không đi được, còn 4 thằng này đều là Trung Quốc. Lean là Hàn nhưng mà nó sinh sống ở Trung Quốc. Chúng ta mất đi 4 player. Romantic thì dạo này đánh knife khá là nhiều nên là cũng không thể nói là đại diện cho Human, nhưng mà chúng ta không có Lean 120 và Colorful là một cái rất là đáng tiếc ở trong giải này. Mặc dù là điểm thì chắc chắn là mấy thằng này thừa. Romantic thì season vừa rồi thì may ra mới đủ, còn Lean 120 và Colorful quá thừa điểm luôn. Thì thế, thì theo kế hoạch ban đầu thì rõ ràng là cái War3 thì nếu mà được làm giải thì làm ở Trung Quốc đúng không? Nhưng mà có thể là cái việc mà cả đội ngũ nó phải, bởi vì nếu mà tổ chức ở Stockholm thì cái việc đi lại cho tất cả các chỗ khác nó sẽ dễ. Nó chỉ khó được mỗi Trung Quốc thôi, còn nếu mà làm ở Trung Quốc thì tất cả các khu vực khác đến Trung Quốc nó rất là khó. Nên là mình có thể hiểu được cái lý do tại sao nó không làm ở Trung Quốc mà nó phải đổi sang làm ở Stockholm. Và dĩ nhiên là được cái này phải mất cái kia. Nói thật là ở cái tình hình Covid như thế này có giải LAN là đã khó khăn lắm rồi. Bởi vì phải hơn 1 năm rồi không có một cái giải LAN này. That makes him very scary. It means that he's doing well in all of the matchups, and well, so far, you know, he struggled a little bit against Remind earlier, but now he's looking like he's on form again, and he might be able to get his rematch. We are one map away from the winner bracket semi-final rematch. Focus could get revenge in a long way through the lower bracket into the top 8, where many people expected him here. Craft actually was a little bit talk of the town. He was
the underdog of some of the Korean players. They were respecting him a lot, but mostly in the matchup versus Night Elf, not so much versus Orc. Has to step it up a notch. Yeah, historically, I think Krav has always been excellent against human. Against Night Elf, it's been a trickier matchup. He was really good with Gargs, but then as players got better against that style, he kind of had a harder time because obviously, you know, he's a Creep Lord fan. You can't really go Creep Lord much against Elf. He tried to make it work for some time, then kind of gave it up. But I think against Orc for some time, also he was doing okay, but that was on the previous patch when Creep Lord was stronger and you could set up the export all the time. Before the Farseer Headhunter era started to get into full strength, which really completely disabled those Creep Lord expansions for the most part. I was about to say the same. Like, the Farseer is really the demise of Crypt Lord versus Orc. You can control him so much, the levels are delayed, the expansion is basically impossible. I'm curious if on a different map he's trying to go for that expansion now, because on Concealed, I don't want to say it's impossible, but it's really, really, really hard. That goes for every race on this map, because the expansion is just so well protected by creeps. This is going to be the question for map 2, I think. Krav needs to get a little bit of momentum going, you know, like if that guy can manage to, I don't know, fast expand or even set up any expansion at any points, he's in his comfort zone. He loves having more bases, he loves having big armies, he loves frost worms, you know, like ducks fly together. How about frost worms? They fly together? Usually they fly solo because they're either too expensive or die too quickly, but true. I think for a lot of players, especially when they break out, they're oftentimes really, really good with one hero and a couple of units because they're so strong in their micro department. For Krav, I would say it's almost the opposite. He gets really strong if he has a lot of units, when he can build the quad crypt and go into this absurd amount of gargoyles. But hey, rồi game thứ 2 giữa Focus và Craft ở trên NGUYEN, và ở đây xuất phát ở vị trí 11 giờ orb màu vàng đến từ phía Hàn Quốc, đó là Focus, và xuất phát ở vị trí 1 giờ đó là Anet màu đỏ đến từ Pháp. Đấy là Craft. Map này thì Quick Load Expand, map này gần như là chắc chắn sẽ là Quick Load Expand. Nhưng mà gần đây mình thấy là mùa 20 nó đánh Dreadlord Expand, và Dreadlord có vẻ hay hơn là Quick Load, nhưng mà chúng ta phải xem. Bởi vì cái việc tại sao mà các player Undead nó không đánh Quick Load Expand nhiều với cả Orc nữa là bởi vì cái trò Facetron. Facetron cộng với việc là đời 2 nó lấy thêm con Firelord nó đẩy thì gần như là nó hủy diệt cái trò Quick Load Gauntlet Expand luôn. Chứ còn cái patch trước khi mà con Quick Load nó bị nerf ấy, thì Undead nó spam cái bài Quick Load Expand này cực kỳ nhiều với cả Orc. Ultra cheese strats like a Lich Ghoul Rush or something. He's sticking to his guns, and I really like that because that shows his confidence. He knows the early game on Concealed wasn't really his, but he also knows that was not my map. Echo Isles is my map, and on Echo Isles I'm going to show you how it's done. Tuy nhiên là ở đây thì có một pha scout đến từ phía của Focus, và ở đây thì Focus có vẻ như fast tech. Oh my god, he's going for that Firelord push, isn't he? He's expecting this expansion. Và ở đây thì tech nhanh đến từ phía của Focus. Và có thể là trong lúc tech thì mới bắt đầu đóng BB và BM. Lên đời 2 sớm này thì sẽ có, ở đây thì mua con Chôn Shadow Priest. Và ở đây thậm chí là Focus còn đang định block, nhưng mà có vẻ như là hơi chậm đến từ phía của hơi có thể là lúc đấy là Focus đang macro ở nhà, con Pion đã vào vị trí để mà có thể block con Chôn đấy, nhưng mà hơi chậm một chút. Và đấy, nếu mà giết được cái con Chôn Shadow Priest đấy thì sẽ khá là tốn nhiều tài nguyên của Craft. Và ở đây thì BB và BO cho phía của Focus và không hề có BM. Chưa hề có Lumber Mill cho phía của Focus được đặt xuống, và như vậy là mới chỉ có fast tech và hai con sói ngay lập tức vào cắn expand. Vào đây thậm chí là dụ những cái con creep chói. Cái cam chói này khá là khó chịu đối với những cái người mà định chạy xuống expand, bởi vì nó có hai con Murloc chói, và dĩ nhiên là nó có cả hai con Murloc bắn độc nữa.
Dĩ nhiên là với việc là có được con Chôn Shadow Priest sớm thì và như vậy là với việc có Chôn Shadow Priest, hai con sói sẽ bị dispel khá là nhanh, và ở đây thì trừ phi là Craft lỗi, chứ còn với từng này unit thì không có một cách nào để mà cho Focus có thể lát hit được luôn. Trừ phi là Craft là lỗi. Và có thể đang cố gắng dụ để mà cho con Farseer lại gần, nhưng mà Focus đứng khá là giữ khoảng cách khá là tốt. Và bây giờ thì con Acolyte sẽ chạy xuống để mà expand. Mình nghĩ là cái việc expand bây giờ sẽ không khó lắm cho Craft, nhưng mà lát nữa để mà đép được cái expand thì sẽ khá là vấn đề, khi mà bây giờ đã chuẩn bị lên đời 2 cho phía của Focus, cần thêm một ít thời gian nữa. Và Focus đang có rất nhiều tài nguyên và rất nhiều phương án để mà có thể chặn cái expand này. Và thậm chí là Craft còn không đợi cái Ziggurat và phải đóng cái mỏ luôn. Ở đây một BE cho phía của, và như vậy là sẽ là Shadow Hunter cho phía của Focus, 2 BE. Lại gần quá, nhưng mà pha đấy con Cryptop nó cũng không có quá nhiều unit để mà nó có thể tự tin là sơ được. Có vẻ như là Focus cũng không muốn kiểu ép, gây quá nhiều sức ép vào cái expand này, mà sẽ chỉ đá qua bằng con Farseer nhiều nhất có thể. Và sau đấy sẽ kiểm soát map bằng tuy nhiên là ở đây thì sẽ Impale Surround được đến từ phía của Farseer. Như vậy là sẽ làm mất một cái TP. Và Focus sẽ đánh khá là nặng về creep khi mà có thể kiểm soát được hoàn toàn map với việc là mắc được Wind Rider như này. Hoặc là mắc Rider, nhưng mà mình không nghĩ là mắc Rider là tốt khi mà nó có creep lot. Mình nghĩ là sẽ lên ít nhất là vài Wind Rider để kiểm soát bản đồ, bởi vì với việc tech chậm đến từ phía Craft thì sẽ không có, thậm chí ở đây là Focus còn vào cướp cả con Chôn Berserker. Như vậy thì gần như là không có anti-air đến từ phía của Undead. Ở đây thì không lát hit được. Tuy nhiên là pha đấy nếu mà surround thì sẽ hơi khó, bởi vì cái Impale Duration stun của nó không nhiều, tuy nhiên là ở đây hack. Đây có ở đây hơi ít unit để mà có thể sơ, và chưa kể là hai con gao máu khá là ít rồi. Tuy nhiên ở đây không hề có TP đến từ phía của Focus, nhưng mà phải cần nhiều unit hơn thì mới surround được. If Craft had this Berserker here, he might just have like impale attack something to just push Focus back, but now getting that steel away. Đúng, giải này là DreamHack tổng luôn đấy. Nhưng mà đừng hỏi tại sao không có một số player nhá, bởi vì hình như Nguyễn và Vẹn nếu tôi nhớ không nhầm là Fanboy 120 đúng không? Nhưng mà về cơ bản là nhớ là mấy thằng Trung Quốc không đi được giải này, bởi vì giải này giải LAN. Tổng thời gian cả đi cả về của chúng nó là tầm 1 tháng để sang Thụy Điển, nên là và đi về, nên là nhiều thằng bọn nó không muốn mất cái thời gian đấy, bọn nó còn stream các thứ nữa. Nó là 1 tháng không làm gì, chỉ ngồi khách sạn thôi. Nên là nhiều thằng cân nhắc nó không đi. Like there's 4 Wind Rider here as Tier 2 only now started. He's trying to sneak away, but he doesn't have Town Portal, remember, by the way. Yeah, nobody has a Town Portal anymore. Hex, Focus Fire, and the critical mass of Wyvern almost reached. Với đây thì với cái số lượng mà dùng Impale luôn. Tuy nhiên là bây giờ thì với việc là có 4 con Win thì thằng Orc nó làm bố rồi. Có hack không? Oh, that's the disaster. Once again, no coil trying to save himself into the safety of the towers, but it might be too late. No, the regen on Blight. What a blessing for Craft. He's chasing with the wolves, but the creep lord. Sống rồi. Tuy nhiên ở đây shop sẽ bị phá và toàn bộ những cái nhà bên ngoài sẽ bị. Game này thì kèo này thì tôi đã bảo dễ cho Focus mà. Kèo này cực kỳ khó cho Craft luôn. Oh, the Fiend comes out on the wrong side again. That's gonna get caught and sniped. The Crypt is too far away from the tower, so he can just get attacked and sieged all the time. Even if you repair, Acolytes would get targeted. That's an unfortunate mistake, and Tier 3 Focus feels really. Tier 3 cho phía của Focus, bây giờ có một con Rider để mà có chói chưa? Có chói rồi.
Sao lại nhanh xem Chameko xong trận này là focus với Remind mà. Ui, còn lâu mới đến bảng B ông ơi. Xong một bó 3 nữa nhá. Yên tâm là tôi đã bảo kể cả có 2-0 hết thì cũng phải đến 3 giờ đánh bảng B nữa. Bây giờ mấy giờ rồi? Bây giờ là 22 giờ 15. Chúng ta còn một cái bó 3 nữa. Sau đấy thì chúng ta mới đến bảng B. Và bảng B là chúng ta có 4 cái bó 3 nữa. Các ông yên tâm và xem hết. Mà thực ra thì nếu mà bình thường thì tôi không cắt được đâu, nhưng mà bởi vì hiện tại vẫn đang làm ở nhà nên là thời gian tương đối là thoải mái. No crypt was up until a second ago, and Krav has one single fiend. So even if he gets web here, he will only be able to. Từ từ đã, con pha không có hai tầm gì à? Phải được ấy. Really threatened that here for a second. If he had an impel, might have been able to actually kill it. I don't know, man. I look at these wyvern and I look at the ghouls, and then I look again and the ghouls are gone. So holding us around, I'm not too sure if that's possible. You're looking at the supply, aren't you? That's what a legendary player. Slot vớt mà. Trong cái số vớt slot đấy thì chất lượng nhất chắc là có thằng Remind. Insub cũng được, nhưng mà nói chung là Insub, Crab, Lucifer, có cả Sốc nữa. Sốc với cả Remind. Trong số mấy cái slot vớt đấy thì có Sốc với cả Remind. Bởi vì Sốc với cả Remind hình như là suýt soát để có điểm. And we go into overtime, I guess. Focus has done so much damage. Honestly, he could just pull back and drop a tiny at his expo and still be like so far ahead. But he's still choosing to siege more. And yeah, he's gonna go back to 50 supply with the next win riders. Trận này hấp diêm mà, trận này xác định là hấp diêm mà. Against the tier 2 undead. It's kind of the dream. It is. It's so much damage and it stacks. So Garg's out now. He's gonna get a quick pickup, maybe even two. One of Kraft's favorite units, and he gets one or two. One Garg for two Wyvern. Two Gargs for two Wyvern. Still a decent trade. Yeah, definitely. You wanna lower that count here. I wonder if he's gonna stay. Yeah, he's just staying on Garg. Về cơ bản là Focus vẫn ở đời 1 nhưng mà quên, ở một base nhưng mà cái lượng đam mà Focus gây được nó đã quá nhiều. Hình như là Focus nó còn chưa động vào một cái creep nào. Từ hôm nay là nó chỉ đi giết unit của thằng Undead rồi. Mấy ông Trung Quốc ở nhà hết. Chính xác. Anh đã bảo rồi. Cái tổng thời gian bọn nó không muốn tổng bởi vì nó là 1 tháng ngồi không. Mà nhiều thằng nó còn stream nữa. Nên là nếu mà tính toán về cơ bản là toàn mấy thằng đấy cũng không phải là những cái thằng chưa được đi event bao giờ, cũng chưa phải là chưa thắng giải bao giờ, nên là không ham hố lắm. Mấy cả Region Asia thì lúc nào cũng có giải mà mỗi đội giải on thôi, dĩ nhiên rồi. Nhưng mà rất nhiều trong đấy chúng nó còn stream nữa. Đấy là cái đấy là 1 tháng ngồi không á. Chưa kể trường hợp sợ chết, nhưng mà mình nghĩ là cái đấy thì chắc ít hơn. As long as he's able to make it to 80 supply, I think he's still in it, to be honest. Exactly, and he's not going like fully into Gargs. That was just to defeat the first wave. Now he's switching into Fiends, and that's the right choice. It's actually quite impressive how good Krav got with stuff like Cryptlord when he was just a Reign of Chaos player. Giải này á, giải này price pool đâu có thấp, giải này price pool nó còn cao hơn với cái giải của Trung Quốc là cái chắc. Nhưng mà dĩ nhiên là nếu mà tính về kiểu kinh tế mà nói thì làm đánh giải gần như là không bao giờ cao bằng stream. Nếu mà nói về kiểu kinh tế chắc kèo thì dĩ nhiên là stream thì bao giờ sẽ chắc kèo hơn. Nhưng mà ngay kể cả thế nữa, nhưng mà bây giờ với cái tình Covid thế này, nó bảo là nó sợ chết nó đéo đi thì cũng dễ hiểu mà.
Có phải mạng của mình đâu mà mình ấy, còn nó bảo nó sợ chết nó đéo dám đi thì cũng đúng. Bây giờ cả năm nó đánh online, nó ở nhà nó vẫn kiếm được tiền, trong khi đấy thì bây giờ đi ra ngoài một cái nó dính. Chưa kể 1 tháng ngồi không. Nói chung là Two is on the other foot, and now it turns around once again. The Crypt Lord, he used the coil, the cooldown is off, but is it enough? Beatles chasing the Fastia. And I guess this goes on for a little longer. I mean, Trump needs to scout that there's an expansion, I guess. To be honest, this army is not supposed to. Nói chung là nếu mà ở một điều kiện bình thường thì làm đéo rằng là không đi. Nhưng mà hiện tại chúng ta đang ở một cái điều kiện nó đéo bình thường. Vấn đề là chúng ta đang ở trong một cái tình trạng éo bình thường lắm. Và đéo biết bao giờ nó về bình thường. Cái đấy mới là cái buồn. Of course he will spend a little bit, but he's not approaching tier 3. He never has the lumber for that. So yes, where is his ghouls? He has 3 ghouls in the main base. That's not enough. Get like 2 more and go tier 3 and then bank a bunch. Thực ra thì giải này còn có Moon, còn có Focus, còn Hitman. Dĩ nhiên là thằng ngay kể cả là thực ra thì LImôN đi thì khả năng cao là có thằng LImôN sẽ chặn được thằng Happy, chứ còn về cơ bản thì thằng Happy nó có sợ thằng nào đâu. May ra thì có thằng LImôN thì là được kiểu fan vote cao là khả năng chặn được thằng Happy, còn ngoài thằng LImôN ra thì hầu như là làm gì có thằng nào kiểu dĩ nhiên là có, nhưng mà kiểu vote lượng vote nó không cao lắm. Có thằng Moon nhưng mà về cơ bản bởi vì thằng Happy nó đánh cái matchup VS nay em khỏe quá thì là Moon mình nghĩ là đánh thì cũng 50-50. Nói thật là ngoài cái trường hợp có thằng LImôN ra thì làm éo có thằng nào cản được thằng Happy đâu. Nhưng mà đấy là về lý thuyết nhá. Còn về thực chiến thì không biết được. Yeah, I don't think he should have ever gone for guards. That's the problem. If he had just made fiends, now he would have like a, you know, maybe 5-6 fiend counts. Moon vs Happy ai thắng á? I think like once you have 2k, you definitely should break. Moon vs Happy thì nói chung là lâu lắm rồi Moon không gặp Happy, bởi vì thực ra thì nếu mà anh em xem stat trên War3 Champion thì anh em có thể dựa vào cái đấy, chứ còn lâu lắm rồi. Còn nếu mà tính đánh giải thì chắc là Happy hơn. Nhưng mà thực ra thì từ lâu lắm rồi hai thằng này nó không gặp nhau đâu. Cái War3 Champion season gần đây nhất thì thằng Happy nó lại không chơi. Có Moon thì thằng Happy nó lại không chơi. Start trên ladder thì mình không nắm rõ lắm. Còn thực ra từ lâu lắm hai thằng nó có gặp nhau đâu. Yeah, that slaughterhouse, I called it earlier. Probably should not have been there, but he didn't have any space elsewhere. Oh, look at this. To make it at the time, that's so much damage with them on spares as well. Another fiend going down, every single one is supposed to be a savior for another web. Chính vì chúng nó không gặp nhau thế nên là người ta mới mong cái giải ONLAN ấy chứ. Gọi để gặp nhau là thứ nhất, với cái điều kiện tốt nhất là thứ hai. Chứ còn nếu mà bọn nó gặp nhau suốt thì eo em mong làm cái gì. Nếu mà cả hai thằng đều ở EU thì gặp nhau suốt như cả Foggy với Happy thì bây giờ có ông nào kiểu mong chờ Foggy với Happy đánh nhau ở cái điều kiện tốt nhất đâu. Hai thằng cùng Reason thì nó đánh nhau suốt ngày. Chủ yếu người ta mong giải LAN để những cái thằng kiểu không cùng Reason nhau gặp được nhau đánh được với nhau ở điều kiện tốt nhất. Cái mà cực kỳ thiếu ở trong thời kỳ Covid hiện tại. Ôi, Focus, Fit à? Level 5 Queen Lord này, Fit, đéo Fit kinh thế. Yeah, the flying XP tomes, Neo, that's what they're called for. Reason, and he keeps on making them. There's not even going to be a transition out of focus. Even though there is somewhat low tech from Krav, as in he only now reached tier 3, and I mean barely. Điến vãi đi. Thực ra đánh Winner cũng ok, nhưng mà cần có một con TC để disable được để disable được Fin, chứ còn đánh Mark Win với cả Mark Fin thì nó không có hope lắm. Chủ yếu là Nganet nó sợ con TC ấy. Còn con Shadow Hunter thì không sợ lắm. Anh nghĩ đối thủ truyền kiếp của Moon là ai? Thứ nhất là truyền TR nhá. Thứ hai là
Chuyển kiếp nghe là hơi căng, nhưng mà nói chung là nếu mà ai xem War3 từ những ngày xưa thì Moon với Ruby hoặc là Moon với Sky, nói chung là Moon thì xếp vào tầm huyền thoại rồi. Thì đấy. He has enough economy for a lot of things, actually. Could even go fortified and then try and base race a little more with some raiders. Obviously, for one of the worst map for it, though. Undead thì chính ra không có một thằng nào nó kéo dài được trong một thời gian quá lâu, nên là cũng nói chung là huyền thoại thì Undead thì cũng có nhiều, nhưng mà không có một thằng nào nó kéo dài được như kiểu Moon, Ruby với cả Sky. Nó là thay nhau nhưng mà nó ở một cái khoảng thời điểm khá là ngắn. Not bruised yet, no concussion yet, but very well end up with one. Close to level 5 fast. Hiện tại thì Moon chỉ có gặp 120 là nhiều, mà mấy lần gần đây thì 120 đều thắng. Fit vừa thôi. Đủ mà 21 là fit vừa thôi chứ. Fit thì cũng fit vừa thôi chứ. 5-3-1. Bây giờ cả hai con kia 5-5. Dĩ nhiên là Focus nó vẫn chưa thua, nhưng mà nó tạo điều kiện để thằng Craft nó có thể comeback, bởi vì nếu mà thằng Craft nó lên được cả Banshee các thứ nó đẩy thằng Focus, nếu mà nó chỉ thuần win nó không đỡ được luôn, bởi vì nó còn có cả card miss của con Banshee so với Phin thì nó cao tầng cứng win nữa. Mà Craft nó có expand thì chắc chắn là Phin nó cũng full upgrade rồi. Tiếp theo thằng Craft nó mà đẩy thì chưa chắc thằng Focus nó đỡ được đâu. Fit thì cũng fit vừa đấy chứ thì tệ. Fit cưng ấy. Might be a good idea, but also he's very squishy on level 1. Creep speed for the turtles is better for focus, I guess, with all the wyverns. But I'm really happy we showed this match on the main stage because it shows Focus nó từ mấy cái pha nó dive thẳng vào nhà Undead mà nó không có TP các thứ là đã thấy là nó kiểu chắc thắng mẹ rồi. Thằng này ăn thì đéo được mình thì đéo nào. Đéo đánh cẩn thận để win xong game mẹ đi, còn đánh với cả thằng Remind. Bây giờ thì nó không phải là thua, nhưng mà cái game nó trở nên khó hơn rất là nhiều so với ban nãy. Việc dễ không làm. Việc dễ thì lại thích quá, thì lại dễ quá lại đéo thích. Lại thích đi làm việc khó. Oh my god, if he can catch the Wind Riders, did he TP in the top left? He has to. No, defensively. It was kind of scary, to be honest. Yeah. Like you do that and then a wild Torrent Chieftain appears. Ở đây thì không có TP nhá. Thằng Focus không cầm TP luôn. Okay. This is still not over. But the main base should expire soon, but I guess only for Focus, because Craft was harassed so much. Như kiểu là thằng Focus cảm thấy nó bị thua, thằng Craft làm tự trọng nó bị tổn thương ấy. Nó đâm nó kiểu nếu mà nó không kiểu đấm chết luôn mà phải kiểu lui về là kiểu làm tự trọng bị tổn thương ấy. Kiểu tại sao mình đánh với thằng này mà mình lại phải làm gắng ấy. Trận này Craft mà thắng thì nói chung là trình thằng Focus thì vẫn hơn, nhưng mà tự dưng nó làm cái game khó ấy. Với những cái mà nó làm được ở early game thì tự dưng nó làm cái game nó khó vãi đái. Bây giờ thì rất là khó để mà nó có thể đánh được cái đội hình này với việc là toàn win luôn. Bây giờ nó đang cố gắng để full upgrade Wind Rider để nó có thể phi chết càng nhanh càng tốt. Và về cơ bản là nó cũng không có quân bộ để mà không có cái gì ở bộ để mà impale nữa. Nhưng mà với Coi level 2 và Nova level 1 thì con Facial với con vâng, level 3 Impale nhá. Thế nên là đâu đấy con SH với cả con Facia cũng có thể oảng. Ui dồi ôi, dính một khi mà dính cái Frost này chắc chắn phải đánh nhau rồi. Ui, còn bị web như thế này, sau đấy có bị cả miss nữa. Nói thật là ngay kể cả là mình nghĩ là Craft nó dưới kèo thì mình nghĩ là cái combat này đang lợi hơn là thằng Undead.
Bởi vì cái việc mà khi mà Win Rider nó bị web ấy, có nhiều con nó web quá xa. Nhiều khi các bạn muốn focus down nhưng mà nó không thể với tới để mà focus được khi mà bạn right click. Chưa kể là có cả sự giúp đỡ của cái chòi phía đằng sau nữa. Crit is 5.6, Death Knight is almost level 4, and Lich almost got an entire level again. 5.7 Level 3 Crab with 5.7 Crit, level 4 DK, Lich level 3. So insane now, level 2 unholy aura. Good luck chasing this army now. On the other side, level 2 Nova, and what a smart decision by Kraft to go for Frost Armor to diminish the damage even more. I thought, okay, yeah, the armor up. Trận này bây giờ thằng Focus là thằng khó vãi lìn luôn. Với cái đội hình này thằng Focus nó muốn thắng khó vãi lìn luôn. Bây giờ kể cả nó muốn thắng nó đã thắng được luôn. Forgetting about that Kodo Beast, that's gone as well, and for the first time in this game after 23 minutes, Kraft the underdog has the supply lead. Nhưng mà số lượng phin bây giờ 1, 2, 3, 4. Nhưng mà số lượng win đang cao hơn nhá. Bây giờ có thể là cơ hội để Focus win nếu mà có thể giết chết được những cái con phin này đủ nhanh. Nhưng mà bây giờ thì cái miss nó sẽ là một cái gì đấy nó khiến Win Rider cái lực focus của Win Rider nó yếu hơn rất là nhiều. Ở đây thì cố gắng lao lên 6 ulti Quiplot, nhưng mà mình nghĩ là nó sẽ để mana chứ cái ulti của Quiplot chưa thực sự cần thiết lắm. Lao lên để focus vào mấy con Banshee này, nhưng mà bây giờ phải đổ nhà, nó lại thành game đổ nhà. Nhưng mà 45 cho phía của Focus, xong kia đến 64 cho phía của Kraft. Và chưa kể bây giờ gọi được mấy con bọ level 3 nó cắn đầu nữa. Bây giờ Focus phải làm cách nào giết được 4 con phi này trước, nhưng mà với việc là quân nó bị cast miss, Focus bị mất rất là nhiều dam, và chưa kể là ulti của con Quiplot bây giờ sẽ được bật. Nó sẽ gây thêm một ít dam nữa. Nhưng mà theo thời gian thì nó sẽ là nhiều dam. GG cho level Focus. Đi con mẹ bán độ. Đi con mẹ bán độ. Thế nào thế? Chúng mày đang cậy, chúng mày đánh theo giờ hành chính nên là chúng mày hành tao đúng không? Chúng mày biết bây giờ ở Việt Nam là mấy giờ không? 22 giờ 32. Oh man, what a play by Kraft. The resiliency from this man. We take a look at some of the highlights of this game because there were plenty. Chúng nó cậy, chúng nó đang ở Thụy Điển, chúng nó đánh theo giờ hành chính, chúng nó hành tôi. Cay lắm. Which was actually quite slowed down, but yeah, Kraft picked up momentum very early because he got level 2 pretty easily and then forced the town follower, which is really the dream here. You need to achieve that, but after that, I want to call it poor SimCity. You know that Crypt could have been a little bit further to the right, and now the towers would have been shooting. That poor SimCity. Dẻo hiểu sao thì cái game này nó ép như thế early game, nó chỉ cần lui về đánh cẩn thận thôi. Remake every building at the expansion. And Focus, these attacks, they were doing a lot. Look, 77 supply to 53. The soup actually lied this series. It did for the longest time, but in the end, when the undead soup, they didn't lie, just the orc soup. And this hero kill on the Shadow Hunter, that was the turning point, I think. That was the first time where Kraft really got momentum. And then in the end fight, of course, if you face an ultimate, if you face Impale level 3, if you face powerful coils, the undead heroes really carrying on top of these fiends. Congratulations, Kraft. That is probably... You just won a map, though. Yeah. I mean, still, this is probably one of the best... Break out the champagne. Yeah, I guess so, right? This is probably one of the proudest moments of his career, even though it's just one map. But it's one map on the highest stage of Warcraft, like ever. Absolutely. We're going to head to a break, and then we'll see the conclusion of this epic series. See you guys right after this. Tôi phải đi đái phát. Nếu phải chấp nhận được.
The DreamHack Warcraft 3 Championship is brought to you by Norton Gaming and Coinbase. EU công nhận vaccine của China không á? Chịu! Sao biết được? Còn vấn đề đấy nữa. Cái đấy thì chịu. Ui, thế thì nó là mắc tù luôn. Bởi vì ở Trung Quốc thì chắc chắn là gì? Tôi nghĩ là chắc nó còn có luật kiểu nếu mà đi tiêm vaccine của thằng khác sẽ bị đánh điểm công dân tệ hay thế nào luôn. Tôi thề bọn Trung Quốc chuyên gia có trò đấy. Thế thì nó còn khó hơn lên rồi. That's some proper shadow boxing here, that intro from Crab, I'll tell you that. I'm impressed with his technique and the movement. And in the game, that was the case as well. Except for that SimCity that put him in trouble, honestly, he stayed very patient. It would have been so easy for him to say, crack under the pressure. To be like, all right, I've had enough. I'm just going to chase you out too far and then lose everything. No, he just stayed in his base for the most part, stayed really patient. You know that later on this army of Wind Riders is just not as good as, you know, most regular armies. And Focus, I really wonder exactly where his mistakes laid. Bác sĩ Trung Quốc ở Sinovac. Another town portal, and then when he went for a deep dive in the base, he should have TP'd out before he lost too much. Maybe something like that. It's really hard to tell because it felt like he was playing well overall. It's just that Crab was. Giờ ai chơi human hay nhất? Hiện tại thì chắc là Chamieko. It just wouldn't go down. Exactly, like a wall, an undead wall, a bone wall, one might say. So okay, here we go. I love that Crab was going for that temple, by the way. That curse, that anti-magic. Nói chung là các ông phải hiểu là bây giờ mà làm được một cái giải LAN đã là khó vãi lìn rồi. Bởi vì nó rất là lằng nhằng. Cái vụ, riêng cái vụ, bây giờ cái vụ các ông đi máy bay xong rồi các ông xuống máy bay nó đã lằng nhằng vãi cả đái ấy. Nên là hầu như những cái lựa chọn an toàn là làm giải on hết. Chắc một năm bây giờ chỉ được có vài giải LAN. Ngay cả những cái game lớn, một năm nó chắc chỉ được, còn không được đủ trên đầu ngón tay, mà chắc chỉ 1 đến 2 cái. Mà phải đánh không khán giả. Nếu mà đánh có khán giả thì là tùy vào ở từng nước nó mới cho phép. Chứ còn cái này nó không phải là vấn đề kiểu đấy nữa, mà nó có liên quan đến chính sách của chính phủ các thứ. Bây giờ nó bảo éo được tụ tập thì bây giờ các ông làm được gì? Cái này nó vượt quá tầm của esports rồi. Sao không thấy Infi và TS đánh giải vậy? Chứng tỏ ông lâu không xem đúng không? Hai thằng đấy stream full time từ lâu rồi, không đánh competitive nữa. Rồi sẽ là lần này vẫn sẽ là build BCBV đến từ phía của Craft, trong khi đó thì phía bên kia sẽ là
chôn Headhunter đến từ phía của Focus. Thực ra thì nếu mà không có Covid thì các giải LAN chính là vẫn là bên Trung Quốc tổ chức mà. Nhưng mà đúng là nếu mà không có ESL nữa thì về cơ bản là chúng ta không có LAN ở khu vực nào. Bởi vì là tất cả những cái event khác ngoại trừ DreamHack là đều ở Trung Quốc hết. Mà hiện tại thì chính sách của Trung Quốc nó đang khá là nghiêm ngặt cái vụ Covid. Ngay thậm chí kể cả là Warcraft game bọn nó cũng làm ở Trung Quốc từ mấy năm vừa rồi thì cũng có khả năng là lại phải làm online. Có nghĩa là offline hai đầu cầu Hàn Quốc và Trung Quốc cùng lắm là nó sẽ làm như thế, chứ còn bọn nó không offline được. Nhưng mà tôi đã bảo rồi, cái đấy thì mình có làm được gì đâu. Ngay kể cả cái việc bây giờ tôi muốn đi chơi một nước nào đấy cũng còn nói chung là xa vời vậy. Thì bây giờ nhắc đến cái việc đi chơi du lịch nước ngoài, nó ngày trước thì nó đơn giản, bây giờ nó xa vời vãi cả đái. Covid nó thay đổi tất cả các thứ, phải làm quen với nó biết làm nào. Nói chung là xem được vài game thì nó cũng, mặc dù là mình nghĩ là Mirror thì vẫn khá là ok, bởi vì nó không thay đổi nhiều lắm so với ngày xưa. Và thực ra thì bọn nó stream thì bọn nó vẫn đánh, về cơ bản là bọn nó vẫn ladder mà, chỉ là bọn nó không kiểu tập trung trên giải phân tích đối phương hay như nào thôi. Hai thằng cả Infi và TS vẫn Grandmaster trên World Champion hay sao mà. Chứ ngay kể cả đến Group B nó vẫn là Grandmaster trên World Champion, chứ không phải là nó hoàn toàn phế. Và với cái lượng EXP mà bọn nó có được từ những cái năm tháng bọn nó thi đấu thì Chamico làm sao mà bắt kịp được cái chỗ đấy. On Craft, you have to have a better solution against this than on Concealed. Otherwise, it's the same game. Cái kiểu của Chamico thì nó nặng về micro quá. Thằng Chamico nó nặng về micro quá, nhiều lúc nó hơi cương quá. Thằng Sốc cũng thế, hầu như thằng Human là Hàn Quốc cũng thế. Ngày trước thằng Refisal cũng thế luôn. Human từ trước bây giờ chỉ có bọn Trung Quốc đánh hay. Nó phải nhây nhây, nó phải hơi nhây nhây một tí. Còn đánh cương và nặng micro thì hầu như là không có thằng nào thành công. Nhưng mà đặc điểm của mấy thằng Human Hàn là thế. Thì tôi đã bảo trước là theo lịch là sẽ đến sáng 3 giờ sáng mà. Tôi đã bao giờ phủ nhận cái đấy đâu. Ngay cả lịch trên Wikipedia nó cũng ghi là nó ghi cả Indo Time China luôn mà. Nó sẽ rơi vào độ tầm 3 giờ sáng. Thế nên là tôi mới bảo là bọn thằng Crab với cả thằng Focus nó đang chơi giờ hành chính, là nó muốn hành tôi là như thế mà. Tầm này ở Stockholm là mấy giờ? Tôi không tiện ôn tab, nó sẽ thay màn hình. Ông nào đang tiện không làm gì thì ra web Google. Tôi ở Stockholm, Thụy Điển bây giờ đang là mấy giờ? Hộ tôi phát để tôi biết được là mấy thằng này nó đang cù nhây ở múi giờ nào. Nhưng mà khả năng cao là hiện bây giờ là đang sáng, sau đấy thì chiều đánh bảng B là đẹp. Đấy là theo suy luận của tôi là như thế. Còn ông nào đang không làm gì thì sốt tôi thôi mà. Ở Stockholm hiện tại đang là mấy giờ? 4 giờ 45 chiều. Thế là bọn nó nghỉ một tí, sau đấy bọn nó đánh nốt buổi tối. Thế là trong buổi chiều bọn nó sẽ gói gọn bảng A, sau đấy tối bọn nó đánh nốt bảng B. I think that'd be a little bit early for that to be there, but yeah. Yeah, Focus wants to go creeping as well. You see that as he picks Endurance Aura first. Craft, of course,
on concealed, he went for that big red spot, got intercepted there. Here, not as big of a camp, but he wanted to go for that lab, focus sharks around. DK is ready for the coil though. So everything is a little bit better. Let's go for the surround. If he can get close enough. Okay, he couldn't. Everything seems a little better for Kraft than in game 1. Like, no slaughterhouse, cancel, or pressure. Tier 3, a lot quicker. Quay trở lại game. That's the biggest one. Facia level 3, TC 2. If you can make it to Viplot 2.5, DG 1. smoothly, you're doing really well. Game này được cái là thằng Kraft nó không bị cancel mất cái slaughterhouse, nhưng mà về cơ bản là focus nó vẫn đang có khá là nhiều creep. Và ở đây thì con Facia nhìn thấy là Kraft đang định ăn cam đỏ. À đâu, thực ra là cho sói đi scout thôi. Scout trượt rồi bạn ơi. Đây, đi trượt xuống thôi. Nhưng mà mình nghĩ là sẽ chậm hơn một tí và Kraft sẽ kịp ăn được con to. Nhưng mà có 2 con Phím máu đỏ và với cái coil level 1 mình không nghĩ là sẽ cứu được. Có block được không? Block được thì là cứu được ấy. So với coil còn nhưng mà đéo block được. Bây giờ còn ngoài tầm coil đấy. Pha đấy 2 con Phím block được rồi, nếu mà không chặn không cho con Facia đi lên xong rồi coi con Phím gần nhất là chạy được. Nhưng mà quả đấy lại để lọt con Facia này nào. So I would assume he's going to transfer that there eventually. It's actually great for all 3 heroes Kraft is going for. Yumiko hiện tại cũng là stream mà thậm chí là nó còn chủ yếu đánh 4v4 ấy, nó còn đánh 1v1 luôn. TH với cả Infi thì stream tạp phế lù, nhưng mà ít nhất bọn nó còn đánh 1v1 nhiều, còn là Yumiko thì gần như là bọn nó chỉ đánh 4v4 thôi. À bây giờ Trung Quốc có thằng Romantic nữa. Thực ra thì có thằng Romantic nữa, nhưng mà thực ra Romantic mình nhớ có một đợt là nó top 3 Gold League. Đợt đấy là LIêN vô địch, Happy về nhì, Romantic về 3 thì phải. Thằng Romantic đánh cũng được, nhưng mà hiện tại thì nó đang hơi bị phê IF, nên là nó đánh IF khá là nhiều, đặc biệt là khi mà pick đánh với Orc thì nó toàn đánh IF. Còn các matchup khác thì nó vẫn đánh Human được. Có cả thằng 15 xui nhá, nhưng mà 15 xui chỉ đánh Human khi mà đánh với cả IF thôi. Còn lại tất cả các matchup khác nó lại đánh IF. Thực ra thì đang hơi theo gót, gọi là theo gót thằng Infi, bởi vì quan điểm của thằng Infi là thực ra từ trước rồi. Thằng Infi nó toàn kiểu cả thằng Infi cả thằng TS nhá. Những cái nào mà kiểu có thể tận dụng được ấy, nó sẽ chơi cái đấy chứ nó không chơi chỉ chơi Human nữa. Bắt đầu từ cái đợt mà Naef nó rộ lên cái trò Keeper là bọn nó pick đa dạng hơn. Romantic đổi tên là 42 đấy. Ready for that contain, or will focus play the map advantage now? He doesn't seem to be too motivated to jump into the undead arms, and I can definitely understand that. We have the Lich, we have the Orb, we have very good damage on the Lich as well. Not much mana on those undead heroes here. He definitely should put that statue on mana right now to try and start the fight with full mana. And I think in the fight, if you're Krav, you want to try and target the Spirit Walker as much as possible, because then once they're out of there, it's much easier for you to fight very well with beetles. TC 4, Facia 3.6, sau đó tôi 1.3, bên kia Quickbot 3.3, DK 2.4 và Lick 1.0. Về creep mà nói thì Kraft đang bị thua thiệt khá là nhiều. Expand cho phía của Focus. Like usually when you have 3-3, you'd want to get your third hero level 3, but he's like, no, I don't care, my shadow level 1 is enough. I just want to get closer to TC level 5. Maybe you were onto something earlier. Có cả Spirit Walker nữa, bây giờ cái việc gọi bọ con bọ Hùng sẽ tương đối là vô nghĩa khi mà nó chỉ mất có đúng 2 phát dispel để tiện cái đám đấy. Nếu mà có thiếu một tí đam thì cái Storm với cả cái trên Lightning là quá đủ. Bây giờ gọi bọ gần như là fit XP cho phía của Orc, nó sẽ biến mất cực kỳ nhanh luôn. And Focus, he read that perfectly, by the way. He knew that Krav was up there.
thanks to the sentry words. He moved back. He knew he could do the camp here before Krav would have been done with that camp up there. But Krav might get the item and then town polo. I think that might be the best option. Phải té thôi. Everything otherwise. Quả đấy đúng là Focus nên hack con Quilot, bởi vì tình hình nhìn như thế chắc chắn là Quack không đánh nhau được. Quả đấy nếu mà hack con Quilot trước thì có thể mút được thêm một con Fin, thậm chí là 2. Bởi vì con mới có level 1. Bây giờ thì hết cam. Focus có expand, level đang là 442, bên kia là 2.8, 1.7. Thậm chí là Focus vẫn còn 2 cam xanh lá cây cơ. Và thậm chí Focus nó còn yếu quan tâm cái việc mà nó phải dồn level cho con Shadow Hunter. Nếu mà nó dồn level cho Shadow Hunter là có thể 3 là rồi đấy, nhưng mà nó yếu quan tâm lắm. Yeah. Maybe it doesn't need the gold because he's just gonna sit there and save anyway for a while, as we see. Cái gì này? High Temple. Necromancers. Oh my Necro. God! If I'm going down in style. The way Undead was meant to be played, wagons and necromancers. Is that the way? Thêm một nhà Sorter House nữa, sau ấy nâng 2 cái BT, nhưng mà với một thằng Orc nó có Spellwalker rồi, mình không nghĩ Necromancer. Cái này phụ thuộc vào việc là bao giờ thằng Focus nó scout ra, nhưng mà dĩ nhiên là với việc là thằng Craft nó ở nhà lâu và cả map không creep, không còn creep nữa thì chắc chắn là thằng Focus nó sẽ thậm chí là nó review luôn. Bởi vì bây giờ không còn cái gì để mà creep trên map nữa, không còn chỗ nào để mà scout nữa ngoài main nếu mà nó không đẩy vào nhà mình. Và với việc là nó đã scout ra như thế này, bây giờ nó chỉ cần đẩy đông Spellwalker lên là xong. Cái đấy nó sẽ dispel cả con bọ, cả xương, và nó sẽ cộng XP luôn nhé. Nó không chỉ là dispel đâu, nó là cái đấy là XP luôn đấy. Okay, Krav, I think he needs to save quite a bit here. I would say at least like 1,500 golds, and then he can break, try to get close to 80, and then he can pray that Focus is just terrible against Necromancers maybe, so he can get a win. But Focus, wait, he's not. Hoặc là nó sẽ phải chuyển sang đánh Banshee. Mình không biết là cố gắng lên Necro nó giải quyết được gì cả. Nhưng mà Focus thậm chí là lên đây ép luôn. Khi mà quân của Undead còn khá là ít. Và bây giờ thì phải đánh. Nhưng mà không đánh được. Quân của Focus hiện tại, của Craft hiện tại đang quá yếu. Nhưng mà éo đánh thì cũng đéo biết phải làm gì luôn. Cái thế này là thế rất là khó rồi. Dumped into that strategy. He got the upgrades, but not the actual units, and that feels so horrible. Rồi level coi level 1 sao cứu được con Dead này. Bây giờ thằng Orc nó sẽ đai thẳng. Và form đến vãi đới, hack. Focus vào con Lich, chết Lich. Bây giờ lao thẳng vào nhà đập luôn. Focus is defying Warcraft physics right here. Nice little impale as a last hurrah. Nó hốp rồi, tầm này nó hốp rồi. 44 với 71. Bên kia level cao hơn nhiều. If Focus is not overcommitting monstrously, but how is that supposed to happen? The Black Citadel is trying its best, trying to get the Necros out. He's trying to raise them dead, but then there's Walkers there and can just dispel and can just end Craft's life for good. Yeah, without Lich and the orb here, it's just not enough damage. There's barely any fiends left. Pha này Storm là đúng một con Fiend nhưng mà nó không còn quan trọng nữa. Như vậy là Focus. Thế có phải nhanh không? Vậy tại sao cái game điện Eco phải lằng nhằng ấy à? Như vậy là game sau Focus sẽ gặp Remind và chúng ta sẽ kết thúc bảng A. Sau một ít phút nữa. Yeah, he did the necessary things here to win that game, and now he gets the rematch against Remind, which I'm sure. Giải này có phải offline không hả anh? Đây. Đâu thằng Craft chạy đâu rồi? Ở đây. Let's hear from Roddy, Remo and Carson to dissect these games and point out the before mentioned mistakes.
Thank you very much, guys. That was one hell of a best of 3. At first, it looked like Focus really was taking no prisoners here. Game 1, he just took care of business. Game 2, it felt like it was all Focus at first. And then Krav had something to say about it, Rima. Yeah, good performance still by Krav. I think we mentioned it before, right? First tournament for him. In fact, the first time he took a plane ever to travel anywhere. Good showing by him. He got the map. Như vậy là Krav ao giải sau khi thua Foggy và Focus ao giải rồi. Tiếp theo thì Focus sẽ phải gặp Remind, người mà đẩy Focus xuống cái lower bracket, nhưng mà với tỷ số là 2-1. Và về cơ bản là những cái trò mà Remind chơi thì không còn kiểu quá xa lạ với Phạm Focus lần này nữa, nên là liệu Remind nó có làm được không? Hoặc Focus đã có sự chuẩn bị kỹ hơn thì nó vẫn sẽ là 50-50. Nhưng mà lần này sẽ có một ít phần trăm nghiêng về phía của Focus hơn. What follows that is the mid-game problem with the DK. The DK normally wants to be level 4 fast to provide aura and coil, and that's a big problem when you play this strat. DK second, under-leveled, is going to be problematic. But here, Focus playing only dual hero. We were wondering about it earlier. Maybe he felt the Wyvern were going to fall off too hard, so he had to keep on pressuring. Thực ra game này chính thằng Focus đánh Mark Win cũng được, nhưng mà nó cần con TC. Nó phải có một con TC để nó không cho Finn nó dám đứng focus như thế này. Nếu mà Finn nó đứng như thế này thì con TC nó storm được rất là đẹp. Còn nếu mà đánh Shadow Hunter thì cứ coi như là một Finn chết một win. Thậm chí là về sau khi mà có Banshee và web rồi thì khó. Chủ yếu là sợ con TC. Nhưng mà game đấy Focus không có TC. Yeah, you know, there's a reason why this is not the normal strategy. The most reliable and execution-based thing that's supposed to work the best is the DK Fiend standard. But Krav is playing his own style. Sometimes he says the normal stuff is too boring. It's also, he's trying to play with that factor of the surprise and trying to make the game weird. That's especially where he thrives. The more chaotic, panicky, and unusual it gets, the better it is for him. Bây giờ thì Remind chuẩn bị vào thôi. Carson, any final thoughts about the lower bracket match? I think Krav has something to be proud of here. Although he's eliminated, I think that was a really good showing from him. He, you know, against Foggy, he did decent in map 2, and then he ends up getting a map off of Focus here and really showing, like I said, some fighting spirit. So I think he's got something to be proud going home, but it's still a nice series to watch. It is sad to say goodbye to Krav, but unfortunately we have to, as we have one more match left in Group A. But no worry, Warcraft nerds out there, we've got another group after that. So we're going to go ahead and take a quick break, and after that we'll be back with Focus versus Remind, the decider. Rồi. Thực ra thì như là trận đầu tiên Remind gặp Focus thì anh bảo 50-50 đúng không? Nhưng mà trận này thì sẽ một chút lợi thế cho phía của Focus, bởi vì về cơ bản là những cái bài của Remind Focus nó thấy được hết rồi. Nhưng mà mình không nghĩ là Remind nó sẽ đổi bài, bởi vì cái playstyle của Remind nó là như thế. Như anh em xem tất cả các game mà nó không lằng nhằng đâu, nó đánh chắc tay nó lên nó đấm thẳng luôn, một bay luôn, đéo expand. Nhưng mà để xem là liệu Remind có chơi khác đi cái BO này không. Bởi vì thực sự là những cái BO trước thì nó cũng khá là tự tin khi mà đánh với cả Focus. Nói chung là Remind thì về cơ bản tay nó khá là to. Thằng Remind tay rất là to. Về cơ bản nếu mà kiểu lên quân vào đánh combat thì nó không sợ, nhưng mà đôi khi là về nếu mà đối phương có những cái tactic kiểu như ví dụ như là cái game thằng Foggy nó đánh mà nó drop đổi nhà ấy, những cái tình huống đấy thì Remind nó lại không phản ứng tốt lắm. Chứ còn nếu mà lên quân sau với đấm nhau thì mình nghĩ là thằng Remind nó chả sợ bất cứ đường nào. Và đặc biệt là ở điều kiện thi đấu LAN thì cái đấy nó được thể hiện tốt nhất. Và thực sự là với cái style đánh của Remind thì nó đang khác so với cả các cái thằng này ở thời điểm hiện tại. Nên là nếu mà đánh quá quen với cả cái style, quá mà kiểu trông chờ vào những cái gì mà thường được thấy khi mà đánh với cả Moon với Colorful ấy, thì đánh với Remind nó sẽ hơi thọt một tí. Bởi vì
cái timing của Remind, cái cách đánh của Remind, cái cách tiếp cận game của Remind nó cũng khác. The DreamHack WarCraft 3 Championship is brought to you by Norton Gaming and Coinbase. Welcome back to the opening day of the DreamHack WarCraft 3 Championship, where we're gonna kick things off with what we started a long time ago. We opened the day with Focus vs Remind, and we're gonna close Group A, not the day, with Focus vs Remind as well. I am joined by Todd and Neo over here on the analysis desk. Todd, why is this best of 3 going to be different than the first one we saw? Well, I don't know if it will be different, but usually these guys, especially Remind, he's got quite a few strategies up his sleeve. There should be a lot of mind games. There already was in the last series that they have played. There was also a lot actually in Remind against Foggy in terms of like opening heroes, trying to counter one another and trying to predict what the opponent was going to do. So now they both have to learn from what happened the first time around and try to anticipate what the opponent is going to do and try to make adjustments from there. Neo, you called yourself the prophet earlier, but I don't know if you saw the previous prediction. They said 2-0, 2-0. I said, you know what? Trav's gonna take a map. Took the map, so can we be a prophet together? You can be my little prophet, brother, that's for sure. Yeah, I think the difference here is that now they're all
properly warmed up. It's not the first series of the day anymore. You got used to the conditions, you got used to the studio, and maybe you feel a little better, and maybe the result will be different. I heard in StarCraft you have a saying about these series when they are in the winner bracket and lower bracket. Yeah, a little bit of a curse. We'll talk more about that later. Let's see what you guys think. Early today, you guys already had the opportunity to predict this, but let's do it all over again. Hashtag FOC for focus, or hashtag REM if you think Remind is going to win. And let's go ahead and take a look at the head-to-head graphic immediately. We obviously already saw it earlier today, but it's so pretty, Todd. We have to take another look at it. Yeah, this really highlights very well like how much of a favorite this was supposed to make Focus in their first series, because he's ranked 5 in the world. If you rank 5 in the world, you've been slaying nerds left and right in the recent tournaments. Remind 21st, that's pretty good as well, but not quite 5th. So for him to have won the first time again highlights how much of an upset it was. And now, this is crazy because Remind beat rank 5 earlier, then he fought rank 6 Foggy, and he was so close as well. Really goes to show, you know, like it's all about your shape on the day and here at the tournaments. And in my opinion, this should be very close again. It should be a 2-1 and really, really close games once more, and I don't think we're going to be seeing a one-sided series here. Yeah, I'm not too sure. We'll see. I think it's down to Remind if he has more tricks up his sleeve, because his initial strategies, they're out there now, right? Focus knows exactly that Remind is still sticking to this ultra-aggressive style. Can he do that again? Will he succeed once again? Or does he have another spin to this match? And that's kind of what I wanted to ask you about as well, Neo. Do you think it's hard for Remind to mentally play this series after he already beat his opponent once, but then he was so damn close to getting that 2-0 over Foggy? He had that first game basically in the bag. That's gotta be hard, even if you're a seasoned veteran like Remind. Yeah, I guess he has nothing to lose, though. He's coming in as an underdog into this group. This performance is already a success for Remind, I would say. So, we'll see. Yeah, but if you're that close, Todd, you want more, right? For sure, yeah. About the maps, I saw that Last Refuge was very early, like I think it was picked maybe as first map. That was the map that they started on last time, where we saw talents coming out, and they were not countered in the most effective way, we thought, by Focus. So perhaps it plays out the same way, and then we see both players making adjustment, in particular Focus, because it seemed like he was the one that maybe could have done better in countering them and maybe winning that map. Yeah, I feel like it all kind of came down to that one choky fight, right, where the factory was completely untouchable, so maybe if you just pick the fight on the better spot on the map, there is a chance. But I'll shut up now, Todd. I know. That's why you attacked all the time, bro. I know. Let the game get there. I don't even know where the creeps are, Todd. That's right. Remind would have been towered on tier 2 if you were in the game. You outed me. All right, it is time for our talent predictions. Let's kick things off with the actual profit then. Neil, what is it going to be for the decider in Group A? I think I'm going to switch it up here. I think it's Focus doing it this time. Todd? You think I would agree with this false prophet over there? It's going to be Remind with a 2-1 and yeah, in convincing fashion in map number 3. But before that, it's going to be close. I have to admit, I'm very worried for Focus. You guys kind of brought him in as one of the favorites, or at least a serious contender to go very far in this tournament. Maybe even stop happy. Haven't quite seen that yet today. But I'll go with Focus as well. I'll give him a 2-1. Let's hope for an epic conclusion to this best of 3 and to the entire Group A. So far, I think Group A has delivered though, right guys? Yeah, that's not even the most hyped group, I would say. But already the games are tremendous. These guys are in very similar skill, and just keep on delivering. All right, I do believe that we've got the outcome of you guys voting in the chat as well. It's a lot closer than earlier today, so a lot of you guys feel that Remind has been playing well enough to actually get the job done here in Group A. It'd be one hell of a story. I do gotta say though, Todd, it's beautiful. You on the desk with me, Focus, Remind. What year is it, Todd? Might as well be 2005, you know, like what's next? Who are we gonna get, some old schoolers up in here? I will tell you, Todd, that I wish it was 2005 because I looked a whole lot better back then. Anyway, we are done over here. Let's go ahead and throw it to the casters. Have fun with the decider of Group A. Thanks, fellas. Appreciate it. And we are back with the last match of Group A, the second match between these two. And the first one was very, very back and forth. Very close series. What did you make of that first series they played, these two?
I think it really fit their styles pretty well. Remind coming in with the old school stuff and also with a few curveballs, as we call them. For sure. Never went for the standard Keeper Hunts Expo, which was looking so good for so long in the hands of Foggy and Mừng we've seen it tons of times. Remind has his own style. Oftentimes loves going Demon Hunter first, loves playing more one base aggressively. He loves playing super aggro, not relying so much on that economic play, and can really rely on his mechanics, his micro, to back him up there. We're going to see how Focus is going to adjust. I always love these kinds of games where you can learn from something. Absolutely, and our first map will be the same as the last series. Starting here on Last Refuge in the bottom left, it is Remind. And the top right in the yellow. Has he learned from his mistakes? Is it a Focus? All right, we'll have to wait and see if we have the Talons again. I'd be very surprised for Remind to do anything else here. He seemed very successful. I think there was a couple of mistakes that Focus could clean up from the last series, particularly where he was fighting, when he was fighting. But we'll see. I'd be surprised to not see Demon Hunter from Remind. Yeah, I would also say 90+% Demon Hunter first. I could see him like fitting in a cheeky little bear play here as well. I mean, it's probably the least reliable of the Night Elf strategies, but he has shown it impressively before, and you can try to, lay out a little bit of a feint for your opponent. If you start off with a Demon Hunter, he's certainly going to be expecting those talents, and Demon it is indeed. On this map nowadays, almost all Night Elves will go for this, with the exception of Moon, maybe. But yeah, Demon Hunter versus Blade. We've seen from LIİN, for example, in the past, going for an early shop and try to get some items, heal selves, pressure the Demon. And this is the first adjustment. We have a Peon Scout again, but an early shop so that the Demon Hunter can get pressured right away and the Blade can keep that pressure on with grunts and salves. Yeah, the Peon Scout's very interesting, too, because if he was up against a Keeper, he could scout if it was 2 Moonwells or Hunter's Hall before second Moonwell, and then he could do the double circlet play where he runs across and goes for that second well cancel. I'm wondering what his reaction will be when he sees the Demon Hunter. This is probably what he was expecting, so he's going to be happy to pressure with that shop, but maybe he'll creep just his item, I'm wondering. He's probably going to go to his green camp with that shop timing. Yeah, I would also imagine try to pick up the first claws, go into the middle, of course get some heal salves, and then go for the circlet and start trading. Demon Hunter first, not the norm necessarily anymore in this matchup, and also against Undead and Human. But something that I think is always something that's worth remembering is the Demon Hunter is a great item carrier, especially from these rather small-sized early camps. Even the ring, and also circlet claws and gloves, everything is really good on the Demon Hunter. He's a stats monster. He scales amazingly with bonus stats, and is going to try to be the carry and anchor in the late game for Remind. Wow, that speed scroll timing might actually work out. He's going to get the last hit. That is ridiculous from Focus. The blind speed scroll, he had the Peon to confirm it, and he gets the illusions and the last hit. That's super sick, that timing. Demon Hunter experience very low. Did he deny something here? Oh my god. Oh, he didn't finish either Trapper. I was wondering about that too, but it's of course very important to stop the Demon from being level 3, which is something Focus was less successful with. You remember that shop that Remind got the first time they played here. He got the Potion of Invulnerability, so Focus doing a much better job at denying that creeping early. Yeah, and I think it's crucially important on this map. Once you have 2, maybe 3 grunts, you can really put the screws on the Demon Hunter. Try to force him to stay low level, take a fight early with Spirit Link and Heal Scroll, and try to get ahead before the big Talon Master training is out. That being said, even earlier in the win here by Remind on Last Refuge, he wasn't level 3 too soon. But as I mentioned a few times, I think Focus should have been a bit more aggressive. Anyways, now level 2 on the Blade Master. We do see Wand of Illusions again, which is insanely strong on this map, if not even, a little too strong. Yeah, very, very nicely done there. Making sure the Ancient War can't be in the perfect position at tier 2. It will eventually make its way over there. I doubt Remind will lose that to just 1 illusion, but it will be very annoying, and I imagine Focus will even use an illusion to creep his own Merc camp. Yeah, he's pulling it right now. That is super sick. He's going to be level 3 Blade, very close at least, with a super nice item here. That's something that was also severely lacking, was the Berserkers. Here we see it, Berserker good right now for creeping. And also in the late game, throw in 2 Berserkers, maybe even 3 if you're going super big army. And then that bonus damage against Talent or also Pocket Factory, very, very valuable. In their earlier encounter here, Focus just simply didn't seem to be ready for the late game. This gives some space for the Demon as well, who can just continue to creep now if he wants. But there's a big camp of Focus.
And I'm kind of surprised Remind wasn't looking for it more. Like, every time an Orc finds Wand of Illusion on this map, they love to do this creep camp. Yeah, very early with the 2 grunts. You can even do it with 1 grunt and just pick up the priest if you wanted to. And, you know, previously, Focus only went for 2 grunts anyway. So he's got the gold for the Berserker. And I think that's a great point that I actually missed, that he didn't get Berserkers the first time they played, which is going to be, it's so good against Talons, especially that early tier 2 40 supply when the first Raider is out pressuring. The Berserker adds so much to your army. And the thing is, by that time, Orb of Venom isn't out yet, so the Demon Hunter's damage output is really reduced, and you can normally keep that thing very well alive, especially if you have Spirit Link. Rune Bracers, of course, gonna be sold. You know, Focus in the scene, sometimes called Lady Luck himself, or that he has a pact with the devil, with how good his items are. Not necessarily so much the case so far this tournament. Oh, look at the block. This is important. He's trying to cancel the building, of course, but perfect unit positioning here by Focus. Yeah, very nicely done. Luckily, the Berserker got to the back. You wouldn't want to give that up. That's a ton of experience, but the Grunt's both getting low. This Demon Hunter is really packing a punch with those Claws of Attack. He's trying to get into the back of the base. He's prioritizing getting the Bestiary. I'm wondering if he can. A second Quill Beast probably soon to come in, and that Bestiary, not long for this world, I think. Blade Master very fast with that level 2 Windwalk. TC comes in. Shockwave first, looking for that kill. Where's Staff? Remind! That's the big mistake. That cannot happen. Oh, was it a lag? No. Oh, no. Pauses the game. Ooh. Well, that's rough. Yeah. That would be the most unfortunate time. Not saying anything at the moment, but it could have very well been... Oh, it might be hotkeys. Something's not working. Maybe an item hotkey. He went to go for the staff with something, and he didn't quite have it. That's level 2 Demon Hunter. At a timing where you're kind of vulnerable and want to be creeping that level 3. Yeah. That Demon Hunter in this matchup is so important. It is the centerpiece, the anchor of the army. It's going to be the make it or break it for you to win the game. And losing that hero is all wind out of the sails for Remind, and Focus now with a huge lead. Yeah, he's just going to dominate the map with this blade. He's got plenty of mana, and there's no mana burns for another 45 seconds. The Tauren Chieftain happily creeping away. And he can maybe even creep level 3 and then go for that timing with a couple of walkers even. And probably he could just push and win. The heroes are going to be so underleveled for Remind. This is a very difficult position. I would have loved for Focus to send the TC into the middle, creep the enemy merchant, and then fall back into his own merchant. He's maybe leaving something on the table right now. But all right, he's playing it safe. He's going to get TC2. Doesn't have the aura yet, having gone for Shockwave first. But this blade is very active. And losing the Ancient of War here would be painful. That doesn't just mean that creeping the lab would be harder or impossible. It also is going to affect the Merc Camp creep. Yeah, and even maybe the shop in the future, too. The Blade is lurking around. I think he has one more Windwalk, but that could be dealt with by the mana burn of the Demon Hunter that's finally back. He comes back, dusts the Blade. I'm pretty sure it landed, despite the high ground. So he should be able to get this creeping done. This is a crucial camp for Remind to get. He needs to get all this experience. TC is coming around. Not much longer until the big milk cow arrives with the rest of the army. Raiders ready for the first end snare. Remember, he has the damage from the Berserker. And he's going to take out the Ancient of War and try to steal the item. And he should be successful in doing so. And this, of course, the weakness of the Talon strategy. Before you have Master Training, the map control fully belongs to the Orc, and Focus this time compared to last time, really making good use of it. Absolutely, yeah. Last time, if memory serves, he went for the shop and got a little bit caught off, and he did eventually get the shop, but he kind of took a lot of damage and wasn't able to pressure as much. This time, he's probably going to get the shop and the lab, and he could even win the fight during the creep jack. I wouldn't be surprised. Master Training, about 30 seconds off. War Mill even, very early for Focus. That's interesting. And the last hit, did he get the enemy? Don't think he got the experience. Got the greater heal, though. They did get the experience. Greater heal for the Orc. Perhaps not too useful. If your heroes are close to dying, normally you've lost anyways. But is he going to sell it? Probably not. Yeah, he's going to go over to his shop now. He's going to get it as well, right? Getting both shops and the enemy lab. That is outrageous. Yes. What a different story this game has been. It started off with a last hit on the Shadow Priest, which was nice. Then followed up with a Merc Camp. That was the next nice move. And then the big error, of course, was losing the Demon Hunter. Remind so far behind. However, Talons are a pretty good comeback unit. Once you get to 50 supply, you get the level 3, you get the orbs, you get the triple hero. Miracles can happen. Yes. But it's certainly not the best situation to, play out of. Yeah, there's always an opportunity, especially on Last Refuge. That's why Talons are so good. Focus maybe fights into a choke point like he did.
you know, maybe the Pocket Factory's in a good positioning, maybe he gets mana burnt early, doesn't get a lot of shockwaves off. So there's always opportunity, like you say, for their comeback to be possible. Level 3 Demon Hunter is going to be essential, though. And where do you creep? Where do you go? Do you go to the red camp? You try to get to your expansion? Focus has just been dominating the map the entire game so far. 3 levels now ahead with 4-3 against 2-2. That is crazy. We found a really good item here, Remind, with the Lionhorn of Stormwind that immensely increases the damage reduction on the Talons. And Focus, is he going to be looking for that fight? Oftentimes we will see the Orcs hoard those heal scrolls, get the 5th burrow up, build 6 supply army, and then go for the push with the 10 supply lead, with hopefully better heroes, which is certainly the case here. But at least the Demon Hunter did get that level 3 finally, does have decent items, and does now have a Tinker. Yeah, Focus buying time for the expansion of the tower that are coming up, even getting pillage. Twitch shall be happy about that one, so he's going to get some gold return when he goes for this hit and run. And I think hit and run might be necessary because Tinker is out. This is 50 supply against 50 supply, and this is a tier 3 army and tri-hero against a tier 2 army of Focus. So on paper, Remind should be able to win this fight for the meantime. Not swinging bottom right. He could have caught the Tinker there, perhaps. Only level 1 hero, though, of course. Focus earlier in the late game on this map, in their first encounter, was playing pretty reactively, wasn't trying to take the initiative too much with base attack. Seems like he's trying to defend his expansion while making use of the tower that he placed here. And maybe go for some more mercs. TC full mana, and the first mana burn lands on the Blade Master, so this could be some money shockwaves. That is what Focus needs to hold on to this expansion. The tower reinforced, though, and how do you break that? He's trying to get a cancel, but the positioning, the shockwave did not come off, but it's going to eventually. You can't stop it forever. There it is. Pretty good. A couple talents getting quite low. The Demon Hunter also being focused. Has no real way out unless the TP is swapped or if there's no ensnare on him. Heal scroll used, trying to fall back. Ensnare's on cooldown at the moment. TC up in the air once again. Disenchant. Man on the walkers are looking good. Big shockwave there. Hits the whole backline. Demon are almost going down. One more Ensnare would do it, but he gets out barely. But the rest of the army seems to be just crumbling. The Raiders make it to the Watts with Talons in the back, and the heroes just simply aren't strong enough. Tinker isn't level 2. Beastmaster isn't level 3. There's not enough beef, not enough power. And Focus seems to be taking this fight. The tower there is still helping him. Tinker falls, level 1 hero, not that bad, I guess. Demon Hunter needs to come back, but he didn't have enough Moon Juice. He's only half HP, staffing back in now. He's got the heal potion, heal scroll on the other side. TC out of mana, but still useful with that aura, of course. Speaking of which, close level 4 to upgrade that aura. Speed scroll activated, looking for more kills. Focus, trying to get his revenge, looking good for him now. Remind has to fall back. If the Demon Hunter falls, the game is certainly over. Ensnare number 1, Ensnare number 2, not even needed. Critical strike, or rather backstab it was. GG called 1-0 for Focus. He gets his revenge on map 1. An absolute dominating performance from Focus. It all starts from that initial Demon Hunter kill. The pressure, almost an old school approach from Remind. As expected, going for those tier 2 cancels. Most of the time we won't even see that. We'll even see more archers so you can creep the map a bit heavier. But going for the bestiary cancel, didn't get the staff off on the Demon Hunter, loses it on level 2, and then just has no map control at all. Here we see that speed scroll. Very sick map control here just from the start of the game. Gets that last hit, and he got pretty much every last hit after this as well. Yeah, this was such a big deal. This one last hit there, and then this was very unfortunate. As we saw with the pause after, the hotkey didn't work. How different would this game look if the Demon Hunter doesn't die? Very different. That's for sure. Focus, perhaps luck is back on his side. Not with RNG item drops, but this time with the opponent's hotkey not working out. Here he just was too far behind. One thing that I noticed there, the cool thing was, as we're gonna get ready for the next game, when he was setting up the expansion, right? When the Talons all attack it, they line up perfectly for the shockwave. Right. So I wonder if that was a kind of a bait. He wasn't quite able to get it off because there was a nicely timed cyclone in there as well. But I wonder if that's a special, like, mini tactic that he keeps in mind. Like, all right, if you're gonna line up and try to attack my Great Hall, then that way I'm gonna have the perfect money shockwave. Didn't even rely so much on those. I think like one shockwave landed well, and the others were like whatever, decent. It was just more about that muscle, about that pure power, and the Night Elf heroes being underleveled. I think sometimes people focus too much on the Orc heroes and high-level spells in late game. I think it's really the Night Elf heroes that carry this late game. But anyways, map number 2 is going to be a different map and should also be a very different game.
Yeah, we're probably only going to see the Demon Hunter. Maybe the one time might be Keeper throughout now. I feel like that Last Refuge Talon play is the ace in the hole for Remind. If he can't make that work, it's going to be difficult. But here we are, Concealed Hill, Game 2 in the upper right. Starting us off, here is Focus. And in the bottom left, looking so hot earlier, now one step away from elimination is Remind. This looks very similar to their last series already. The Talons on Game 1, Concealed Hill Game 2, same base build from Remind, same spawn. Will we have the Farseer again from Focus? I could definitely see it. He's waiting for a second, but no, changing his mind. Going back to the Blade Master. Concealed Hill, a very interesting map for it. I feel like it's oftentimes either amazing or catastrophic. Coming down a lot also to the Keeper's leveling progress. If your Peon Scout is on point, if your speed scroll timing, your movement, your telestaff steal, your reads are all there, you can sometimes keep pretty good track of the Keeper and control him and make sure he's not going to overwhelm you on tier 2 with Entangle and all that. But if you miss it, if you misstep just once, things can slip away very quickly, which is certainly a feeling many players and races know against the Keeper. Absolutely, yeah. It's such a big map. If you take one misstep, like you say, you're on the opposite side of the map with no paddle to get back. And yeah, I feel like this is a really classical map now at this point for just standard Blade against Keeper, because right when we had the Keeper patch, it was this map that was played all the time. I feel like we've seen the most epic games for just the pure standard Orc against Elf on Concealed Hill. Yeah, it will very often go into that 2-base scenario, because this is one of the harder maps to expand on. It's not so easy for the Keeper to just fit in one sneaky Tree of Life and you can creep it easily. This will really be a bit tough to deal with, especially if you're low level. All right, I have a technical question here, Carson. I don't know if you know this, but because I've been wondering, when the Peon is close to the creep camp and he pulls the creep aggro, we know that trick from the Acolyte. He does that with Unsummon, right? But how does the Peon do it? I don't know how you can do it. Do you maybe build something? Because that's what you do, right? You build a Necropolis with the Acolyte or something like that? No, you actually use Unsummon into your own base, yes, and that causes the aggro. This is also the first time I've seen it here at this tournament. Focus has figured something out just to buy a bit more time, and he's creeping just like the Keeper is here at the beginning. Fast level 2 for the Keeper, Entangle right away, and especially on this map, you really want to make sure there's no APs coming up. Absolutely, yeah. There's still, just like earlier on Northern Isles, there's two sides you need to scout. You need to scout the, oh, nice archer kill there. That's level 2. That's actually a circlet as well. But you need to scout the left side by the natural expansion, also where the first orange camp was for Focus, to see what those APs are. Did he get a grunt caught out? He may have. Yes. He's going to use his whole mana pool, maybe. Definitely second Entangle. I'm not sure about the Treants. I think he needs the Treants as well, right? All right, so how painful is it losing this grunt if you drain all the mana? I don't think it's the end of the world, because now what you would normally creep, you might go down to the crabs, to the south, or to the north and creep the turtles. But, okay, if he doesn't have to use one more Entangle, all right. That's not actually too bad. Having 100 mana left over, Remind can still creep something aggressively on the map if he's allowed to. Yeah, I thought he might need a bit more. I think also the grunt movement could have been a bit faster there. He was standing around and not moving back right away. One more Peon goes down as well. That could be relevant later for the Lumber. We have a scout in the south. That should be a Peon. Looking for an expansion there. Doesn't see an expo. So that means, all right, next thing I got to check for is these APs. So lots of scouting here by Focus. This is the scary early game for Orc. The Keeper can kill anything. He's got crazy vision with Ultra Vision. And the only thing that's safe out on the map is the Blade. Grunts will easily die. So you got to use the Blade to scout, and also the Peons, I guess, which is going to cost some Lumber. But Lumber's looking fine. Peon keeps scouting, and yeah, losing the one grunt certainly wasn't too fun. But Remind at the moment doesn't have that scary mid-game follow-up. At least I can't see it yet. Yeah, I don't really know what he's going into here. Huntresses, which would indicate he's going to go for an Alchemist. Oh, there's the expansion. I think it just now came up, but Focus is definitely in position. He's kind of dotted all his I's and crossed all his T's so far. He's scouted everything with Peons. His macro is clean so far. His Spirit Lodge may be a little bit late. He's going to probably eventually get the cancel on that Expo, and he's denying level 3 on the Keeper.
Yeah, it would be a sick read if he goes down to the Expo there, but he knows the Keeper's close to 3. It's too juicy to not follow him around and prevent that level 3 at the moment. We have the Sentinels as well coming in. Wow, he's not going down there, actually. I thought he would just buy staff and go straight down there to clear it again, but maybe he was confident with the peon. And especially being against a player like Remind, you might be expecting lures even. But it's just going to be standard for both players with a seemingly free expansion on the side of Remind. Oh, the Blade with a big opportunity here. If he gets the steal, that would be huge. But there's a Sentinel there, so it definitely shouldn't be possible. But he doesn't actually finish the camp. A player's forces are under attack. That's weird. With Entangle and just the right click, shouldn't he have been able to get it? Now he's stuck on level 2. I think quite easily. The Alchemist, maybe he wanted to get the Alchemist super on time so that he could pressure a bit more. Didn't want to get caught out potentially by the Shadowhunter Hex first if he didn't have his Alchemist ready to go. Maybe that was what he was afraid of, but now he's pretty strong. The expansion, very, very safe. Nature's Blessing already on the way, and now maybe you just pressure to the end of the world and then TP to your Expo and just creep it out cleanly as long as the Blade Master is on the northern side of the map. We got the Shadowhunter, we got the first Shaman in a moment. Wyvern also pretty standard by now on this map, very good for creeping and excellent for vision above the trees, where behind a tree line the enemy can be lurking. Every point of experience here, very important. Shadowhunter hasn't chosen a skill point until now. It is Serpent Ward, so that means Remind can stick around here quite a bit more freely, as there's no Hex. All right, Sentinel sees the Blade. Second Shaman's going to be out soon. There's that Wind Rider that you mentioned. I think that's going to be an excellent addition. Last hit went to, didn't see, was that to the Blade or was it to the Alchemist there? I wasn't entirely sure, but this pressure eventually is going to be thwarted by Focus. He's got the wards, he's got the burrow aggressively. He shouldn't lose too much. Oh, that Shaman has one purge out, but the important thing is the expansion's safe. Walking over now. Remind, we all know, he loves being aggressive. Sometimes that can be to his detriment when he's a bit too aggressive. Is he going to stick around here until he has to pull the TP? No, he's just going to walk it back, creep with the Alchemist pretty easily while the Keeper keeps the pressure up. But it's level 2 Keeper with only half mana. This is not really scary. Yeah, and the Blade now going to chase it away, and he'd have to use his whole pool just to get the Blade down to, you know, even half health. Keeper comes back in, but has to be still afraid. The Alchemist, though, he's just trying to buy time because the Alchemist is creeping this. If the Alchemist can creep this entire camp on his own, he's got a green right there. He's got a shop close by he can creep. So Alchemist level 3 can be very, very strong. It looks like we're going to have... Is he really just going across the map with level 1 Shadow up? Level 1 Shadow? Couldn't he have just solo crept the Shadow at the Expo and counter-expand it? I feel like this might be the classic versus undead Shadowhunter second style. You know, you go across the map with Hex thinking you could do something, but then it ends up you're just under-leveled and stuck in a position. He's going to get the shop of Remind, but now he's caught out of position. I don't think he can win this fight. Maybe Hero Focus is the play. Might be able to force the TP here. That is still available. Keeper waiting till the last moment. Shaman taking a lot of damage. One Shaman is going to go down. It looks like Focus feels to be far behind, needing to be aggressive. And we talked about that earlier. Focus, it seems like has had a couple of wrong reads this tournament. Yes. And this seems like another one. He should have been in a pretty good position to just simply counter-expand and play it slow. He would have had to eventually creep his lab to get Shadow level 3. I think the green in the Expo wouldn't have been enough, but I think he had enough map control also to do that, especially if the Blade, again I say, bought staff, canceled the gold mine. But now he's really got no opportunity to do much. He's not going to be able to counter-expand. Maybe, just maybe, he can win a fight, but it's going to be difficult. Yeah, the Raider plus Windrider combo is very strong to try to take some hunts out one by one. But everything, once again, quite hurt. Focus does not have that heal scroll anymore. Remind does, and now time is going in the Night Elf's favor as the expansion is about to start mining. The entangling progress about to conclude. Focus. This is exactly like the earlier game plan. Like, he could have just simply safely crept the natural, but instead he went to the middle, looked at the red camp. This time he didn't creep it, went across the map. Yes. Wasted off time. Don't mean to be too critical, but this definitely looked like a wrong read. Yeah, definitely suboptimal. A lot of just map movement issues. I think he had the opportunity to both creep the expansion, counter-expand, and then still find a timing to fight. Now he's very strong. He has a Kodo, a Raider, a Wind Rider, plenty of Shamans. If they were to fight right now, Focus would most likely win, but now level 3 Alchemist. The expansion is unpushable due to the Ancient War and Ancient Protector. Yeah. And now, will this be close to Shadow 3?
That's 2.8. Okay, he'll be able to get it off the green camp. And he's got full mana. Focus is looking kind of scary, but he's going to get his lab stolen now as well, I think. And again, that's all because of the movement. Because he went south, wasted his time, had to fall back, take it slow. That's why this camp now is going to remind. If Focus had crept his natural first and then gone to the lab, he would have gotten level 3, could have taken a fight then. Oh, nice little steal there. Blade Master trying to get it. Didn't manage to, though. Big heal potion goes to the Alchemist. Oh, and that would have been a wonderful item for the Blade. And to make it worse, now the Invol's gone as well. Yeah, and the Blade's half health already, so he can't really fight into this. He's going to need to control it pretty much perfectly to get much value. A lot of Huntresses and now armor upgrades. This is always potential for canceling expansions, killing expansions, also just playing pure hit and run with this amount of Huntresses. So if ever Focus goes too aggressive on the map, Remind's just going to push the main base. Focus would just love to dispel a few more treants, get that level 3 shadow. He doesn't quite have it yet. And now the Night Elf economy is starting to churn. Now he can start to pump out all these units. 2 Huns at a time. Soon archers might be coming in, unless he just wants to go for hit and run. And upgrades, of course. More and more upgrades. He's right next to the shop, all ready to go for scrolls. As he's got one already. Might need more. The one scary thing here is no TP on the Night Elf, so he needs to be wary about that. Yeah, still a very strong fighting army, despite being down 9, now 6 supply. Focus has that Kodo, has soon to be, yeah, he's got level 2 Serpent Wars now. The expansion going to be canceled, but as you mentioned, no town portal. What's the exit plan? I guess he's willing to sacrifice a few Huntresses here. 1 lost so far. If Focus trades well here and takes out like 15 supply, hardly losing anything, he can still counter-expand and be in a decent position. And indeed, at this point in the game against Serpent Wars, Hunt's not the best unit anymore. This is where archers will take over. One Shaman off to the side. This is my moment! I'm here to purge all those little Hunts and get more kills for the motherland. And yeah, this was a great trade for Focus, but of course the expansion delayed by a ton. That's too bad. Okay, Remind's going to turn around and try to fight a little bit more. There is no heal scroll, and the Shadow Hunter is running out of mana, but it's so tricky, and the micro's been very good from Focus. He's kiting back. Now he's saving everything. He can go and heal up, and what units did he even lose? Any? I don't think he lost any. He killed, what, 3, 4, 5 Huntresses. He's even going back for seconds now. That Huntress, he does not want to let live. Shadow Melt? Oh my god. That was a lot of damage, actually. You see that? Didn't quite drink fast enough. She needs to get some lessons from the Muslim. Can learn a thing or two. All right. Moonwells should be pretty full, pretty hefty. He can go back and heal up that Alchemist, no problem. And Remind still has the economic advantage, and because of that, he's translating still into a supply advantage. Creepjack might not be the wisest. There's still a full camp here, though, so if ever there's a time to fight at the Fountain, it's going to be right now for Remind, but it might end up not being the best play. There's still no town portal. This could be the game-deciding moment right here. Level 4 on the Blade. Is it finally mirror image time, by the way? Yes, it is! But not much HP on the hero. We have a flute picked up by the Shadowhound. That one wasn't too valuable, but level 4 certainly is. Now we have level 2. Heal wave as well, but the Wisps come in. Everything's drained. No mana anymore. But we have the Fountain still to heal. The Serpent Wards doing the big damage, but we don't have many on the field anymore. Yeah, the Shadowhunter completely out of mana. The Kodo getting below half health. Not sure if he got a Huntress in his belly or not. And Remind's going to back away again, losing a ton of Huntresses. Again, I don't think getting any unit kills. He's just feeding Hunts away. And there's no sight of a tier 3 tech, no sight of an Archer transition. His hero focus on the table. Don't think with the Mirror Image, Potion of Vulnerability, and Heal Scroll is going to be any possibility. This is looking like 2-0 for Focus. And Remind, he's under so much pressure right now. He knows he's stuck on tier 2. He's in a good position. He can't really retreat. If he retreats, he loses. Remind knows this, and Focus now just having to hold, having to survive. If these Hunts are cleared up, he should win this game. Expo about to finish for him, just a couple of seconds away. Does he have a shop up there? I don't believe he does, but the shop isn't far away anyway. Shop is coming, tower is standing, and time running in Focus's favor. Remind under the gun. He can't let go. He can't let go of the pressure. A lot of low units. The shop's not up yet, so the Shadowhunter being out of mana is maybe the only chance here for Remind. He's got plenty of anti-air in the way of the heroes to deal with that Windrider at last. The supply is even, but a lot of reinforcements yet to arrive for Remind. The Alchemist uses both of his consumables now, level 4, but no mana for that upgrade. The Windrider goes down. The Shaman's getting low, the Raider getting low, the Heal Spray is nice. So many low units for Focus here. Can Remind clean up? I don't think he can. That shop though. Once the shop finishes, we're gonna have mana potions, clarities, and the Shadowhunter is ready to carry this game
Hop on my back, boys. I got this. Close to level 5. Jesus Christ, he killed so many hunts. And Remind, he tried to again be aggressive, finish off the game, and perhaps this was another example of over-aggression, staying purely on Huntresses. With that kind of army, I think he should have been more tactical, run around the map, don't really take a fight, but you know, win the base race game. Seems like he kind of got his, I don't know, game plan mixed up. Yeah. All right, so vibe check in the game, 58 versus 50. The heroes relatively even, but the Orc heroes scale a whole lot better in this matchup, and very soon we're going to have 5-5. So as long as Focus gets some heal scrolls, maybe gets a couple more units, he's going to be in no trouble at all, as though he were already. Oh my god, that's a lot of low units there, Rimademo. I don't know, he's got to get away, but he only loses a Raider. Everything quite hurt. The Shadowhunter now working overtime, as doctors always do. He's about to get that level 5. Both skills absolutely amazing. It's like you can't even choose. They're both so good. Whether it's level 3 heal wave to heal everything up, or just the Serpent Wards against the Hunt. If the Shadow dies, though, maybe that's the one way that Focus loses this game. We saw that before in the first encounter on Northern Eyes losing Shadowhunter, but here he does get away. Shadowhunter protected down next to the tower as well. Lots of Wisp flooding in as well for the mana drain. Blade Mass on the front line, hacking and slaying away, has to go for the Invo Potion. Heal Scroll, the last one for Remind. His Hunt all still pretty healthy, but now fighting into lots of Serpent Wards and towers. Shadowhunter still in trouble, getting targeted again. Shadowhunter has the TP. He had that earlier already. It was a double-click TP, I believe, so he's flying over towards the main. And suddenly his supply has dropped very, very low indeed. Wow. That was a sick fight. I think Focus maybe a little, I don't want to say overconfident, but not going back. He could have even sacrificed the tower at the Expo, maybe lose the 5th peon. He's got a burrow there. Just go back, heal, get mana, and you're in an excellent position, but he overcommits with so many low units. Now, though, he made a trip to the shop at last, at least by salves. Can he defend the Expo? If the Expo dies, Remind's going to be in the lead again. The thing is, Remind can also stay here only as long as he has mana on the Alchemist. Once he has no more heal spray, he can't take this fight anymore. And look at the Orc hero levels, 4.9 and 4.9. This is going to be the double level up. Heal Scroll, Heal Spray, everything to keep the Hunts alive. One more heal wave comes through as well. Still double mana potion on this Shadowhunter, by the way. Should probably pop it to start that cooldown. Shadowhunter tries to go for the kill again. This is the Hail Mary. There's one kill. There's a double level 5. And now it's time for these Orc heroes to shine. A lot of Huntresses falling. The Serpent Wards, the Raider, the combination of both is doing so much damage. It seemed like Remind had a massive army with those reinforcements at first, but now 56 against 39, but it's really the heroes, the Kodo, the Serpent Wards that are carrying here. The expansion still exposed, but I do believe it's fully mining again, and the Raider can always pick off retreating Huntresses. And again, Remind is just not trading favorably. And now it's all about the mana. He knows he has to take out the Shadowhunter, heal wave one more time, and Tangle. Not quite enough for the kill. And now no more heal spray. And now is probably when all the Hunts are gonna fall. Have we even seen a mirror image yet? I'm wondering. I don't think we've seen one mirror image. The Blade hasn't been in too much danger, but interesting. The Kodo gonna fall. 2 Raiders also getting quite low. That's a money acid bomb right there on both Raiders. The Blade Master needs to be careful. Entangle, can he go down? This is the big opportunity for Remind. Can he secure the kill? Almost by the shop. Does get away. That was almost a shot for Remind to make it back, but 9 lumber. So many wisps used. 44 supply now. Remind forced the army away, but had to run away from the Serpent Wards. Those little snakes do 50 damage a pop. It is quite tremendous against Huntresses. Against Archers in the late game, they fare a lot worse, which is why normally we see the Archer transition, but Remind was just go, go, go. He knew no retreat this game, but now I guess he has no more choice. Again, it's all about the mana, about the healing. Alchemist, no mana at the moment, has to go back to the Moonwells, and this is so many valuable seconds for the Clarities and the heal salves to run on the Orc side. Yeah, once that Shadowhunter is full mana, and he's already got the double mana potion, it's near impossible, and there's still upgrades to be had for these Orc heroes. Level 6 on the Shadowhunter would be excellent. The Blade Master can always get more Windwalk. Even, maybe Bladestorm could find some value in this game. Maybe not when there's no Archers, though, at the fountain to heal up. But what Remind really needs is mana on that Alchemist. He's got the staff, but he just has no opportunity to go back home. I think the Alchemist, the Keeper was back home, but maybe he doesn't have, I guess he doesn't have a shop. I guess he never invested into a shop, and it's just units pumping out non-stop. The problem is Hunt's great early game and mid game, but they will fall off later.
as we have certainly seen here. He's trying to hold on with the heal scrolls and the heal spray. But these Huntresses taking a lot of damage from these Serpent Wards and also not doing too much DPS anymore. Blade Master in the middle of the front line, being quite tanky now as well. Shadow Hunter spamming his spells like crazy. And Serpent Ward and Heal Wave so strong, both of them. He's got the mana to sustain it. Still one potion left in the tank. And we have a supply lead now for Focus. That is never what Niall wants to see. And Remind maybe breathing his last seconds here in the global finals. Alchemist trying to retreat, but he just cannot. There's always a purge. Treant's trying to reinforce. Is there enough Shaman mana? Yeah, there's just enough. More Wisp coming in. The Lumber issue and the Wisp issue has been resolved. Shadowhunter has that potion of mana. The Keeper entangles the blade, but there's the mirror image just when he needed it. Potion of invulnerability passed away from the Alchemist. The heroes are going to get away, but what Huntresses are left? I think 2, 1. There's no units left at all. 45 supplies somehow, but as you said, almost a 15, a 20 supply advantage now for Focus, and GG is called, and that's 2-0 for Focus. He does get his revenge. Different kind of game. This time we didn't have any Dryads. We did have a whole bunch of aggression and perhaps a bit too much. Remind going heavy for the hunt, but not for the hit and run. Rather for the fight. Maybe strategically not the right call, but Focus. He gets his redemption and will live on to fight in the quarterfinals. Yeah, a little bit of a wacky game, right? Normally when we see those Huntresses, like you said, we see that hit and run style, and then, you know, maybe if you don't get damage done, then you can transition into Tier 3, but we'll see what the desk has to say about it, and see you guys in a minute. Thank you very much, guys. Focus does get the job done in the rematch, and he will be the second player to make it into the playoffs. And I gotta say, he did it pretty convincingly. A 2-0, Neo. If you compare this series to the previous one, what I loved a lot more in the first game is that blade was a real blade in your face. He just didn't give any time to Remind whatsoever. Yeah, it really felt like he's a lot more comfortable here now. It wasn't the stressful first series. He knew exactly what to do, when to do it, how to do it, and Remind had no new tricks up his sleeve, really. The AP didn't came up as it was in the first series, and then Focus was a little bit overwhelming here at the end of the day. But in that second game as well, I felt like we had a crucial fight near that healing fountain. But if there is one thing that I remember from you telling me in my Warcraft 3 days, never fight against an orc near a fountain. Yeah, you're not supposed to, but sometimes it might feel like you have to. If it's the right time for you to go for a fight, then you're still supposed to take it and ideally try and move away from that position. But yeah, Focus just showed this time around why he was the favorite. The first time that they met, you know, he might have lost that one, but this time really delivered and had a great performance. Obviously, in that first game, it was a little bit unfortunate that Remind lost his level 2 Demon Hunter. I think at that point, you lose so much momentum, you lose so much tempo. And against a world-class player like Focus, it's really hard to turn things around. Yeah, it can't really happen that way. It was a little unfortunate indeed. Warcraft 3 is very much a snowball game. If you make a tiny mistake in the early stages, it just gets so much bigger the longer the game goes. And yeah, this is unfortunately what happened, and that kind of derailed the entire series maybe for Remind. Would have loved to see that not happen, but hey, at this stage, it's not allowed to. I thought at one point it was getting close in that second game as well. While I took a look at some of these fights, I was like, well, now the Blade Master is starting to run low on HP. The Shadow Hunter doesn't have that much mana anymore, but he was always able to keep that expand alive, made his way back safely to the shop. And in the end, all good for Focus, who once more is the second player to make it into the playoffs. And he will be doing a little interview with Todd and our lovely translator for the week, Hajin. Congratulations, Focus. I would love to talk about the games with you. In game number 1, Last Refuge, it was the same scenario as the first time that you played with Blade Master, and then he went into Talents with Demon Hunter. What adjustments did you think you would have to make this time around to be able to win? Did you think you needed expansion, or what was it that made the difference? 우선 8강 진출 너무 축하드립니다. 사실 첫 맵이 아까 이제 첫 번째 경기 했을 때 똑같이 조금 흘러갔는데 이번에는 어떤 점이 달랐고 어떤 거를 다르게 준비를 하셨나요? 뭐 조금 멀티를 조금 빨리 먹는 거였는지 전략에 대해서도 궁금합니다. 일단 첫 경기도 처음에 했던 것도 제가 사실 이긴 게임이라고 생각했었는데 리마인드 선수가 워낙 싸움을 잘해가지고 제가 유리한 타이밍에 끝낼 수 있도록 멀티를 빨리 하는 걸 준비를 해가지고 있었던 것 같습니다. So actually the first match, the first time we played, I thought I would win this game, but like Remind was able to win because he fought really well. He fought better than me. So that's why this time with the expansion,
So this time it went better as I expected. And then in game 2, you were fighting against the standard meta, the keeper, and like lots of hunts and archers. What do you think made the difference this time around? It looked like you were in trouble, but then you got two heroes on level 5 eventually after defending really well. Do you think that's the turning point where you start feeling confident and you know you're going to win? Can you repeat the beginning of the question? It was just the standard meta of like keeper and mass hunts and archers against Blade Shadow. And yeah, does he think that's getting level 5 and 5 was what put him really far ahead? 두 번째 게임에서는 되게 정식 메타로 돌아갔는데요. 근데 이제 딱 영웅 두 마리가 레벨 5를 찍었을 때 거기서부터 이제 이길 수 있었던 그런 기점이 되었는지 궁금합니다. 사실 멀티가 완성되고 거기서 리마인드 선수가 헌트리스를 많이 잃어서 그때 이겼다고 생각한 건 그때 이겼다고 생각을 했고, 근데 그때 너무 방심해가지고 또 나갔다가 손해를 봐가지고 질 뻔했는데 그 영웅 5레벨이 되면서 쐐기를 박은 것 같습니다. So when my expansion was over, but he lost a lot of huntresses. That's when I think I would have won this. But then he caught me a little bit off guard, and then I made some mistakes. But afterwards, indeed, I got my 2 heroes level 5, and that's when I won the game. Okay, so now you made it to the quarterfinals, the round of 8. If you think about the other players that are going to be in there, like potential players like Happy, Moon, potentially maybe Hitman or X-Lord or Chemico, what do you think about your chances against all these guys? Would you say you have a good chance to make the grand finals or the semifinals? Like, what's your goal exactly going forward? 이제 8강 진출하셨는데 이제 문 선수나 해피 선수 이렇게 많은 선수를 만날 수 있잖아요. 어느 라운드까지 갈 수 있다고 생각하시나요? 8강에서 문 선수를 만나지만 않으면은 4강 결승까지 충분히 갈 수 있다고 생각합니다. I think as long as I avoid Moon in the round of 8, I can advance to the semifinals and even in the grand finals. Okay, actually, chỉ cần tránh Moon thôi, chỉ cần tránh Night rồi. You against Happy is a matchup that's talked about a lot. You beat him back in Anaheim. A lot of people say that he might have trouble against you and his matchup against Orc in particular. So you've played against him recently since you got here on good ping. What do you think about your chances against Happy and how has your ladders been going against him? 사실 이제 포커스 해피 선수 그 경기를 많은 사람이 되게 기대하고 있고 아나임 때도 nghe happy ở biết là nó định hỏi cái gì mà. 되게 많이 기대가 되는데요. 이제 여기 와서 사실 픽 문제도 없으니까 레더에서 해피 선수를 만났을 때 좀 어떻게 됐는지 알 수 있을까요? 최근에 레더에서는 제가 더 많이 이기고 있는 것 같긴 한데 그렇게 막 압도적인 차이도 아니고 제 생각에는 레더랑 대회는 좀 다르기 때문에 자신은 있지만 한번 붙어봐야지 확실히 알 수 있을 것 같습니다. So it's true, I've been winning a bit more on the ladder against Happy, but it wasn't dominant, But you also know well that ladder and competition is a little bit different, so I think I'm a little bit confident, but we'll have to see how it goes. All right, congratulations. Thank you so much, Focus. Thank you, Hajin, for the translation. We're going to head to a break. When we come back, we're going to start Group B with Chemico against X-Lord. Ooh, I'm excited for this one. See you guys for that. Tay mà. EU bao giờ nó chả thế. EU to cao hơn châu Á là chuyện quá bình thường. Chúng ta chuẩn bị đến với group B. Trận đầu tiên sẽ là X-Lord với cả Chemico, đúng như mình dự đoán. Trận Hitman với cả Lucifer hơi lệch. Còn trận nào nữa không á? Úi dồi ôi. Tôi phải trả lời là còn 4 trận bo-ba nữa. Nó sẽ nếu mà tôi trụ được đến card full thì nó sẽ là tầm hơn 3 giờ sáng. Bởi vì bây giờ đã là 23 giờ 54 rồi. Sắp sang ngày mới Commoner rồi. Nhưng mà không sao. Bởi vì đợt này Covid tôi vẫn được làm ở nhà nên là thoải mái. Với cả nói thật là giải này không cắt thì cắt giải nào nữa. Bình thường thì những cái giải của Trung Quốc và Hàn thì nó sẽ không như thế này. Mà nó không phải là hôm nay đâu, nó sẽ là thứ 5, thứ 6, 7, Chủ nhật. Nó là 4 ngày. Mặc dù là mình nghĩ là những cái hôm sau thì giờ nó sẽ được
À không phải được mà nó đẩy lên đấy các ông ơi. November 27 là nó sẽ bắt đầu từ 21 giờ. Nhưng mà nó sẽ chỉ có 4 cái boba thôi. Nó có mẹ 3 giờ 15. Nhưng mà cái này là dự kiến nhá. Bởi vì mỗi một bo đầu nó sẽ cho độ tầm tiếng rưỡi à. Nó cứ plan thừa ra để nó đỡ bị lệch đấy mà. 21 này, 23 này. Có đúng ngày cuối là không thấy nó, bởi vì cái này là dự kiến. Nhưng mà đâu đấy nó sẽ phải xấp xỉ tầm hơn 2 giờ. Nếu mà có nhanh thật thì cũng phải đến thế đúng không nhỉ? 8 player. Bo 5 à? Má, 4 cái bo 5 à? Thôi tôi xin lỗi, tôi nhầm. Đánh giải giờ EU nó khổ đấy. Ông nào xem CSGO thì chắc hiểu. Giải giờ EU thì như này nó là chuyện bình thường của LIêN. Các ông xem đá bóng thì cũng thế thôi mà. Chỉ có giải của châu Á tổ chức thì nó mới được khung giờ nó hợp lý cho Việt Nam một tí, chứ còn dính phải cái bọn EU thì lúc yếu là nó chả là muộn vãi lìn thôi. Bạn join group Zalo nhé. Có rất nhiều người chỉ cho bạn luôn. Mình thì thực ra không chơi mấy cái bản đấy mà mình mua hẳn bản reforce luôn, nên là mình cũng không nhớ cách cài nào. Bạn vào group Zalo thì sẽ có nhiều người bởi vì anh em newbie chơi bản 1.31, bản đấy cũng crack mà chơi trên Game TV, nên là anh em chơi nhiều cài nhiều thì biết cái đấy rõ hơn mình. Nhưng bây giờ mình cũng không biết cài đặt như nào ngoài việc mua xong rồi lên app Battle.net đào thẳng. Ngày trước thì mình còn nghịch ngơi mấy cái đấy, bây giờ lâu lắm rồi mình không sờ đến. Thì giờ EU nó lệch mình là bình thường mà. EU NA nó lệch mình là chuyện quá bình thường. Thế như là X-Slot bên tay trái, còn bên phải là Championship. Norton Gaming and Coinbase. Sao lại vào group mà không có ai chỉ nhỉ? À, vào group Zalo à? Welcome back everyone to the opening day of the DreamHack Warcraft 3 Championship, where we are all done with Group A, but we've got an entire group ahead of us. Group B is the one that we are going to focus on right now. You guys already saw it. The match on the main stream is going to be X-Lord versus Kamiko. And then of course on the B stream, which you can find over at twitch.tv/Embermaid. You guys can take a look at Hitman versus Lucael, also known as Lucifer. As we are going to get ready for our opening match here of Group B. We want to hear from you guys at home in the Twitch chat, and hopefully you guys are behaving. Not too many copy pastas, okay? Or Neo gets very upset. Let us know who you think is going to win this. Hashtag XLO for X-Lord. Nếu mà ở điều kiện LAN thì mình đánh giá X-Slot với cả Championship nó là same. X-Slot là một player undead chỉ xếp sau Happy thôi. Thực ra thì trước có thằng Vortex nữa, nhưng mà Vortex hiện tại không thi đấu nữa. Còn X-Slot luôn luôn là trong top 3 EU và thậm chí là ở trên thế giới. Sau chắc là X-Slot bây giờ chỉ xếp sau 120 thôi. Everyone tends to struggle against a strong Crypt Lord. So that's really, I think, throughout this series what's going to stand out. Championship là đại diện có thể nói là khỏe nhất của Human ở thời điểm hiện tại mà còn thi đấu chuyên nghiệp. Is definitely true. He did that in Meisterschaft plenty of times, and now he has to prove it on the big stage. He's always been dominating Germany throughout the Meisterschaft time, but in the European and international competitions, too successful. This is proving ground for X-Lord. As the map picks and bans are coming ban last review đến từ phía của Championship. Ban Eco đến từ phía của X-Slot.
Do we just expect Hitman to beat Luca? Ban Autumn Leaf đến từ phía của Chamico. Ban Shallow Web đến từ phía của Xlot. Xlot là một thằng undead khá là ưa đánh Quiplot. Xlot thì nó có thể đánh cả Standard cả Quiplot chứ nó không chỉ đánh DK như là Happy. Xlot nó hơi giống 120. 120 nó có thể đánh được khá là nhiều style Xlot thế. Và Xlot thì thậm chí nhiều khi nó đánh nếu mình nhớ không nhầm nó đánh Quiplot khá là thường xuyên. Thực ra matchup Undead vs Human thì từ trước đến giờ Undead luôn có lợi thế trước Human. Super excited if the Koreans stand a chance against the Lord. Mà đặc biệt là khi mà ở thời điểm hiện tại các top player Human Trung Quốc như là Infi và TH ngừng thi đấu chuyên nghiệp thì để lại mỗi Romantic. Well, I haven't had much luck with the predictions so far, but I think I'm going to go the opposite. I'll go 2. Nhưng mà để nói về stat thì nếu mình nhớ không nhầm những lần gần đây mà 120 phải gặp sốc ấy. Nhưng mà đấy là sốc nhá, bởi vì sốc có thể là hiểu biết về matchup này nó hơn những thằng khác. Nhưng mà những lần mà thằng 120 nó gặp sốc nó toàn thua với 3-0 với 3-1 rồi. Nhưng mà đấy có thể là do vấn đề của matchup. Còn dĩ nhiên là ở region EU thì nói thật là cái matchup nào thì thằng Happy nó cũng bởi vì nếu mà tính stat mà bên EU mà chỉ tính Happy ấy, thì cái matchup nào là Happy nó cũng áp đảo hết. That's a tough one, actually. Yeah, Xlot is between heaven and hell in the community. Some love him, some hate him. Chemico, I think, has về cơ bản về vote của Twitch là 50-50. I say 55-45 in favor of Xlot. Oh, almost. I mean, you didn't even cheat because it was already on the screen, actually. But it's 53-47 the other way around. That's good, though. You're an honest man, Neo. You can find yourself in the Twitch chat prediction, Carson. Yeah, I would think like probably 60-40 if I had to guess. I'm not too sure because it's so hard. They both have so many fans. That's really what it comes down to. Also, there's a lot of people that complain about this matchup in the Twitch chat, so there might be a lot of people voting for Xlord based on that. But yeah, I think it's fair. Not just in the Twitch chat. Let me tell you that much. I'll take a look at Twitter every now and then, and not everyone is very fond of this matchup. I do believe Remo's quite fond of it, right? I guess as casters, it's one of the best matchups you can hope for. It's what Warcraft stands for. It's oftentimes 2 base, it's high level hero action. You see 6 heroes, you see a lot of items. It's super explosive, you see a lot of spells, action pretty much everywhere. Love this matchup to watch it. To play, it's definitely rough, so looking forward. Well, you got me excited. I am incredibly excited to see Xlord in action here at the Warcraft 3 Championship. And I know that Todd and Remo are also very excited to bring you guys all the action. A Todd Remo cast Undead versus Human doesn't get any better than this. Take it away, guys. The two best friends casting their favorite matchup. This is the best part of the day for me, Todd. I've been looking forward to this for months now, to be honest. And I know you feel the same way. Yeah, really, the highlights. Casting with you more so than watching these two play against one another. You're right, absolutely right, Remo. Well. Honestly though, they are like two standout players in this matchup. Chimico especially has been hailed as the best human for a while now, ever since Sok sort of slightly dipped in performance. It was like half a year ago. Chimico has been hailed as the new star player, as the big Highlander. There can only be one to bring the humans some hope again, some glimmer of hope and inspiration once again. That's what a lot of human players are looking forward to in this matchup. Against Undead, it can be quite difficult. The host, the desk already talked about it. Cryptlord can be played, DK Fiends can be played. Lots of difficulties are going to have to be overcome for Chemico. But he has shown in the past how good he can be in that, even besting players such as Ham. Yeah, Chimico and Sok, I find their human against Undead very impressive. I think against Death Knight, initially they were getting really good. And then Undead, that was the time when they started Cryptlord, and I think they also became very good against Cryptlord, so they're good across the board. You can't really go up against either Chimico or Sok and think like, okay, I'm just gonna go for Cryptlord because, you know, they're or DK because they're not that good against it. They're excellent against both. That makes it kind of hard to choose what to do here, I think, for Xlord between Death Knight and Cryptlord, because he's excellent with both himself, but obviously you have to make a choice before the game starts because you need to pick like a build order. Whereas from Chimico, we know what to expect. Archmage, fast expansion. In the past,
He's throwing in a lot of mount tanking first, but I don't think that he will try that here because it's been mostly figured out. That would be kind of wild, actually, if you were to try some mount tanking first. Yeah, it could have a big surprise factor in that nobody's been practicing against that in a long time. Nobody does it. On Terranos stand, it did work out well. That's always the dream Mountain King map, but that has been removed from the map pool quite some time ago. And if it hadn't, it would have been vetoed. So yeah, I agree. Archmage expansion should be the standard. You also mentioned X-Lord's Crypt Lord. I feel like, when was that, half a year ago or so? X-Lord seemed to have a bit of a weakness strategically in this matchup because he was always playing Crypt Lord. He had really lost faith in the DK Fiend standard. Now he seems to have regained some of that. He has been practicing like crazy with Sok to get ready for this game because, of course, Sok is playing against Happy, so it only made natural sense. I think they play like 30, 40, 50 games, something like that. So he's been getting ready. He said he's feeling pretty good, and this is going to be a fun Còn đấu không anh á? I would expect from X-Lord to Còn lâu mới xong. see a wild mix between DK and Crypt Lord. Còn đấu không anh á? Còn lâu mới xong em nhá. I think the mix of Banshees coming into play as well, like that phase of the game, that you see a lot of the time if the game goes for any longer time, unless obviously there is like a big attack, is becoming key in whether you're doing well in this matchup or not. And that goes both ways, because it's incredibly hard to manage on both sides. So, has X-Lord practiced his Banshees a lot? Has Chemico practiced a lot how to counter Banshees? He struggled against Happy in the ESL Open Cup Grand Finals, where he lost 0 and 3. There was some of those games were very, very close. I think it was game 2. Yeah. X-Lord surely will have watched that and tried and learned from it. Obviously, copying Happy can be a little bit difficult because very few mistakes are made from him usually. But I've also seen X-Lord recently, meet Hawk quite a few times on ladder and use Banshees very effectively. So curious if we even see that come into play, because it might just be like a tier 3 push or something as an expansion and we don't even get to see them. But có phải mua đêm nay đâu, anh đã bảo rồi, nó là 4 ngày. Which is also important in this matchup. Yeah, I definitely agree. Especially with the DK Fiends, the Banshee timing is going to be crucial if you can't crack the Human Expo early. With the Crypt Lord expansion, Banshees can also be added, but they slow down your timing, perhaps going to be seen a little bit less so. Yeah, the game you referred to, Chimico versus khi nào oánh nữa, khi nào chúng nó phải setting xong, bởi vì đánh này là nó phải setting ở máy của ban tổ chức, dĩ nhiên là gear thì nó mang, còn setting thì nó phải setting theo ý của nó hết chứ. Thường thường nó sẽ rơi vào tầm từ 2 đến 3 phút, về cơ bản là còn không bị gặp kiểu technical, vấn đề gì về technical là nó còn nhanh chán đấy. Happened to X-Lord against Johnny Cage, but it just seems like Happy's unkillable with tanks. Is that going to be something to be seen here in this game? It's going to take a while. First, we're going to hop into the first map right away and figure out what strategies are going to be played and what these guys are going to show us as we start off this series. About to hop in right away. What are the mind games? What's going to be expected? Rồi, game đầu tiên trên Thai Hunter và với cái việc build của X-Lord thì có vẻ như là không còn sau đi. Và xuất phát ở vị trí 10 giờ là X-Lord đến từ Đức và xuất phát đánh undead và xuất phát ở vị trí 5 giờ sẽ là Human màu vàng đến từ Hàn Quốc và đó là Chemico. Map Thai Hunter này là một map khá là tốt để đánh Crypt Lord, nhưng mà với cái việc mà đặt BA và BZ sớm đến từ phía của Crypt Lord của X-Lord thì sẽ là đánh DK Harat rồi. Có vẻ như là sẽ là một play style có thể là bình thường X-Lord toàn đánh Crypt Lord là nó muốn đánh theo style của Happy game này chứ. Vẫn sẽ là Archmage cho phía của Chemico. Lần này thì con cua được dụng về gần hơn. Nhiều lúc là con Acolyte nó extra dam với cả con cua nó đập phát là con cua chết luôn thì không dụ được về sâu như thế. Nhưng mà nếu mà con Acolyte nó bởi vì cái dam của WO3 nó không tính toán chính xác và nó sẽ dao động trong một khoảng. Oh, is this the time to make this statement? All right. If the human reaches the grand final, you're going to wear the Jester costume. Yeah. All right. I'm busting out the Hawaii shirt in that case. I would have stayed the entire day, but I actually get really warm today, so it would actually bother me quite a bit. But for the finals, I would wear it for sure. But they keep things nice and cool here in Sweden, so maybe this would be a good benefit. Nah, it's still too much. Like one day, come on.
Ở đây thì có con Acolyte đứng ở góc này, có lẽ là đang để chờ khi mà Human ra creep thì sẽ dùng cái trick unsummon để mà dụ creep ra ngoài đến từ phía của X-Slot. Tuy nhiên là có vẻ như vào không đủ gần, bởi vì Chemico đã chủ động để mà bắn con Acolyte trước. Nếu mà Acolyte di chuyển sâu và hoặc là sớm một tí nữa thì Chemico sẽ giết được luôn. Chemico đã chuẩn bị sẵn để mà đuổi con Acolyte đấy, không cho nó lùa creep ra ngoài rồi. Và ở đây thì một Nebu được lên để mà có thể hạn chế cái đam con Topre này gây ra cho dân. Creep đầu tiên cho phía của X-Slot và sẽ ăn được một cái Ring of Protection. Bây giờ sẽ di chuyển ra Expand để mà creep lấy cái item tiếp theo. Và sau đấy sẽ là chạy xuống cái market, mua một cái item gì đấy và sau đấy sẽ chạy xuống để harass Human. Đây là cái cách mà Happy thường hay creep. Và thường đánh DK thì sẽ creep kiểu này, hoặc là có nhiều thằng undead, ví dụ như 120 nó sẽ đi ăn hai con rùa ở giữa trước. Nhưng mà mình không nghĩ là cái thậm chí là thằng X-Slot nó còn dùng sạch cả coin luôn. Cái này thì nó sẽ đẩy tốc độ creep lên tối đa, nhưng mà đâu đấy DK nó sẽ không còn coin nữa. Thằng X-Slot nó xài sạch coin luôn. Và ở đây thì mua claw, thậm chí là như mình nói là bây giờ sẽ chỉ có chém tay với cả hai con xương rồi. Mình không biết là đây có quyết định đúng lắm đến phía của X-Slot không. Dĩ nhiên là với việc là dùng coi như thế thì nó sẽ creep rất là nhanh, nhưng mà bây giờ nó sẽ không còn coi để gây áp lực nữa, mà nó sẽ toàn phụ thuộc vào chém tay thôi. Nhưng mà dĩ nhiên là với việc con DK nó ăn được, nó mua được những cái item đấy thì cái lực chém của DK cũng khá là khỏe. Nhưng mà với một player có một micro tốt như phía của Chemico thì liệu như vậy là deny được hai con, ba con dân chết, nhưng mà sẽ deny được hai con đến từ phía của Chemico. And that's when the Archmage and Footman are gonna have a terrible time just getting nuked into oblivion. He's threatening the surround on the Finn, which X-Claw is gonna use to go back around on the right side, but he has no more Road of Necromancy. I'm actually surprised he's hanging around here. Bây giờ thì X-Slot đang cố gắng để vào giết thêm một con dân nữa. Mình có thể nói là file này hơi tham, bởi vì nếu mà không có sự giúp đỡ của xương thì gần như là không có cách nào để đánh với cả những cái thằng Human cẩn thận và có thể ăn được cái gì luôn. Đang cố gắng ăn nốt con này, sau đấy mình nghĩ là coi rồi đi về. Một mình con DK không làm được gì, kể cả có mana nó cũng sẽ không làm được gì nhiều. Nó không dám vào chém dân bởi vì có quá đông footman để surround. Bây giờ thì kéo creep ra và có lẽ là tự creep cho mình con DK lên level 3 đến được phía của X-Slot. Rồi muộn rồi thì anh em phải đi ngủ chứ. Nói chung là anh em nào còn ngồi xem với mình thì khá là thanh kinh. Nhưng mà mình cũng biết là muộn, mà hết bảng B thì nó phải rơi vào tầm 3 giờ sáng cơ. Chắc là 6-7 chủ nhật thì anh em có thể khô máu một tí, nhưng mà bởi vì mình thì vẫn làm ở nhà nên là nó sẽ dễ hơn, còn một số ông phải đi làm phải đi học thì học bây giờ cũng học ở nhà, nhưng mà vẫn phải dậy sớm. Nói chung là những đồng chí nào phải dậy sớm thì hơi khó. Bây giờ thì đã lên được level 3 còn Archmage để mà có người nước level 2. Số lượng footman có defend chưa? Chưa có defend đến từ phía của Chemico. Look at this lumber mill positioning. I always wonder why Chemico does this in the main base here, behind the altar. Maybe he wants to save space under the tunnel and on the right hand side of the lumber mill to make Chemico, nhưng mà đúng là cái vị trí mình hơi thắc mắc một tí, bởi vì như này thì Heroza nhìn nó không khoảng không để di chuyển nhỉ. Ở đây thì DK vẫn chưa có được level 3 cho mình, nó mới là level 2.6. Bây giờ bắt đầu lấy defense cho mình đến từ phía của Chemico. Tuy nhiên là chừng nào mà Chemico vẫn còn giữ được cái áp lực đến từ phía của mình. Nói chung là nó không cần thiết phải lao vào combat mà nó cứ có thể hit and run. Cái nó cần chủ yếu của nhiệm vụ của đám footman này bây giờ là câu thời gian. Big chunk of experience that can be grabbed here from this water elemental. Yeah, Death Knight gonna get closer to the 3.8 now.
And this is the move I love by Chimico. He sends the footies off to the side, ready for the counterattack. is aware of this. He started the replays. Và con Asmet lúc nào cũng có cái stat 150, nên là khi nào mà thằng Xlot nó đẩy về phía nhà của thằng Chemico thì con Asmet nó sẽ start ngược lại lên đám này và lao thẳng vào main của thằng Undead luôn. Còn nếu mà không thì bây giờ thì Footman sẽ phải chạy vào trong nữa. Tuy nhiên là bây giờ Xlot đang bo nhà khá là tốt và bây giờ thì vẫn sẽ là start. Nhưng mà góc này Xlot bo khá là tốt và con AM bị kẹt như thế này. Nếu mà con Asmet nó có thể chạy vào tít tận góc bên trong ấy, khá là nguy hiểm đến phía Chamico, nhưng mà pha đấy cái vị trí của cái Ziggurat này khá là tốt. Nếu mà không có cái Ziggurat đấy mà con Asmet nó chạy được vào góc bên trong này ấy, thì với cái việc là cái nhà che bên ngoài, Xlot nó thậm chí là nó không với tới được con Asmet. Pha đấy Chamico nên tìm đường khác để vào, bởi vì nó cần vào sâu trong mỏ của Undead, càng sâu càng tốt. Pha đấy gần như Chamico không làm được gì nhiều, nhưng mà cái việc cancel được cái nhà Ziggurat cũng là một cái gì đấy. Level 3 cho phía của con DK. Và map này là một map mà thường Happy nó không mua pilot nó push luôn, mà nó sẽ đánh 2 temple rồi dam và creep vào một map. Bởi vì map này là một map mà Human nó có thể expand được khá là dễ và nó sức mạnh về kinh tế khá là sớm. Cái start vừa dùng xong nhưng mà Chamico vẫn chạy Footman vào luôn. Cái start bây giờ còn 11 giây, có vẻ như là Chamico muốn và thậm chí là ở đây là combo luôn. Bởi vì biết là cái Chamico nó kiểu gì nó cũng stab armor vào trong này nên là sẽ gây đam luôn. Tuy nhiên là Xlot đã dọn đường để DK có thể vào bên trong rồi. Nhưng mà có máu, nhưng mà ở đây thì có một con DK cầm một cái Orb Corruption. Như vậy thì chắc chắn là Xlot biết là cái đợt tấn công này sẽ đến, nhưng mà nếu mà muốn đép cái này mà đỡ tốn hơn thì nên lên một cái Spirit Tower để mà bắn vào con Asmet. Nhưng mà dĩ nhiên là với việc có con DK về và 7 máu đến từ phía của AM đang cố gắng câu giờ và gần như là đẩy lùi được những cái pha của Human, nhưng mà Undead đang không push được nhà Human một tí nào, thậm chí là bắn bất cứ cái nhà nào của Human đều không bắn được mình, cho nên là cái đợt pitlot push này nó sẽ không khỏe như là những cái game mà mọi người thấy là thằng Undead nó có thể bắn được nhà của. Ơi, tuy nhiên là Lick Admit deny armor. Cái này là lỗi đến từ phía của AM. Và bây giờ với việc là con AM chết thì delay cả MK cả Pala luôn. Và với việc là có con pitlot này thì nó sẽ kiểm soát cái việc xây tướng khá là tốt. Với việc là nó rain of fire, gần như là nó muốn bắt nhà nào chắc chắn nó sẽ bắt được. Nếu mà Human lùa quá nhiều dân ra chữa thì như thế là sẽ là một pha thảm sát đến từ phía của Undead với việc là có Nova và Rain of Fire. Rain of Fire and maybe Nova, so perhaps this altar should be remade at the expansion. We don't see that yet. We do see Knights starting. That's a lot of AoE against the peasants. And this is the perfect timing here by Xlord because anh thấy trong group Zalo toàn mấy bạn bảo đi học à. Nói chung là biết thì vẫn biết nhưng mà ít thôi. Bởi vì trong group Zalo chủ yếu mấy anh em newbie thì thấy toàn bảo bận học. Tôi cũng không biết là điều hay thật, nhưng mà ít nhất là tầm đại học. Top left rally point. And run. He was fast, actually. He was incredibly fast. Because when a hero comes out like this, it's on attack move, like wherever you rally. So it bây giờ thì có Pala rồi, nhưng mà như thế là 1-1-3. Thậm chí là ở đây thì có mỗi một cái ôi, góc này. Ui, Pala kẹt. Thôi, thế là bài còn Pala. Không có stab đến từ phía của Chamico. Tuy nhiên ở đây sẽ phá được con
Bây giờ thì con Pilot nó đứng chặn ở đây thì bây giờ vào nào được. And look at that Pilot positioning, blocking the way right now. How the hell is Chimico gonna get in here? Seems like he's not. Bây giờ con Pilot nó đứng chặn cửa để vào được. Và tiếp theo con Pilot nó đứng cạnh cái BL với cả cái cây bên trên cũng kéo vào được luôn. Con Pilot nó rất là to. And the next Paladin revive might not work out. The right click's coming through. Pala thì mới có level 1. Early game for sure finds its way back in the late game. Man, the Gogonash Pit Lords. The Crab Bouncer. Sorry, not gonna be possible tonight. GG đến từ phía của Chamico. Game này thì Chamico vô lỗi nhiều hơn là X-Lord đánh hay. Yeah, good comeback there by X-Lord. Chimico had a solid early game, but then that Archmage TPing out perhaps a bit too late. MK also was very late right there. All came down to the lumber being a bit of an issue. You mentioned it. Tier 2 was reached. He goes Tier 3, has no lumber at all. Should have perhaps made a few more peasants at the expansion, but it's always hard to tell. Where do you spend your resources? Despite the fact that you have the expansion, every bit of resource investment. Những cái pha này thì AM hơi yếu máu nhưng mà ok. Cái này là việc thằng Human bắt buộc phải làm để mà nó bắt thằng Undead ở nhà nó không gây được áp lực. Chỉ có cái đoạn mà mất con AM vớ vẩn thôi. Còn những cái đoạn này là những cái mà Human bắt buộc phải làm. Đấy, có cái đoạn này thì cực kỳ vớ vẩn. Bởi vì nó đang macro ở một chỗ nào đấy. Nó không nhìn con Asmith. Chimico paid a high price for this. Và thường thường thì ở level của Chamico nếu mà mắc những cái lỗi này thì gần như là chắc chắn nó thua luôn. Then it's going to be a strong timing. 50 supply, triple hero orb. There's always a scary time for the human. They want the game to go longer, even longer than that. Yeah. Build a big army, 70, 80 supply, and then possibly try to overrun the opponent with Knights, Gyros and all that. You've seen plenty of time. Và rõ ràng là bình thường thì đây là một phong độ không ổn tí nào ở phía của Chamico. Dĩ nhiên là giải này chúng ta còn có sốc nữa nhưng mà sốc ở bảng khác. Thực ra thì cái phong độ này ngay cả những thằng Human không phải top tier của EU cũng đúng là pha đấy hoàn toàn là tại Chamico thôi. Game này X-Lord không có gì nổi bật cả. For your opponents to study before you play them in the bigger tournaments, and he definitely took note of that. If X-Lord is not in position when the footmen go inside of his main base, it's gonna be a disaster for him. He's gonna have to maybe TP back, run all the way back, maybe lose a couple acolytes here while he's going towards tier 3. So to be able to defend that as well as he did, not losing any acolyte, not really losing anything, and forcing TP, that was really key in, I guess, putting him in a good position in this game. And after that, he knew exactly what to do, just went for the main base. And this wall-off with the lumber mill behind the altar, still, I'm not too sure about that one. Did that make repairing a bit more difficult for the peasants? Yeah, because they struggled like going through. There was like very little space. And then like the rain of fire was hitting everything too. And the gyros that were made, they were ready in anticipation for the destroyers, which you have to do because destroyers can be a real threat, but you never know if the Undead's actually going to go for them. You have to be ready for them, but they might just be a big Chamico phải xem lại xem là setting có sai ở đây không? Sai ở đây đâu đó không? Chứ phong độ đến này thì and you mentioned earlier, attacking into the main, very smart choice. This is something we've been seeing more and more as of late, especially with the Pit Lord Rain of Fire. You're so good against buildings and repair, going for that altar, even if you don't prevent the pally. Thậm chí nó không lên được đến cái đoạn 80 supply đánh nhau mà push phát chết luôn rồi. One guard or two would have helped in the main, especially because he made masonry. Not everybody gets masonry here, but Chimico actually made masonry at least level 1, I think it was. Which is not the most costly upgrade, but you know, if you get it, you might as well like get some extra towers. He does help out. I think Chimico made like very few mistakes, and they're also like he was getting +1 for footmen and knights. Like perhaps you should make sure you don't die to a tier 3 push before you get this, right? Like because he needed those resources for something else. Again, it's not the most expensive thing, but let's say he gets neither masonry here or +1 attack, then he can afford Staff of Sanctuary a lot better. He could have sold the Staff of Teleportation. He didn't need it anymore either at this point. Yeah. I think after he rebought Archmage, maybe he was even up. He could have staffed to the shop immediately, sold that,
gotten Staff of Sanctuary, waited for Orb, and then maybe try to defend immediately after. Yeah, those tier 3 upgrades for the human, absolutely agree, they're huge. Those items, the Staff and the Orb, also the Knights, but it's also razor thin with the timing. And that's where this high-level play all comes to a head. How many seconds do you have? Every second matters. Every move in the early game matters. And despite not too many peasants going down, Exalt makes it work in the end. I was really a big fan, always am, of this Footman run-by style. But the question is also, when do you overcommit? Was that one attack too much? When tier 3 was already finished? Should Chimico perhaps just been creeping with an MK? Well, I guess the MK wasn't out yet. But anyways. Yeah, that was a super delay. He started Mountain King, I think, when Castle was midway. Yeah. Nói chung là ông cứ join group Zalo đi. Bây giờ bọn nó nói thế tôi biết thế. Mà tóm lại là nó cũng có vấn đề gì đâu nhỉ? Nó chả có gì lạ cả. Chưa biết thì phải nói bọn nó biết. Đâu phải cứ mặc định là bọn trẻ con thì nó không thích RTS đâu. And usually if you want to go Banshees, that's when you stay on Death Knight, Lich, and then you creep the whole map, you go double temple, which we might see here on Northern Eye. Let's get right into it, starting at the bottom left-hand side of the map. Nói như mấy ông thì AOE 4 ra đéo ai chơi à? With the 1-0 lead, the German playing for Mousesports. Rồi, game này chúng ta có open với vẫn là DK Harat đến từ phía của Xlot. Phía bên kia sẽ là ready, willing, and able. He certainly seemed on map 1. Exort seems to have completely flipped his strategic outline. No longer Crypt Lord. Once again, it's a Ted Fiend build. So fast DK. Rồi chúng ta có build DK. No, it is. Okay. Cái BA. I just confused myself for a moment. Cái BA sao nhìn cách ly vậy liền vậy? The altar position is like way far out. Yeah, maybe he wants to do a bit of scouting, maybe slow down the footies a bit. The altar is really normally not important to protect because the human usually never attacks into the main. Nhưng mà nếu nhìn cái BA như thế này thì nhìn ngon ăn không? Nó ở ngoài hoàn toàn những cái tầm mà Undead nó có thể cover được luôn. Nhưng mà dĩ nhiên là và kiểu gì thì con DK nó cũng phải spawn ra phía đằng sau một tí bởi vì nó cần mua được cái pack xương trước khi là nó chạy sang. Yeah, I think the Tusker was really popular for some time, but yeah, you don't always have to. If you know that the Undead will creep 1 or 2 camp, you scout with Footman, you see which one is doing, and you see whether you have enough time to do the expansion as second camp. That's why we see Exalt show up with the Acolyte here. He might pull that to like maybe waste a little bit of time from the Rồi, kéo creep, nhưng mà ở đây thì mọi người nước block đến phía Chamico. Đấy, early, nói chung là đánh vẫn mượt, nhưng mà đến cái đoạn quan trọng chốc, mà chốc to vãi chưởng. Quả đấy, nếu mà chết con MK với con Pala thì còn dỡ, nhưng mà đi con Asmith level 5 thì là đi luôn, chân lạnh toát luôn còn gì nữa. Yeah, absolutely known for tremendous surrounds and blocks specifically in the early game. Do you think the Footman will get surrounded? No. The Master Surrounder will not get surrounded, Todd. He's putting in a bit of damage. I love this always against the DK. As mentioned earlier, every bit of damage on the Death Knight matters. Ideally, you don't want to lose the footing. Đến từ phía của Chamico. I think it's worth it, but như vậy là level 2 cho con Asmith sau cam này và sẽ là chuẩn bị level 2 cho DK để ăn cam tiếp theo. Nhưng mà với cái việc mà bị delay creep đến từ phía của Xlot, ở đây quay lại focus con Footman, nhưng mà đâu đấy nó sẽ delay cái việc ăn creep của DK so với việc là creep thẳng. Nó phải delay vài nhịp để tránh không cho Footman last hit là thứ nhất, nó phải gây đam lên cả Footman để đuổi nó đi là thứ hai. Ở đây sẽ sang luôn đến từ phía của Xlot. Mà thường thì cái đoạn mà đang ăn cái con Mulok ấy sẽ về để mua thêm một cái pack xương nữa. Nhưng mà như vậy là Xlot ưu tiên là tham minh để có mặt ở đấy trước khi là thằng
He looks almost as good with that Frostmourne as Remind does. Remind out now. Sag, sorry about that. The militia creeping with the water elemental. Ưu tiên cái việc là DK có mặt ở đấy hơn là có nhiều xương để harass dân. Nhiều rằng Undead là nó bỏ qua cái việc harass human mà nó muốn có nhiều xương cái giai đoạn harass hơn. Nhưng mà ở đây thì X-Lord sẽ ăn được và không lấy được cái item. Và đấy không surround được đến từ phía của Chameco với việc là có cái aura đến từ phía của DK. Nhưng mà bây giờ DK sẽ chỉ có một pack thôi và bây giờ sẽ last hit được thêm một con creep nữa. Và bây giờ cái này liệu có last hit được bằng xương không? Như vậy là sẽ chỉ có một phát coi nữa, nhưng mà như vậy là sẽ là đã là 2.4 XP cho phía của con DK rồi. 2.9 cho phía của con Archmage. Coi, và như vậy sẽ là 2.6. Early game xanh hơn rất nhiều so với là cái game ban nãy. Một phần là bởi vì là cái cam map này nó khác với cả cái cam của Titanter. Cam của Titanter thì nó quá dễ để quit, không nói làm gì. Rồi. Nhưng mà bây giờ thì X-Dot chắc là phải đi về thôi, bởi vì ơi đừng cố chỉ vì là đường nó gần nên là cố gắng lao đầu thì có khả năng bị surround luôn. Cái DK ăn hơi nhiều phát đánh vào đầu không cần thiết. Ram này không có chói. Cho nên là DK sẽ đi về. Và có thể quýt được level 3, chỉ cần một cam nữa cũng có thể lên được level 3. Nó sẽ có level 3 sớm hơn rất là nhiều. Dĩ nhiên là Archmage cũng có thể tự có level 3 cho mình sau khi ăn xong cái cam này. Nhưng mà với việc con DK level 3 sớm nó sẽ gây áp lực được lên con Archmage khá là nhiều. Pretty soon. He's already banked quite a bit of lumber, actually. He's really delaying the tech here to make sure he gets enough lumber, but that's also... I mean, obviously he's going to have the lumber covered, but the tech timing is so important. We saw it last game, you know, if that attack of X-Lord comes 10 seconds later, maybe he's made a whole lot easier. Chameco just went to the orange camp. He got 3. Crept the consumable. Rồi. He got level 3. All right, yeah, ăn được 2 cái mắt à? Vãi lịt 2 stack mắt à? Cái này thì cả bản đồ sáng trưng rồi. Tuy nhiên là bây giờ thì DK với việc có level đâu chưa level 3. Nhưng mà ở đây thì con pha đấy gọi người nước quay ngược lại, chắc là nếu mà thằng Ades không chú ý thì sẽ chạy lên để cancel cái BH à. Nhưng mà đấy là nửa lít EXP của con Archmage đấy. Đúng là nó đang tìm cái BH, cái BH được xây bên trong. BH sẽ xây bên trong để đảm bảo là chắc chắn sẽ lên được. Và sẽ xây trong tầm của cái Nebullian Tower. Level 3 cho phía của DK. Struggle a lot against the Fiend and Statue push that X-Lord's gonna go for. We see an early second barracks. Is this rifles? Rồi, BB thứ 2 cho phía của Chameco và Blacksmith. Use the barracks as part of the wall at the expansion, and then you get the shop in a safer spot between the main and expo. Rồi, mắt cho phía của vẫn là mắt của Chameco. À đâu, hai mắt màu vàng cắm rồi, thế thì à đâu, đây là cái mắt thứ 2. Bởi vì hình như X-Lord nó không ăn được cái mắt ấy. What the fuck? Đây đéo phải là Chameco tôi biết luôn mà. Đánh lan ping ngon quá, chúng mà là thằng Chameco nó lúc nào nó cũng kiểu đánh kiểu đẩy đến hết limit cái kiểu như thế này nhá, nhưng mà nhiều khi làm được thì nó sẽ rất là hay, nhưng mà nếu mà bị fail thì nó là thảm họa mẹ luôn. Tôi đéo hiểu. And tier 2 isn't quite finished yet. AM in the back, looking for some damage. Positioning there, I think, was a bit too far forward when he lost the AM. Also, he never went for boots, which can make that. Rồi mất AM những cái tình huống gì vậy nhỉ? Waiting desperately for that tier 2 and MK to finish. Perhaps the X-Lord against Hitman. Ngay kể cả là con Archmage nó có sống được thì X-Lord có gì detect tàng hình không nhỉ? Hình như không. Nhưng mà ngay kể cả thế, định đứng đấy như nào? Can Exo close it out 2-0 already?
Không, nhưng mà thực ra TP thì kiểu gì cũng chết bởi vì là shop hình như là ở đâu nó không có shop nhưng mà quả đấy TP về main xong rồi đóng shop. Yeah, once that tower goes down here, the floodgates are really open. Like the peasants are gonna die left and right. This time, Chemico actually started his bởi vì mountain cái king tiền mà để buyback con AM ấy nó có thể dùng vào rất nhiều thứ và nó sẽ làm chậm rất nhiều thứ và tiền thực ra không phải vấn đề bởi vì nó hai base rồi nhưng mà gỗ thì chắc chắn nó là vấn đề rất là lớn. Thậm chí ở đây là Archmage lần này có potion nhưng mà hình như vừa bật rồi. X-Lord đang lùi lại 5 pin đến từ phía của X-Lord và bây giờ thì sẽ pick con Pit-Lord. Bây giờ có lẽ là sẽ ăn con Troll ở mid, sau đấy thì sẽ tiếp tục sẽ là đẩy vào nhà của thằng Human. Đấy, không muốn phí thời gian luôn. Mua Pit-Lord. They got more denies than Chemico this game. Rồi, Phin đang vị trí để mà có thể bắn được cái tower phía bên trong. Thường cái cách để mà vị trí Phin là các bạn ấn M vào những cái nhà của Human ấy, để con Phin nó đứng sát vào cái nhà ấy. Thì sau đấy nếu mà các bạn căn vào tầm của Phin các bạn ấn attack. Chứ còn nếu mà bình thường mà cứ từ bên ngoài ấn attack vào tower thì con Phin nó sẽ chạy một đường khá là vòng vèo. GG đến từ phía của Chemico. Cái này thì còn tệ hơn cả cái trận Craft với Focus. Chemico. I don't think he got one. Skeletons count? Not really. They're very disposable. They're gonna die anyways. They start off being dead. In my book. Chemico phong độ quát thệ luôn. Not exactly overjoyed, but I'm sure happy to win this game. Moving on in the upper bracket where he's gonna most likely meet Hitman, the American, the big favorite there in his match against Lucy. We don't have an update there yet, but we'll be apparently, you guys. Lukel is 1-0 against Hitman. Really? I was not expecting this one. Nobody was, Remo. Nobody was. But maybe it's finally time. Vấn đề là thằng Chemico nó không convincing 2-0. I think a lot of people here not quite expecting this one. Cái game của Ed chống bánh vãi lìn ra. Wow. We memed a little bit, X-Lord 5-0, and we did kind of predict X-Lord to do well. We thought it was going to be close. Cái này thì không phải quăng, cái này không phải quăng nhé, cái này là do phong độ của thằng Chemico nó đang rất tệ, đơn giản là thế thôi, cái này không phải quăng nhé. Cả hai game luôn. Chúng ta sẽ đợi một tí xong trận Hitman với Chemico, với Lucifer thì chúng ta sẽ đến với X-Slot. Khả năng cao sẽ là X-Slot với cả Hitman, nhưng mà chúng ta để xem là liệu Yeah, that's kind of unacceptable, that amount of aggression. You're only trying to buy time for the Mountain King that ended up being late to be out, but losing that much health just to get caught out by another Nova, which was very nicely done from X-Lord as well, both times. What the hell? Be aware of where that Archmage was and to find his opening, but still a little bit sloppy, I have to say. Game này lâu thế quá. Hay là tại game X-Slot, mình nghĩ là tại game X-Slot với cả Chemico nhanh quá. Lucifer 1-0 Hitman rồi. This was more convincing than X-Lord's victories over Thought. Pretty sure, yeah. X-Lord also some good moves in there, but nothing too crazy, but just super solid. And that's what we're used to seeing from him as well, right? No big mistakes. Just play your best and don't do any big mistakes, and that's X-Lord for you, and that was clearly enough in this. Thế thì có đợi không nhỉ? Bởi vì bây giờ mới có 1-0 thì nhỡ đâu thằng Hitman nó thắng 2-1 thì bút chỉ gì à? Incredibly well in this tournament, have a monstrous run. This wasn't it, so where did it go wrong? I think we need more, and I've been saying this consistently about Chemico, to get to that next level, to the level of an Infia or a TH or a Sky in the past, he needs more tactical plays. Not just straight cookie cutter, he needs to find openings in ways that aren't always tangible. He needs to delay, buy time for his tier 2, buy time for his tier 3, and not just do that through running into the base, but through
tactics, I feel. Yeah, I want to touch on that as well, because those footman dives into the base, it's exactly what Remo said as well. We have seen that Monday in the ESL Cup Grand Final versus Happy. Exact same play. You can't present your plays 5 days or 4 days prior to such a big tournament. It's been figured out. Exo just did his homework, was 100% prepared for that, and shut it down like it's nothing. I love this SimCity. Like at first, it looks a little bit like a mess, where it's like your units can barely even get on top of his units, but it worked out. He really didn't struggle all that much keeping those acolytes alive. And I gotta say, I love the sexy plays as well with the block on the statue. Nếu không thì chúng ta sẽ tạm thời chúng ta đá qua cái stream của thằng Ember kia để xem trận Hitman với cả. I just can't get a prediction correct, apparently. That's all I'm thinking about right now. Well, looking at the other game that we got there, Lucy 1-0 up against Hitman. And a Lul, baby. I have nothing to say. No words at all. Well, guys, we are going to go to a very quick break, and after that, we'll potentially be back with the third match of that other best of 3 if Hitman is able to tie things up. So we'll see you guys in a couple of minutes. Như vậy là nó sẽ đẩy trận này lên, bởi vì kiểu gì cũng cần người cho trận tiếp theo mà. Nếu mà không đánh trận này thì không thể nào tiếp được những trận tiếp theo, nên là có khả năng là sau đợt nghỉ này thì hai thằng nó sẽ lên setup ở ở sân khấu chính để mà đánh nốt trận bo 3. Bởi vì bây giờ không còn game nào nữa. Nếu mà hai thằng kia không đánh tiếp thì làm sao mà biết được là ai đánh với X-Slot tiếp và ai đánh với Champion tiếp. Nên là bây giờ bắt buộc phải chuyển cái bo 3 của X-Slot, của Lucifer và Hitman lên trên sân khấu chính thôi. Bởi vì trận X-Slot về Champion nó nhanh quá đủ. Pha ba đãi toàn là đẩy một phát chết luôn, đẩy một phát chết AM. Chắc mỗi trận nó rơi vào tầm 7-8 phút à. Nó vượt dự kiến vãi lìn ra. Thì về lý thuyết mà nói thì tôi cũng sẽ đưa X-Slot với Chamieko lên. Nhưng mà đấy, nói chung là Cao không thể biết được. Cao chỉ có thể dự đoán thôi. Không, bây giờ thì Hitman bây giờ Hitman với cả Lucifer chắc chắn là sẽ có thể là bọn nó không lên sân khấu chính, mà bởi vì là hai thằng nó đã set up máy các thứ hết ở sân khấu phụ rồi. Bây giờ không bắt bọn nó di chuyển nữa. Nhưng mà chúng ta sẽ chiếu game của Hitman và Lucy, bởi vì bây giờ không đánh thì biết ai đi tiếp đánh với X-Lot. Thằng thắng thì đánh tiếp với X-Lot, còn thằng thua thì sẽ đánh với Chamieko. Có vẻ như Lucifer là người không được kiểu đặt nhiều niềm tin lắm thì lại thể hiện tốt hơn là Chamieko à. Mình không nghĩ là Lucifer được hiện tại ngang với cả X-Slot. The DreamHack Warcraft Free Championship is brought to you by Norton Gaming and đánh giá Lucifer ngang với X-Slot thì căn bản là bọn nó gặp nhau ít quá nên là mình không đánh giá được. Nhưng mà về cơ bản mình vẫn đánh giá X-Slot cao hơn là Lucifer. Lucifer nói chung là phong độ nó xuống khá là thấp từ khá là lâu rồi. 1-0 in favor of Lukael. Neil, how crazy is that? That is the upset of the year, if you ask me. So the big question is here now, Hitman activated in map 2 or overrated? Carson?
Will NA bring it back? Ladder với cả về việc thằng Hitman thì ladder nó là một chuyện hoàn toàn khác với cả đánh giải. Nó là hai chuyện hoàn toàn khác nhau luôn. Alright, well, Remo and Todd are ready to hop into the middle of that best of 3, so guys, have fun and let's see if Hitman can bring it back. Here we are back again, ladies and gentlemen, ready for some overtime. The first match, we would have expected it to go the other way. We would have expected Hitman to quickly 2-0. He came into this definitely as the big favorite, especially considering the ELO rankings, where Lucy is in like 70-something position right now. But glad to see that he's having a good performance here with the 1-0 lead starting off well into this best of 3. Hitman now gonna have to bring it back. Rồi, chúng ta có game 2 ở trên Autumn League. Mình không rõ game đầu tiên ở map nào, nhưng mà Lucifer thắng với tỷ số 1-0. Và như mình thấy ở đây thì có vẻ như là sẽ là build DK Harat đến từ phía của Lucifer. Còn phía này vẫn sẽ là Fasciatron đến từ phía của Hitman. Hitman nếu mà theo đánh giá của các fan thì có thể là một trong những niềm hy vọng của Orc ở giải đấu này. Tuy nhiên là như mình nói là đánh giải nó khác hẳn với cả ladder. Nên là chúng ta phải chờ xem. Mặc dù là không ai phủ nhận cái trình độ của Hitman cả, nhưng mà ngay kể cả là nếu ngày trước mình xem ngày trước hình như là thằng Hitman nó gặp thằng Pink nó còn thua ấy. Mà thằng Pink nó là tầm Undead tier 2 ở Asia. Hoặc là dưới 2 một tí, bởi vì nó hình như vẫn thua PCG 123. Ở đây thì kéo một con gao ra để quýt hỗ trợ cho phía của Lucifer để quýt nhanh hơn. Yeah, of course, the loser here wouldn't be out immediately. There's still the lower bracket, but yeah, a lot of people they were getting excited already. Đi về luôn để từ phía của Chemeco có một con sói ở block đến từ phía của Hitman. Cả hai player của chúng ta đều đánh ở điều kiện LAN nên là micro sẽ là ở điều kiện tốt nhất. Đấy là chúng ta mong như thế. Còn dĩ nhiên là đánh LAN thì nó có cái áp lực riêng của đánh LAN. Và có thể là đấy là cái lý do tại sao mà Chemeco thể hiện một cái phong độ tôi đéo hiểu, tôi đéo biết phải nói như nào luôn. Hitman Mirror Orc không thua Focus, nhưng mà các matchup khác thì có thể thua Focus. He was the last guy to just barely make the cutoff here. He had only had 135 EPT points, which normally would not. Thì về cơ bản là thằng Hitman nó ladder nó cũng không sợ thằng nào cả, nên là nó cũng có cơ sở. Nhưng mà như mình nói này, ngày xưa có thằng Nef của Trung Quốc, thằng ấy là cùng lứa với cả 120, thằng Live lúc nào cũng 3 cao top ladder, nhưng mà đánh giải cứ đánh giải là thôi. He's very good at learning from his mistakes. I'm sure it didn't take him long to figure out what was going wrong on map 1 and will adjust. Ở đây phát coi đầu tiên được sử dụng vào con Chôn, tuy nhiên là cái con Chôn kia đang cố gắng block đến từ phía của Hitman để ngăn không cho con DK với tới được con Chôn. Đầu đấy sẽ cần 2 phát coi và một khá là nhiều lát hit đánh đến từ phía con xương để có thể giết được con Chôn. Yeah, I talked quite a bit with Hitman about it. It was quite interesting. So his game plan is to be as aggressive as possible. 1.5 cho phía DK và 1.5 cho phía của Fascia. Ở đây thì 4 gao đến từ phía của DK và ăn được con có coi không? Ui, pha đấy coi chậm. Và đây thậm chí là con Acolyte đi về là thằng Hitman là phơ luôn này. Thường con Acolyte này sẽ cố gắng đi luồn để mà tìm đường mua được con DR. Trong trường hợp là thằng Orc nó đứng ở trước nhà và nó chặn toàn bộ những cái con có thể đi ra để mua, thì thường con Acolyte này sẽ được sử dụng để luồn ra Tavern và mua con DR.
to make sure he can get the snipes. There's the next one. Is he gonna leave Lòng the Hitman sniper Win text Mirror behind? hết No, được he's chán. not. Khả năng cao thì người được đánh giá cao hơn trong ball đấu này dĩ nhiên là Hitman mà. Mình thì ở game chúng ta không được xem game 1 nên chúng ta cũng không biết là tại sao Lucifer thắng. Rồi, DR cho phía của TC cho phía của Hitman. And then tier 3 should be on the agenda next. Rồi, coi ấy, con trôn không đủ vị trí để mà nó có thể chạy, nó click chạy về ở đây nhưng mà nó bị kẹt nên là nó không có đường để chạy thẳng về nên là nó đi vòng lên một tí và thế là Lucifer có cơ hội để mà bắn. Ở level cao thì những cái di chuyển này, những cái di chuyển nhỏ này nó cũng khá là quan trọng. Chỉ cần các bạn đi lệch lên trên một tí thôi là các bạn tạo điều kiện cho đối phương nó bắn được thêm 1-2 phát hit tay. Also the merchant, so the TC could creep up freely while the Farseer is creating space, but Hitman wants to stay in there, look for a bit more damage maybe. Well, actually now gonna pull them back, and the Farseer is gonna control the undead, gonna be scouting and slowing down Lucy while the TC starts to go into the creeping game. Rồi, Farseer level 2 sẽ đứng đây để delay, trong khi đó thì TC sẽ creep thẳng lên level 3. Và bây giờ kế hoạch của Lucifer thì chạy thẳng sang luôn hay là đang cố gắng để mà có thể creep được. Ở đây thì chạy lên xuống hơi nhiều, có lẽ là Lucifer vừa muốn check xem là Hitman nó có ăn mid luôn không. Còn Hitman đang nghĩ là thằng Lucy nó sẽ ăn những cái bãi nhỏ đầu tiên, bởi vì những cái bãi mà càng nhiều creep càng tốt thì nó sẽ càng gọi được nhiều xương dễ và nó đẩy creep rất là khỏe. Nhưng mà Lucy sẽ ra creep bãi expand này trước. Then you can drop the tiny and lets the crypto skyrockets. Coinbase in Warcraft 3. Với level này thì con Farseer sẽ không làm được gì nhiều lắm. Tầm này thì con Farseer nó sẽ khó chịu hơn nếu mà nó có level 3 và gọi được con sói level 2. Còn tầm này sói level 1 cắn không ăn thua khi mà undead nó có khá nhiều quân rồi. Bây giờ Lucy khá sợ nếu mà creep những bãi to này mà thằng Hitman nó đứng ngay đằng sau. Nó sẽ creep jack được khá là đau. Bây giờ với việc là hai con này là hai con xương thì nó lại hơi bựa một tí, bởi vì đúng là trước là cái này là hai con nhện con và hai con nhện con nó là những unit gọi xác được thì nó sẽ gọi được hai con xương của Dark Ranger. Còn nếu mà nó là hai cái con xương creep thì nói chung là undead không bao giờ thích xương creep cả, bởi vì nó không có xác. Các bạn muốn gọi Necro lên cũng không được, bởi vì nó không có xác. Mà hình như con mực, cái con mực kia có xác không nhỉ? Hình như con đấy cũng không thì phải. Rồi, Hitman level 3 và như vậy là sẽ ăn mid khá là chậm đến từ phía của cả hai player. Bây giờ mới bắt đầu ra tranh mid với nhau. Ở đây thì Lucy nên kéo creep ra một tí, bởi vì nếu mà như thế này thì là đầu hướng về creep còn Dit đang chổng mông về phía ngoài như thế này thì chắc chắn là TP rồi. Cũng có thể là Lucy muốn ăn càng nhanh càng tốt để chắc chắn là mình ăn được item, sau ấy thì té. Bởi vì nếu mà dụ creep ra xong creep thì cũng chưa chắc đã creep được đâu, bởi vì undead không có cái gì để cố định creep cả. Với những cái pha kéo ra như thế, nếu mà có cái gì để cố định creep, những cái skill chói chẳng hạn, thì sẽ ăn con to sau đấy chạy. Còn undead không có gì cố định creep ở thời điểm đấy, đam thì cũng chưa đủ nhanh nên là thực ra nhiều pha là phải bắt buộc như thế, bởi vì nếu mà các bạn creep bình thường kéo creep ra ấy, thì có khả năng là thằng Orc nó sẽ ăn được cả hai cam luôn. Và cái này, cái bài này nó khá nặng về creep. Cái sáo cộng đam bắn xa cho phía của Hitman. Can you hear the chants from across the ocean? USA.
I don't think we have to go that far. In the hotel, there's Cruncher. He's been saying that all day long, anyways. Yeah, but about himself. Lick cầm off chạy ra luôn đến được phía Lucifer có DK level 3. Ôi con Fasir, trời ơi, sao để máu con Fasir đến kia. Có build đến từ phía của Lucifer. Invu được dùng luôn để phá ngay cái thực ra cái micro của Lucy vẫn đang khá là tốt ở đây. Rồi ăn được con cô đồ đầu tiên nhưng mà lại một lần nữa coi phát đấy kịp, có thể vẫn chết con Phin nhưng mà thậm chí là cứu được con Phin luôn. Ở đây thì bây giờ con Fasir thực ra thì cái micro của Lucifer đang vừa khen xong nhưng mà thực ra pha đấy hơi muộn một tí thôi. Nhưng mà micro của Lucifer đang tốt hơn là mình tưởng tượng. Then it might work out. Something that I, by the way, learned from Lucy. These wolves, for some weird reason, don't give corpses. Look at that. They drop a corpse, but no skellies. Sao thế nhỉ? Yeah. It's a magic trick. I remember you learned about that in like somebody was telling us about it. Who was it? Yeah, it was Lucy. Oh yeah, it was the one. Ah yeah, it was Town Hall. Yeah. Yeah. You're right. Tại sao hai con sói đấy spawn ra xác mà bắn DR nó bắn nó lại không spawn xương nhỉ? Đủ. Nhưng mà bây giờ thì Lucy bắt buộc phải đánh nhau. Bây giờ thì Lucy không có đường lùi nữa bởi vì nó vừa dùng TP rồi. Và bây giờ thì 45 với 48 nhưng mà vấn đề ấy là quân orc lúc nào cũng nhìn rất là đông, thậm chí còn bị bắt con Phin ở đây nữa. Vấn đề là lúc nào quân orc cũng nhìn khá là đông bởi vì Chôn nó chỉ có 2 farm thôi. TP đến từ phía của pha đấy đi hơi chậm, có lẽ là mua TP và TP luôn chứ không có đợi là, tức là thấy bóng của một cái màu đỏ thôi là TP luôn. Pha đấy mình nghĩ là hơi muộn, mất 2 Phin. Và TC 4.3. Boom cho phía của Lucy. This is Cloud, level 2 Dark Black Arrow. Về level game thì thực ra thì Hitman nhìn con TC hơi đáng sợ, 4.3. Nhưng mà bây giờ thì sẽ là lao lên kẹp không cho đối phương ăn cam đỏ luôn đến từ phía của ở đâu ăn bãi này trước à? Nhưng mà có một con xương ở đây và nhìn thấy là ngay lập tức là Lucy sẽ di chuyển lên trên và cùng lắm là Hitman sẽ kịp ăn được 2 con sói, con người đá sẽ phải đợi bởi vì Lucy ở ngay dưới này. Nhưng là bây giờ thì con con người đá này đang bị dụ lên phía cánh bên trên nên là có vẻ như là với việc block như thế này thì Hitman chắc chắn sẽ ăn được con người đá này, như vậy là lợi cho phía của Hitman. Và bây giờ tuy nhiên là ngay lập tức là con Shadow Hunter đi ở vị trí bị bắt luôn đến từ phía của pha đấy vừa quýt con Hitman mất khá nhiều vị trí để mà bắt cái con người đá đấy, và ngay lập tức là sau khi ăn xong người đá đấy thì thằng Lucy nó vồ luôn, nên là pha đấy cũng khá là, bởi vì pha đấy là hình như là 3 con hero đứng stack vào cùng một chỗ. Nên là như mình nói là vị trí là một cái gì đấy rất là quan trọng. Nếu mà thằng Hitman nó biết là thằng Lucy tới thì nó sẽ đứng tản ra một tí. Nhưng mà pha đấy 3 con hero đứng stack vào cùng với nhau, cũng như là ở phía đằng sau có quá nhiều unit nên là con Shadow Hunter không có không gian để chạy. Tuy nhiên là DK hiện tại phải truyền máu. Ở đây thì Storm Phím, ui pha đấy coi trượt và hết mana đến từ phía của, và ở đây thì combo lấy được con Abuma. Và bây giờ thì tuy nhiên là bây giờ lấy gì cứu con Lick ấy. Lick có Invu không? Có Invu đến từ phía của Lucifer. Bây giờ thì 2 con Chôn Nova level 5 đến phía TC. TC không Storm mấy à? Sao nó vẫn còn nhiều mana ấy à? 39-43. Chạy! Chạy! Ui hay. Ui, stun level 23 đấy.
Lining up the perfect stomp, and there it is. With the hex that should be the kill. Doesn't even need it. I guess he did TP on the DK. Chết luôn ở con Amu này nữa. 34, 43 và bây giờ thì thằng Orc nó sẽ mua Tiny Great Hole. Quýt nốt bãi kia và mua Tiny Great Hole để mà expand. Và bây giờ là gần 5. Và có thể là sau cam kia là level 3 Shadow nữa. Shining now with his strong army. Little bit shaky, slightly at times, but now it seems like thằng Lucifer nó đổi tên thằng Lucael rồi mà. Khổ quá là nó đổi. Là thằng này nó đổi, là thằng Lucifer nó đổi. Và tại sao nó đổi? Hỏi nó. Level 3 Shadow 4.9 cho con bây giờ cản con TC này kiểu đéo gì. Tự nhiên con TC này sợ ấy luôn. Level 5 nó cứ lao lên, nó bật invu luôn để mà nó giải, kể cả là invu 15 giây, bởi vì nó biết là nó storm được như thế này là thằng này undead nó sẽ đứng yên gần như liên tục. Và như vậy sẽ là một đều về phía của Hitman. Hitman really had the thumb there on Lucy for quite some time. But Lucy fights his way back at the red camp. Got some good things going his way, getting the item on the one side, getting the hero kill on the other. But Hitman, in the very late game, will come out on top. That TC level 5, very, very hard to play against. And I think this is what the Orcs have once again realized. Play TC second, creep him heavy, use the fast here to buy space, and then if you manage to get to that level 5, it is extremely, extremely tough to play up against that as undead, as we saw here. But Lucy, he did a decent job so far. Honestly, this game was pretty close, and he won the first one, already impressing and surprising many Warcraft fans out there. Yeah, the early game was really clean by Hitman here. That's really what I noticed. Like, his harassment, he really kept the Death Knight low on hit points the whole time. He stole a lot of the creeps, even like the smaller creeps, right? Because like the Death Knight was like, what, 2.2, 2.4, and then he just kept him on that level thanks to some chain lightning steals. But yeah, once we get to this point here with those hero levels with +3 attack berserkers, it gets a whole lot easier if you can land those stomps correctly, and that's exactly what happened here. It broke away from the silence with the invuln every single time like he needed to. Maybe Lucael needed to be a little bit more on point with pulling back as soon as he used the silence and he sees the TC coming in, because obviously you're always going to know like the first invuln's going to be used very quickly. What happened to that Wand of Illusion, by the way? Wand of the Wind. So many wands. Wand of the Wind. Maybe did he sell it? Yeah, he must have. Thế này thì khả năng là cái trận lower bracket nó sẽ đánh song song với cả trận winner bracket, bởi vì nếu không thì nó vỡ plan à. Plan là chỉ 4 cái boba thôi mà bây giờ cả hai cái boba ở nhánh trên đều phải cast như thế này, vỡ plan à. I guess it must have sold, which is kind of surprising, but maybe need some gold. Because that army is kind of like Death Note's army, you know, there's no dispel, so... Exactly. F1 DK, F2 DR, F3 Bitlo đó. Cooldown now on Stomp, so you time that perfectly, boom. Yeah, and if you can manage to go between Silence and one of the Wind, it can be quite some disable. Yeah, we didn't see any dispel, we didn't see two bases here. Some Orcs are quite greedy with that tiny Great Hall. Hitman here playing it safe, just trusting in one base, trusting in his heroes in the late game, in his micro potential, and that worked out quite well indeed. Now with a chance to go up against X-Lord, finally to give us that much desired, much coveted match. How about Northerite on X-Man? What do you make of this? Normally I would say works out pretty well for the Orc. You can get the level 2 right away, creeping at the greens in the middle. Fastia can run across and try to harass the DK. That seems to be the best early tactic to slow him down, slow the DK down. Don't give him that level 2 too easily. As an Undead especially, you start noticing very quickly how much more painful the early game is without the aura. I wonder if there's any chance we see something a little bit wilder here out of Lucael, but against Fastia Headhunter, like Creep Lord seems... đủ đã 1 giờ rồi á. Krav won this one game early on Echo Isle, but that was such like a weird one with Wind Riders and stuff. I think Hitman would probably play almost entirely differently if you were in that position to play with Fastia against Creep Lord. So probably not the best map for it too. Yeah, Tidehunters can also be played as an easy expansion map. Northern Isles, not a hard expansion map by any means, but certainly a lot harder than Echo or Tidehunters would be. We are now ready for the decision on map 3. In the bottom left, can he make the upset happen? On the decider from South Korea is Lukai.
efficient strikers. His opponent, the Rồi United chúng ta States có of America's greatest hope for a big result here in this massive tournament, playing game Orc. cuối giữa Lucifer và Hitman. Chúng ta có Hitman là Orc đến từ Mỹ và spawn ở vị trí 1 giờ, và Lucifer là Undead đến từ Hàn Quốc và spawn ở vị trí 7 giờ. Có vẻ như là sẽ là build BCBV đến từ phía của Lucifer. Build mà có thể nói là mệnh danh là HKT build của Undead với cả cái build pha diệt trôn này. Nó tuy nhiên là nó sẽ hơi vấn đề nếu mà Orc nó mở với cả Blade Run. Is that a straight fin build, Remo? What's going on here? It's a fast fin build indeed, which can work out well if the Orc player is trying to be very aggressive with the Farseer running across the map. That usually ends up with him running kind of into a dead end. But if it's scouted for, the Orc can adjust to this. Hitman usually scouts quite a bit against the Undeads. Và thường nếu mà thằng Orc scout ra thì nó sẽ nặng về creep hơn. Nó sẽ cố gắng đẩy con Farseer lên level 3, chứ nó không gây nhiều áp lực, bởi vì thực sự là gây áp lực sớm với trò này với việc nó ra được nhiều fin sớm, nó sẽ bắn con sói chết rất là nhanh. This is going to be a bad opening for Hitman. Yeah. An unfortunate one. Oh, and indeed he does. And this used to be considered the counter to Farseer Headhunter, right? For some time, that's what the Undead were aiming to go for, and then it kind of switched over to Ted Fiend, where you go for into the Death Knight very quickly, then you go into the Fiends after. Lukael seemed confident that Hitman was going to harass right away. Maybe he really picked up on some of the tendencies that have been applied so far in this match. He's like, okay, I know you like to harass immediately. Just going to go for this build so I can build up the Fiend counts to be higher very early, and once I have 3, then good luck. Nhưng mà cái mình muốn xem là liệu thằng Lucifer nó có đẩy 3 fin sớm hay nó ưu tiên tech. And this is a really good start for Lucy. Hitman playing this build because he wants to cover a few options. He didn't play a Peon Scout, but he still ran over to the natural right away in case of a fast expansion. This of course was not to be. Và như vậy là creep ngay phía bên ngoài nhưng mà đẩy nữa. Như các bạn thấy là bây giờ sẽ là một con Farseer level 1, một con Chôn đấu với 2 con Fin, DK và 2 con xương. Rồi, ăn được item. Rồi, con DK ăn được cái cộng intel. Cái early nếu mà phải gặp một con Farseer như thế này thì cái build BCBV này nó đỡ hơn rất nhiều so với là DK đó. Và sẽ là tech đời 2 trước con Fin số 3. Có anh em Việt Nam không? Dĩ nhiên là không. Ông nghĩ ngoài tôi ra thì có thằng nào đủ khả năng để đánh qualify? Tôi đang nói qualify nhé. Tôi đang nói là fucking qualify đấy. Đừng nói là vào main event. Another great deny. You can tell they got a good ping. Yeah, every last hit here matters. The power spike jump from 1 to 2. Tuy nhiên là level của tôi với cả tầm level, ngay cả thậm chí là tầm tier 2 của Trung Quốc, nói chung là đánh thì vẫn có game thắng nhưng mà win rate nó không cao. Còn với top tier thì hơi no hope. He does that very nicely, creeping with the headhunters and the wolf. Oh, that was a steal? Oh my god, did he get it? No, I don't think so. It's not even close. And Farseer gets level 2 here thanks to the Molo camp. No, I think he got it. I'm pretty sure he got the steal with the level 2 cho con Farseer. Because then that means he's level 2 instead. 1.7 con DK. Creature attack, nâng cấp attack hơi sớm. Sentry words on Northern Isle. Okay, you're gonna see the entire map. Nhưng mà thực ra là cái thời điểm này thì Undead thừa khá là nhiều tiền. He's over at the expansion. He doesn't see Lucy yet either, so that logically concludes he must be over at the Tuscar. We're finding he's gonna get level 2, but looking beyond the early game towards the mid game, creeping is gonna be a lot easier for Hitman, because on his side of the map there's plenty of camps left. Certainly not the case for Lucy. Creature attack actually queued at this stage.
Chả liên quan. Ngay kể cả cái thời mà xanh chín nhất ấy. Và thực sự là War3 cũng không phải là một cái game mà toàn thằng trẻ. Chả liên quan. Nói chung là về nói chung là về esports nói chung thì rõ ràng là Việt Nam mình chưa phải là một nước mạnh về esports nói chung luôn nhá, không nói về bất cứ nội bộ môn nào. Ông cứ lấy lý do này lý do nọ. Bây giờ ngay kể cả bé chim vãi lìn, không mẹ bé chim. Cái tầm level của bé chim ý, nó các ông đừng lôi Grandmaster 44 ra đây nói với tôi nha. Cái tầm level của bé chim so với cả cái tầm level này ấy, cái tầm level của bé chim so với cái tầm level của tôi nó đã thấp vãi lìn rồi. Yeah, honestly, since he's using the wolves to creep, he's not committing so much to this harass. This could be more painful, but he's rather ensuring his TC's progress. Who got the level 2? If he gets his asset, no way. Level 3 DK, level 1 DR 1.9. I think Luka was really worried about a potential steal here, so he played it safe, went for the coil. Obviously, you want to preserve TC mana as much 2.6 as possible before the actual fight. He's moving in a position to steal that expansion creep away from Hitman, who's creeping the lab. Đâu à? Mạnh chiến con xe không nhỉ? Bé chim rồi đấy. Lên trả lời fanboy này. Grandmaster 4v4 của chúng ta rồi. Oh, he got it again, right? No, he was already 3. Okay, no. That was close. It looked like it. That was level 3 DK, level 2 DR. Yeah, especially the lab creeps if you don't have normal damage. We failed the eye test for medium armor. It does take quite some time, but it doesn't give him level 3 and was safe to do. This of course what the far Creature attack nâng cấp 11. Nâng cấp 11 khá là sớm đến từ phía của Lucifer. And ensure that the late game carry, which is the TC, gets the necessary level. Đấy, giờ VN Pro toàn người già rồi, mic không lại được dân chuyên. Bé chim hỏi chấm kìa. Trả lời đi còn gì nữa. Oh, the end snare catches the statue. Statue was not in a good position. Should be always behind the fiends. And losing that first statue hurts a lot. Lukel's usually the one saying let's go champ, but I'm pretty sure that's what the Orc army yelled here. One up. Hitman used the speed scroll. Grandmaster 4v4, Grandmaster duy nhất của Việt Nam. Targets. He's not stomping, he misses. Whoops. Unacceptable. That was a bit of a whiff. He was thinking about a surround there as well, but if you surround with headhunters, those can die quite quickly. It's very rare to see Hitman miss a stomp. Like usually he's the guy that's so 3.2 cho phía của Facia, 3.3 cho phía của TC. Thì ta có nói gì đâu. Đây. Anh em nó hỏi là tại sao giải này không có Việt Nam. Đấy, mấy là ngày Grandmaster mà. Last second with that one, Raider going down. If he gets chased, he has to TP here, because the coil would actually kill him. Yeah, he has to transferred already, he's ready. Finger on the Heal wave, maybe. Oh, he does. Nói chuyện với các ông mệt vãi luôn. Yeah, don't re-engage. He's stay away. Why is he turning around? You wanna stay down? Let's keep running. And Hitman, I think he overchased, right? Nói chung là nó giống như kiểu bóng đá ở Việt Nam ấy. Chúng ta chỉ biết cố gắng thôi. Và chúng ta đấy là tất cả những gì chúng ta có thể làm, còn về trình độ của chúng ta ở đâu thì chúng ta biết rồi. Tôi nói thế cho các ông dễ hiểu. Where's the ring of regen on the Foss here? That Tauren chieftain has never needed a ring of regen more so than nowadays. He transfers it. He heard you, bro. About time. He doesn't want to make you mad. He doesn't want to suffer the wrath of Yuan. I don't know why, but like some players sometimes they don't transfer items so well. It always slightly triggers me, you know. Like I tune into a stream and like Mountain King's out and I see like double ring of protection on the arc. Nâng cấp upgrade 3 cho phía của Hitman. At least sell it, but don't give nâng it cấp the 3. game, right? Exactly. There you go. My man. Nhưng mà cái vấn đề là cái control nó rẻ vãi luôn. Nó rẻ quá luôn. With orb, hopefully. I know it's on the DK.
Con chôn nó giá nó rẻ khá là hợp lý với cái việc là nó yếu, nhưng mà về sau khi mà nó có berserk ấy, đúng là mỗi con chôn nó phải được cộng 1 farm lên, có nghĩa là về sau nó phải tăng lên 3 farm. Chứ còn con chôn về sau nó khỏe vãi lì mà nó vẫn 2 farm, nên là bóp farm rất là nhiều. Oh god, they're getting all the RS they already have. Probably he was praying for, like that would be a great moment here when you won one in the biggest tournament of Warcraft 3 ever to find a. Nói chung là buồn lắm anh em ơi. Đấy, ngay kể cả cái giải mà tôi khảo sát mà sắp tới mà có GTV tài trợ các thứ ấy, sign up lèo tà lèo tèo mà các Gosu của Việt Nam cũng có thấy đéo đâu. Tôi buồn vãi luôn. Giải đấy 1v1 cho anh em nào chưa có thông tin nhá, đánh 1.3 mod ở trên GTV, Game TV Plus. Mình sẽ cast và đứng ra kiểu tổ chức, còn truyền thông thì sẽ do bên GTV và tài trợ bên GTV tài trợ. Nghĩa là mình sẽ đẩy mạnh cái đấy sau vụ DreamHack Stockholm này. Hiện tại là báo phím trước anh em là sắp có giải. One stomp left in a little bit. There it is, trying to get the DK. No Hex here to control him. Maybe able to force the TP. He's tanky, but not tanky enough to get out. One more Raider is going to be sniped. 2 Fiends survive. 45 supply left for đấy. 51 for Hitman. GM của các ông đấy. Tôi chán, tôi đéo buồn nói đấy. Hitman's on 51 supply. You might want to kill one of your peons here, maybe. And yeah, that Kodo has a Fiend inside. So that's going to be a little bit of extra experience for Hitman in a sec. Look out again, going for an A-bomb here. So he really wants to have that as part of his mix. I think ideally, if you have Disease Cloud, you know, you're gonna just. Rồi, chúng ta có level 4 DK. Ôi, DR bốc hơi rồi, level 3, DR level 2 Lick, 4 Facier 4.7, TC và 2.6. Is so easily focused in these range versus range armies. Or eaten before it can apply Disease Cloud. Or that, but even if that doesn't. Mi mới gọi là chạy đeo vào hoàng ấy. Ta tổ chức event cho anh em giao lưu với nhau. Mi không chơi, Mi đánh 4v4 xong rồi khoe MMR ảo ấy. Là dư nào? The Dark Ranger is still dead for a few seconds. It seems like a great timing for Hitman. Như nào Chief? Now the clock is ticking for Lucy. He's got like maybe 2 more minutes to go for a push and kill this Expo, because if it runs for longer, this game certainly will go to. Rồi, chúng ta có expand đến được phiếu của Hitman và bây giờ có lẽ là đến tham minh là Lucifer sẽ phải đẩy ra. As well, going a bit higher, so he must have cancelled something, and I think he's about to go for a timing. He needs Disease Cloud really bad, so now there it is. Bây giờ thậm chí là Lucifer còn phải kéo 2 con gao, nhưng mà 2 con gao này sẽ dùng để cạp hàng dân trong lúc mà đội hình combat. Statue in the back, Unholy Aura and Hellstone. So it's like he's sitting in inside of 3 health fountains right now. Không, GM phải lôi vào chứ. Too comfortable, too complacent with that. The DK can still die if he's too far forward. GM duy nhất của VN thì phải lôi vào chứ. Double Sentry Ward gonna get rid of that quickly. Rồi, Storm. Ngay sau khi bị silent thì nó sẽ bật Invu luôn để nó giải silent, để nó Storm được càng nhanh càng tốt. Kodo lao lên thẳng phía bên trên Scott. Rồi, ít nhất là ăn được con Abum. Đấy cũng là lý do tại sao là thực ra để cứu được cái con Abum ấy rất là khó, khi mà nó có chói và nó có stun để nó giữ. Nó ăn xong rồi nó score speed. Level 5 TC rồi. Lỗ rồi. Needs to save that A-bomb to have a chance here. Kodo even came back to fight here. That's how confident Hitman has been here. That TC level 5, Shadow level 3 means healing wave level 2 to keep everything alive. Nó không liên quan key hack lởm mạng phát triển cái gì. Câu toàn nói cái đéo gì. Just skeletons from the Black Arrow here of Lucael, whose Death Knight is not very healthy anymore. Looking for some more kills. Các bộ môn khác có thấy không? No more mana for Nova is a problem.
TC looking for the next big stomp. He's got one more, hits two of them, takes out the Dark Ranger, and will get the win. A bit of a scare for Hitman losing map number 1, but he does come back. He does redeem himself. Mà đặc biệt là những cái game 1v1 như thế này thì we're hoping for, looking forward to for so long. It's going to be Exod versus Hitman finally meeting here. Do you think that maybe struggling a little bit against Lukel is worrying nói for chung Hitman là if he has to go up against X-Lord, or you think it's just a different matchup and nó giống như kiểu bóng đá Việt Nam ấy. Có nhiều cái mình phát triển chậm hơn nó thì mình phải chấp nhận. Thực ra thì cũng chẳng có gọi là cái gì mà kiểu đùng một phát là nó lên luôn được. Có thể không phải War3, có thể không phải StarCraft 2, nhưng mà có thể những cái game RTS khác. Dĩ nhiên là thế giới nó không chơi AOE nhá. AOE mà hiện tại Việt Nam đang chơi ấy. Nhưng mà nói chung là VN chỉ chơi được đế chế, nhưng mà nó lại còn deck phải đế chế mà bọn thế giới nó chơi, nhưng mà nói chung là cũng chả vấn đề gì, bởi vì cái lý do tại sao War3 nó sống được đến giờ phút này ấy, tức là trước cái hồi mà Vinzat để ý để mà làm reform, mặc dù là reform như LImôN, nhưng mà trước cái giai đoạn đấy thì tại sao War3 nó sống được là nhờ Trung Quốc. War3 ở Trung Quốc nó giống đế chế ở Việt Nam và nó giống StarCraft Broadwar ở Hàn. Hiện tại thì Broadwar nó vẫn đang gọi là sống, vẫn đang khá tốt ở Hàn, nhưng mà chỉ riêng ở Hàn thôi. Người ta gọi là quốc game của Hàn một phần là vì như thế mà hầu như là ở Hàn ai cũng chơi StarCraft hết. StarCraft Broadwar nhé, không phải StarCraft 2 nhé. Nó lại dị thế cơ. With his off race twice in a row just last week with Undead and Night Elf, so this is a good omen. Final thoughts, Neo? Yeah, that makes the groups even more exciting than it already was. B is super tight. Và ngay cả những cái game mà nhiều người xem rồi phát triển các thứ nó cũng không kiểu chắc chắn là sẽ kiểu player cái reason đấy. Dĩ nhiên là nó là một cái gì đấy, nhưng mà thường tất cả nó phải bắt đầu ở đâu đấy. Nó sẽ bắt đầu từ một số thành phần try hard, sau đấy có được thành tích thì sau đấy nó mới kéo được nhiều thứ về. Chứ còn làm gì có chuyện tự dưng người ta đổ tiền, tự dưng kiểu nó có một cái gì đấy hay, nếu mà các ông không thắng nổi một cái gì. Đấy, ông ví dụ Dota ấy, Dota Việt Nam ở đâu? Bây giờ các ông đổ tại là không có cái này, không có cái kia. Nói chung là thực ra thì try hard nó đơn giản hơn đối với những cái game 1v1 rất là nhiều. Về cái khoản là éo phải nghĩ nhiều về những cái khác. Tôi nói thật là tôi nhìn bọn nó team mệt vãi lìn. Nó thứ nhất là nó phải lo cho 5 thằng, mà mỗi một thằng nó có một vấn đề cá nhân riêng, mà làm sao để 5 thằng nó hoạt động được như một khối. Mặc dù là team game thì nó là xu hướng, nhưng mà để mà nuôi được một team nó là nhiều vấn đề vãi lìn. Tôi nói chuyện với ông anh của tôi, để nuôi được một team nó là vấn đề, nó là phải nuôi 5 thằng. Bây giờ có game team nào mà không 5 thằng không? Ở game đéo là cũng 5 thằng. So với việc là một mình try hard thì nó đơn giản hơn rất là nhiều. Phải LImôN Việt Nam đánh mạng lag hạn chế bao nhiêu vách cả LImôN. Dota nó có đến tận server C cho các ông rồi. Nó đưa tận mồm các ông rồi. Bây giờ các ông bảo là tại mạng lag là thì đéo à? Nó có bắt các ông đánh cross region với cả EU hay là NA không?
vài người cũng kéo thành vấn đề là có mỗi mình tôi trai hát. Kể cả là có rất đông người chơi realforce, nhưng mà khi bây giờ tôi đơn giản là tôi cần một người để bàn thảo về chiến thuật với tôi, để mà kiểu phân tích tactic các thứ. Tôi éo cần biết là bao nhiêu người chơi realforce, tôi cũng éo cần biết bao nhiêu người chơi crack các thứ, nhưng mà khi mà tôi cần tìm những cái để mà level up của tôi lên, tôi toàn phải tự tìm là thứ nhất, tôi toàn phải hỏi những thằng khác là thứ hai. Gần như là không ai ở Việt Nam tôi có thể hỏi được, bởi vì đơn giản không ai trai hát ngoài tôi cả. Vậy thì ít người chơi lại có khả năng, ít có khả năng xuất hiện người giỏi thế, cái gì cứ phải đợi đông thì mới có. Thế các ông không tự hỏi là tại sao nó đông à? Tất cả mọi tựa game nó phải bắt đầu từ một thằng nào đấy, nó đem về được một cái gì đấy thì nó mới trở nên to ở chỗ đấy. Thế có gì tự dưng nó đông. Chẳng có gì là tự nhiên cả. Lại tiền mua game thì đéo có. The DreamHack WarCraft Free Championship is brought to you. Dĩ nhiên là kinh tế khó khăn thì nó kéo theo nhiều thứ chứ mà. Sao lại đánh giải với EU? Giải nào đánh với EU? Giải nào đánh với EU nhỉ? Chừng nào mà tôi có những câu hỏi về game ấy mà éo ai trả lời được cho tôi ấy, thì nói chung là tôi cũng chỉ tự biết ấy thôi, chứ còn ngồi I am joined by Remo and Todd on the desk, but first up, obviously we want to nói hear chung là from những you cái đấy guys thì at home. Go ahead and place those votes. Nói chung là các ông toàn nói những cái ai cũng biết để làm gì nhỉ? #XLO Tôi chỉ cần biết là khi mà tôi có câu hỏi về matchup này tôi có thể hỏi ai thôi, nhưng mà chắc là éo phải hỏi ông rồi, bởi vì it's here. Tell the people at home, why should we be so excited for this? Yeah, this is really cool. This has been building up for quite some time. Xlord, you know, very outspoken guy and likes to make some jokes, crack some jokes every now and then. And oftentimes NA was at the end of that joke, saying the NA region is ridiculous and they don't have strong players. And Hitman, of course, always stands. Trận tiếp theo là Xlord với Hitman. It's finally going to come to a head. Not just Hitman, but the entire NA region wants to put Xlord in his place, show him where he belongs, and that's in the lower bracket. Todd, looking at this head-to-head graphic, is there anything that stands out for you other than how beautiful Xlord is? I mean, Hitman just dropped a few ranks, mostly because he played random in some recent Hitman, so he lost to some scrubs. Thực ra thì Hitman nó hơi kiểu cocky à, nhưng mà nói dĩ nhiên là về trình thì không ai đánh giá thấp bằng Hitman. That actually kind of don't like each other. I don't remember exactly what was said, but I think it was something along the lines of Xlord saying that Hitman wasn't nearly as good as he thought he was, and he was down to play against him down the line. Unfortunately, online, it's not possible because both players would have around 100 MS, so it's not very fair. We're here in Sweden with reduced. Thực ra thì Focus cũng có khả năng lập các chỉ Hitman mới có 10 mấy mà. Wow. This is amazing. Remo, do you think Hitman it's mấy hay mấy nhỉ? or excuse me, that Hitman dropped one of the maps against Lukao, or was it just Lukao playing very well? Nói chung là tính cách của player thì mỗi thằng một kiểu.
Honestly, I did expect him to play a little bit cleaner. Mình thì mình chỉ quan tâm in game như thế nào, nhưng mình thì cũng không tương tác với nó nhiều lắm. Utterly before in this matchup, even before Fastier days. Is that because he underestimated Lucy? Perhaps that's why. Is that because his shape today isn't the best? That could also be a reason. If it is, that could be a problem. I think he needs to play a little bit better, honestly, to beat Xlord here coming up. Todd, I know Undead vs. Orc is not quite Undead vs. Human, but boy oh boy, Xlord did look good against Chamiko. Yeah, looks like he's on point. He's really well prepared. I wonder how much he will have prepared for a potential Orc matchup, because usually, you know, the one, like you're meeting Chemico, one of the best players in the world, that's the matchup you want to focus on going into this tournament, but then you can't ignore the other matchups. So here against Hitman, has he had the same type of preparation? If he has and he shows up on the same form that he had against Chemico, perhaps he might be the favorite here. I feel like it's really hard to tell. Do you guys think that this is a match that's even more important than it normally is already, because there is that chance for a rematch against Chamiko, and that is one of the strongest human players in the world? Like, often we're like, okay, if you don't get the job done here, maybe you get it done in the deciding match, but I feel like this one is kind of for all the marbles immediately. I also think that first place is so important. Like, I'm going to keep repeating it. Like, if you get first place, you might avoid Happy, you might avoid Moon. These are the guys you want to meet as late as possible. Also, Foggy, we've seen him do so well already. He's in first place. He's not someone you want to meet here too early. Both these guys not having the best time against him. Chimico, I'm pretty sure he's going to come back in the lower bracket. I think he's going to get a second win, and especially Hitman has been struggling against Chemico. So this is a matchup he wants to avoid going to the quarters. All right, it is time for predictions, apparently. I don't know if I want to start this one off, because this one is actually pretty hard to call. You know what, Todd? Why don't you go first? You don't shy away from a little There's a predict rồi. I feel like Xlord hay Hitman Xlord, so I'm gonna have to go Hitman, NA, repping NA. I got my NA heart on, and I think it's gonna be cool either way, whoever wins. I got Hitman with a 2-1 close series. I'm glad to hear you got your NA heart on. I have to stick with Xlord. He's my boy, and I think he's been looking really good today. 2-1 for Xlord. Then I'll go with Hitman, I guess. I mean, someone has to believe in the Orc. Yeah, someone has to believe in the Orcs. I gotta say, this whole hand thing, I don't know if I'm on board, but it did look pretty mighty fine in Game 2 and Game 3. I'm really excited for it. You guys done an amazing job in hyping this matchup. I feel like the players are very excited for this one as well, right? It's one of these matches where, as a player, you're nervous, but you also really want to play it. Yeah, there's some history behind this. There was like some card show matches planned, but then again, the ping was not suitable. This has been building up for a while. There is some extra spice to this one. There's a low bracket still, the safety net, but this is, you know, this is going to be some prestige and some bragging rights. I do believe that we've got the results coming in from Twitch chat. Actually kind of curious what you guys have been voting. I wanted to ask you guys what you expected. Seems like Twitch chat is on my side and it's going to give a small edge to Hitman. 60-40. Todd, does that make sense to you? Are the Americans that fanatic? Yeah, I think, and also it's starting to be a better hour for them to watch that, because we start like very early, especially for the West Coast. But now I think the 60% Hitman community is gonna show up strong. I can't imagine the chat for this. I might be in there myself, spamming a couple emotes during the series to have some fun. Yeah, it makes sense. It will be close to 50-50 here. I mean, this is obviously a massive tournament, and I know we're taking this incredibly seriously. But do you think there's a chance that if someone is ready to win either the 2-0 or 2-1, then we'll see some spiciness, maybe something, you know, some meme buildings, a smiley face here and there? Remo, is that possible? You know, both of these guys are very much known for their all chatting, and they like playing with that controversy. They never really go too much overboard, but they like to stir the pot every now and then a little bit. This is a big stage. They're right over there. They're right next to each other, so you don't want to be too daring, especially as Hitman, you know, with 5'6", you got to be careful. But I could see it. Rocky really looks up to Dana White. He's going to step in there and no touching, no touching. I mean, they had dinner yesterday. We all sat at the same table. We just spoke about Warcraft and the old days. It seems like they get along kind of well, even if they didn't sit next to each other. I didn't feel any tension in the air. No, I think that they play it up a little bit. Of course, online for the fans, for the boys, you know, to get a bit of spice. Especially Xlord, like when it comes actually down to the game, actually playing in person, he seems to be pretty relaxed, always in full control of his emotions. He keeps his cool at all times. So does Hitman usually, but there have been sometimes these big matches where he failed
We think back especially to the game against Cruncher at the regional finals where he didn't get first place for once. So sometimes there seem to be some issues arising that perhaps for Xlord they don't. And this is certainly one of the biggest matches he's ever had here on a stage like this. Yeah, I mean, Hitman in the Mình nghĩ là past cùng was lắm là really 2-1, traveling không though, 2-0 He là. even made the journey to Europe once for a StarCraft 2 tournament, so he's not completely unfamiliar with this kind of an environment. Yeah, I don't think he gets too nervous playing on stage and stuff. Like you mentioned it, like he went to Germany, he played against some big player. He was against Elaser in the decider match of his group, and he cheesed the hell out of him to actually advance. Yeah, so he's no familiar, he's no stranger to these situations, and I think the experience here is going to be important, not to, you know, like, they call it the special like choke where you play really bad at the last second. I don't think this should affect either player, but they have to be feeling good about playing on stage and giving it their best so we can see a close series, Remo. We have one more thing coming in, and those are the map picks and bans, something that we should have done earlier, but you know, it took a little while. I guess they were deep into the lab trying to figure out what they wanted to play on and what they wanted to get rid of. Obviously, Remo, once you see the maps, let us know if there's anything that stands out for you, especially strategy-wise, something we can expect from either Hitman or Xlord. Yeah, it's very likely that both are going to play standard, which is fast the 800 against DK. There's always the possibility of Blade Master. This might be a tell already. Xlord gets rid of Concealed Hill. Ban Conceal Hill, Echo Eye, ban bởi Hitman. Hitman, it seems like always vetoes Echo in every matchup. Shallow Wave bỏ bởi Xlord và Last Refuge bỏ bởi Hitman. Trianter cho phía của Xlord. Một phát Quiplot à? Một phát Expand mắc này à? Out of Leaf cho phía của Hitman. Fail to realize. Northern Eye. Tại sao Northern Eye lúc nào cũng là cái map cuối cùng nhỉ? Northern Eye cảm giác không được vào ban đấy. I mean, earlier today when we did the map list segment, I was so excited. I was like, no, Wood lost tempo. I was like, wait, you guys switch it up finally? It's good to see that Echo Isle hasn't changed at all, though. Is it good? Is it though? Still no grief. I mean, like 7 minutes in, it's like, all right, do we fight in your base or my base? What are we gonna do, guys? You know, it's interesting how Tidehunters and Autumn Leaves, like, they're pretty new. They're like the latest maps that were added. Initially, they kept getting vetoed, but now we're seeing them almost every series. So it's really changed. Perhaps Shadowgrave, the next one, to become like a staple of like the best of 3 series that gets played every time. Yeah, they've still been pretty timid here. It has been added only during winter, so we're gonna go with a tried and true. And I hope there's gonna be 3 maps. I would love to see a closely fought battle. This is what the fans want and what they deserve. All right, I believe that we are going to get pretty close to throwing it over to the casters. So do you have any final thoughts real quick? Something you want to get off your mind? This is to decide which is better, Europe or NA. So for all the marbles here. I mean, for the time being, up until, you know, maybe Hitman meets Happy down the line. For now, we get to find out whether EU or NA is better. And there is no better rivalry in all of esports. Remo, any final thoughts? Anything you want to talk about strategy-wise? You know, honor on the line, players giving it their all, regions represent, not just here on stage, but also on Twitch chat. I want to see you guys active and support your player. And then we're going to enjoy this one. Well, we're almost ready. It seems like one of the players is not quite able to join yet, but that should just be a matter of seconds. You guys have done an amazing job in getting me excited for it. I feel like the players are kind of excited as well. It is time to officially throw it over to the casters. Have fun with Hitman versus Xlord. NA number 1 or NA Lul? That is the question, Carson. We can finally settle this after 2 years of talking. We're down to a best of 3 for $2,000 for the entry into the quarterfinals. Who's gonna follow Foggy and Focus? Yeah, this is the first one I'm a little bit nervous for. I think reasonably so. I mean, there's going to be memes for probably the next 5 years about this. People will be talking to, they'll be telling their kids about this, I feel like. This is really a matchup that has been on everyone's mind. There's been multiple Reddit posts, Twitter posts, everything you can name about this matchup specifically, at this event specifically. Bây giờ thì bên phải, bên trái sẽ là Xlord, bên phải là Hitman. Happy probably, but it's a little bit WWE UFC press conference style between these two. Long time where they're talking about each other, rarely with each other, but yeah, they will settle it without words, but with many heroes and many units. To me, this is a very, very interesting matchup because we know that both players are really, really good, and we don't really know how good they are really in this matchup because no disrespect to all the undeads in the Americas, but nobody is close to the European undeads. Hitman nhìn biết ngay là live rồi.
like Mỹ với cả nước nào thì tôi không biết, nhưng mà nhìn nó đặc sệt châu Á ra. Thằng này chắc chắn không phải Mỹ gốc rồi. Chúng ta có map đầu tiên sẽ là Gianter, trận đầu tiên giữa Hitman và Xlot. Xuất phát ở vị trí 10 giờ sẽ là Orc màu vàng đến từ Mỹ, đó là Hitman, và xuất phát ở vị trí 5 giờ sẽ là đó, Victorine. Hay khả năng là tàu khựa à? Xlot sẽ là người spawn ở vị trí 5 giờ, Adet màu đỏ đến từ Đức. Sẽ là DK cho phía của Xlot. I guess of what we've seen before, right? In Hitman versus Lucy, where surprisingly Hitman was dropping a map. Can he stand Xlot? I think, whoopsie, a little bit of a technical issue here. So in general, Xlot should be higher ranked or higher rated than Lucifer, but also I think throughout the series, Hitman was accelerating quite a bit. He was picking up pace and he got the momentum now after his winner bracket loss, while Xlot was waiting quite a bit. For sure, yeah, and I think there was a clear difference between Game 1 and Game 3 for Hitman in his first series. So, and even Game 3 better than Game 2. They were both quite dominant. There was a couple of mishaps with, I think, the Shadowhunter in particular. Was out of position a couple of times. And Xlot isn't going to let Hitman slip up with that. If he finds a hero, it's dead immediately. The silencers are going to be on point. The nukes are going to be immediate. So Hitman cannot make those sorts of mistakes. We have no alt yet. I guess we have the standard opening for Hitman in the upper left-hand side. With the Farseer on the other side, of course, a DK. Is there any chance for a Blade Master game? Is there any chance that Xlot is not going DK Dark Ranger? I think there's potential. Hitman was, I know, wondering whether or not Xlot was going to play DK or Crippler because he would pretty much assume they were going to face each other, whether it be the lower bracket or the upper bracket of this group. They knew they were going to play each other. Nhưng mà tại sao tất cả những cái thằng ban nãy đều là đặt tên là ESL Pro Tour nhỉ? Là thế nào? Ở đây Hitman này. Of course, he doesn't want to play Blade against Crippler. That would be a disaster. But as would Crippler against Farseer, so it's going to be difficult. Who's going to be more confident with these hero choices? Yeah, we were already a little surprised that Xlot is not going Crippler against Chemical, so I wouldn't expect that here. He played it when he played WGL, but mình nghĩ là map này sẽ là một, mình đã nghĩ là map này sẽ là một map mà đánh Xlot đánh phát expand, nhưng mà có vẻ như là không phải. Và xuất phát với một run trước để giúp cho con Farseer nó đẩy level 3 nhanh hơn. Có vẻ như Hitman sẽ không đánh theo kiểu chạy sang Harat sớm nữa. Kéo 2 gao sớm đến từ phía của Xlot. Cái giao diện này của Backdoor nó lại không hiện là thằng Xlot đang có bao nhiêu con gao, mình thích cái đấy hơn. Cái giao diện này mình không nhìn được xem là nó có bao nhiêu con unit. Mình cũng biết là mình nghĩ là kéo 2 con gao kia, nhưng mà thằng Xlot nó sẽ phải xây 4 gao để nó bù gỗ, nếu không nó tách siêu chậm. Bây giờ 116. 2 cái clock tàng hình vãi lìn. Item thế này thì bên kia ăn được một cái claw với cả một cái tay đánh nhanh. Deny được cả 2 con xương luôn đến từ phía của Xlot. Xlot bây giờ mới tách, nó kéo 2 con gao lấy gỗ à? Nó sẽ giúp con DK creep nhanh hơn, nhưng mà nó sẽ delay cái tách của Undead. Thực ra cũng không nhiều lắm, bởi vì ban đầu nó cũng phải xây chôn, nên là nó cũng sẽ ảnh hưởng một phần về lượng gỗ. Stream đến mấy giờ thế anh? Hiện tại thì anh vẫn còn tỉnh, nên là anh nghĩ là anh sẽ stream hết Whoopi, có nghĩa là hết luôn đấy. Còn đến mấy giờ thì anh không biết. Theo plan thì nó đang là 3 giờ. Có một cái Intel, item này tí đưa vô leak thì vãi đái luôn. Chưa kể là map này còn có cả market. Item này rõ ràng là đỏ hơn cho Xlot nhiều hơn. Pha đấy giật set thì Xlot quên Hitman ăn được. Cái đam set
cái đam giật xét nó cao hơn cái đam coi một tí thì phải 110 à, trong khi đấy thì đam coi 100. As he said, this might be a bit ambitious from Exler to go across the map so early. The question for him becomes, though, what does he creep if he doesn't creep Jack here? He's got to go to the green above his natural expansion. That's the only camp he can take with one Fiend. Bây giờ thì với việc là những cái creep bé nó bị giải quyết hết rồi, bây giờ sẽ phải tập trung đánh nhau quanh cái cam to. Mà hiện tại lực creep của Undead chưa khỏe lắm. Undead bây giờ lại thích những cái cam bé nhiều unit để mà lát nữa cơ. Bởi vì lát nữa khi mà mua được con DR thì mới bắt đầu creep hơn là những cái cam to. Nhưng mà cũng phải chặn rằng Hitman nó không ăn được cái cam market với cái con Ogre. Cái con Ogre này nó sẽ cho bình máu to hoặc là invu to và các bạn không muốn cầm được cái item đấy. Nên là đâu đấy sẽ loanh quanh, nếu mà creep thì creep hai cái cam lock màu xanh là cây ở vị trí này để mà có thể gọi được xương và kiểm soát cái market này với con Ogre tốt hơn. Tuy nhiên là ở đây thì F2 chưa ra và sao pha này dĩ nhiên là với việc mua DR thì lên đời 2 một cái là mua được luôn. Và ở đây thì có thể là ăn được 2 con Chôn Headhunter sớm đến từ phía của X-Slot. Và như vậy là tuy nhiên là cái con này sẽ được sử dụng lên con Fiend. Với việc là Hitman nhanh chóng dùng sói gây áp lực lên Fiend. Ui, Surround đến từ phía của X-Slot. 4 unit Surround và giết được một con Chôn. Như vậy là 2 Chôn sớm cho phía của X-Slot và thậm chí là Fiend chạy về. Vẫn còn nửa lít XP máu nên là có thể hoàn toàn chạy về được. Và Hitman sẽ không muốn tốn thời gian đuổi theo. Bây giờ sẽ phải quay về khi mà bị gây áp lực. Và với việc như này thì Hitman nó sẽ không thoải mái để mà có thể heal được quân. Và ở đây thậm chí mất thêm một run nữa. Nó là một khởi đầu không tốt lắm cho phía của Hitman. Tuy nhiên là có một pha stun và không surround được đến từ phía của Hitman. Score speed, stop, stop được. Thì có vẻ đéo sơ được. Hitman đang gặp khá là nhiều vấn đề về vẫn giật xét vẫn ăn được con phi đấy, nhưng mà đấy là những cái phát fail khá là nhiều và nó sẽ ảnh hưởng đến cái mana pool của con TC về sau, về lâu về dài. Và thậm chí là ở đây còn mất thêm 2 con Chôn nữa. Có thể nói là một khởi đầu khá là tốt cho phía X-Slot. Và như mình nói là thực ra cái level micro của thằng X-Slot nó cũng không, dĩ nhiên là nó chưa chạm đến Happy nhưng mà nó không thua với Happy là mấy. Và như vậy là 30 farm và cái số lượng Headhunter chết khá là nhiều. Chưa thực sự là có nhiều clip đến từ phía của Undead, mà như vậy là DK đã lên đến level 3. Có Rider. Tuy nhiên là bây giờ thì Undead nó sẽ lùi về được creep, nhưng mà thực sự thì nó delay được cái thời gian creep của con TC rất là nhiều. Thậm chí bây giờ nếu mà đi tiến hành creep thì có thể là DR và TC level lên level xem nhau. Thực ra thì không, bởi vì con DK lúc nào cũng đi kèm với con DR thì nó sẽ bị chia XP. Nhưng mà cái việc mà lấy được con DK 3 sớm nó khá là to cho phía của X-Slot. Tuy nhiên ở đây thì coi luôn. Pedan. Game này thì rõ ràng là item của X-Slot xanh hơn rất là nhiều. Nhưng mà map này có market mà. Nhưng mà Hitman đang không ở phía ở market. Map này có market nên là những cái map có market nếu mà item nó không được đẹp lắm thì các bạn có thể bán đi rồi mua lại ở market item khác. Nhưng mà người đang ở phía market là X-Slot, nhưng cái phía bên kia nó lại có 2 cam cơ, một cam đỏ, một cam vàng. Cái map này nó phân bố creep hơi dị. Dĩ nhiên là cái khoảng cách nó là bằng nhau đến từ cả hai base. Nó tiến vào mid nhưng mà
cái creep của hai bên là hoàn toàn khác nhau. Nó cũng có vị trí đối xứng nhưng mà bên kia nó là 2 cam rùa, 1 cam đỏ với 1 cam vàng ở đây. Bên này thì 2 cam expand dễ, 1 cam ogre ở đây với cả nói chung là XP thì nó vẫn xem nhau. Nhưng mà về item thì cũng chưa chắc còn phụ thuộc vào nó rơi ra như thế nào nữa. Như vậy là level 3 DK là 2.6 LDR, 1.5 Lick, 3.1 Facia, 3.8 TC và 1.0 cho con Shadowhunter. Yeah, that was the second claw purchase there, absolutely. And now heal wards is great for Hitman, but he's gonna have to town portal. I doubt he has reinforced defenses right now. This is gonna be Hitman ở đây sẽ lấy được level 4 TC sau cái cam này và Shadowhunter bắt đầu ra, nhưng mà có một pha đẩy vào đến từ phía của X-Lord có vẻ như là muốn đánh, nhưng mà một 3 phin với cả một pha silent ngay lập tức khi mà X-Lord khi mà Hitman vừa TP về và sẽ focus được con Shadowhunter level 1 khá là dễ. Mặc dù là con Destroyer chết nhưng mà cái pha hút với cả cái pha coi của X-Lord là cực kỳ chuẩn để mà tốn thêm những cái pha có thêm một phát lia đến từ phía của Trôn. Và ở đây thì đưa TP cho DR và TP đi. Có vẻ như đấy là một con bác không lời lắm cho phía của X-Lord, nhưng đôi khi nó là cần thiết, bởi vì nếu mà không gây áp lực mà cứ đi đấu creep thì X-Lord sẽ không còn creep để mà creep nữa. Nó phải bắt buộc bắt thằng Hawk chạy về. Và tính toán khá là tốt đến từ phía của X-Lord. Tuy nhiên là bây giờ đi check xem là còn cam nào ăn không, và sẽ chỉ còn cam rùa phía bên trên này thôi. Tuy nhiên là bây giờ thì Hitman chắc cũng đã biết điều này và bắt đầu di chuyển. Nhưng mà hình như là đang di chuyển về shop chứ chưa thấy di chuyển xuống bên dưới. Bây giờ mới di chuyển xuống bên dưới, nhưng mà có lẽ là sẽ kịp để cho X-Lord ăn xong con rùa này. Ăn xong con rùa này để lấy được level 3. Tuy nhiên là bây giờ thì liệu có bắt được con đê cao, di chuyển vào hơi chậm, và bây giờ thì X-Lord nó đã vào một cái vị trí khá là an toàn rồi. Và nếu mà X-Lord creep như thế này thì nó sẽ chỉ ăn được 2 con rùa. Nếu mà Hitman nó xuống sớm hơn vài giây nữa thì nó có thể bắt được khá là nhiều với việc là nó vô được từ đằng sau. Và bây giờ thậm chí là cái cam golem này X-Lord nó cũng sẽ ăn được. Và bây giờ thì chắc chắn là sẽ chỉ còn cái cam đỏ bên phía tay phải là cam to duy nhất thôi. Tuy nhiên là bây giờ thậm chí Hitman không muốn ăn cam đỏ và bây giờ đang tìm để mà creep jack, bởi vì có vẻ như là đang không có TP đến từ phía của Undead, không có TP đến từ phía của Hitman, và DK không hề có mana. Silent ngay lập tức vào con TC, nhưng mà đó là một pha invu bật để phá cái Silent luôn. Và đây Nova và ăn được một con Trôn. Với việc là không có mana để coi và con Lick nó sẽ bị gây khá là nhiều áp lực. Tuy nhiên là đây có invu. Lùi lại một tí, bởi vì dù sao thì nó không còn Storm nhưng mà nó vẫn còn chói để có thể bắt được. Và dù sao thì cái con người đá thì cũng đã ăn rồi, cho thằng Hitman 2 con Trôn được. Bây giờ quan trọng là thằng nào ăn được cái cam đỏ phía trên cùng bên tay phải rồi. Rồi, né chói đến từ phía của X-Lord bằng con Fin. Tuy nhiên là vẫn combo, vẫn chết, nhưng mà đâu đấy là bắt thằng Orc nó dùng được khá là nhiều mana. Và ngay lập tức là combo giết được con Rider. Và bây giờ thì sẽ có hack để bắt và Storm để bắt, nhưng mà Storm thì một phát và hack thì có thể bị giải. Tuy nhiên là ở đây thì con Rider tiếp theo, con Rider tiếp theo ra bắt được con, gần như là nếu mà con Destroyer bị trói chắc chắn là nó chết luôn. Bật berserk lên chắc chắn là nó chết luôn. Phát đấy hình như là thằng Hitman nó vừa dùng cái Clarity Potion à?
Shop control. What can he get? Potion of Level vulnerability, 4 DK lấy Death Pack just to break the silence, if not để có break the thể hero hồi focus máu and DK Hitman lúc away. cần. He could Nhưng mà tiny, dĩ but nhiên there's cái no Death Pack đấy nó gold sẽ for lấy đi either một player. unit, bởi 39 vì supply chỉ có versus Phin thì mới đủ 50. thôi, chứ Hitman còn with a big lấy advantage, mấy but again, I con said xương it, không ăn thua. the items can always carry Exlord at this stage. Okay, but he's not close. Hitman vẫn còn hình như 2 cam vàng phía bên trên, nhưng mà 2 cam đấy khá là nhiều. Quan trọng vẫn là cái cam đỏ. Cuối cùng còn lại TC level 5. Weird. I mean, more skeletons always good if you pass it along the heroes. 6 skeletons on top of the Dark Ranger, but you're not supposed to have corpses when you're playing Dark Ranger. So interesting, reasonable, but the hero levels strong for both players. Now the fight for the red camp begins. One of 2 camps, the second being, or one of 3. Second and third being an orange and a green that are kind of not the Bây giờ thì best. kéo creep ra đến phía on the minds of both slot players, check. probably. Hitman can figure this out. He has an illusion at the bottom, so he probably knows where Exlord is. 2.9 thế như vậy là sẽ là level 3 cho con Shadow Hunter. Và Shadow Hunter 3, 4, 5 à? 4, 5, 3 đi. Bây giờ 4, 3, 2. Bây giờ thì cái con to này thì hơi khó để mà có thể ăn được nhanh, khi mà bây giờ thì cái này là 1v1, cái này 3v3 đâu. Đây là cả hai thằng đều đánh 3 hero đấy. Cái này 3v3 khỉ đâu. Tuy nhiên là bây giờ thì cái con creep nó đang chạy về vị trí spawn và Hitman đang đứng ở cái vị trí tốt hơn. Bây giờ cả hai bên đều đang cố gắng, có một pha stun trên, đang cố gắng chạy vào để mà cướp item, nhưng mà Exlord sẽ là người ăn được. À, sorry, Hitman vẫn sẽ là người ăn được. Storm, Kodo ăn một Phin, tuy nhiên là Hitman đang bị focus khá là nhiều vào đám troll này. Rider đang chết và TC đang không tìm được một vị trí đẹp để mà Storm. TC muốn Storm được càng nhiều Phin càng tốt, thế nên là di chuyển khá tốt đến phía Hitman. Ngay lập tức là hóa Destroyer lên để dispel những con sói của Orc. Bureau Phin bắt Hitman phải có những pha bật Dust lên, tuy nhiên là bây giờ thì cứu Phin. Tuy nhiên là bây giờ thì quân của Hitman cũng không còn quá là nhiều nữa, với việc là không còn đông troll thì con Destroy này sẽ sống khá là lâu, và chưa kể là còn mỗi một pha coi. Tuy nhiên là Storm, Mana Storm vẫn còn khá nhiều, tuy nhiên là sẽ cứu được con Destroyer này đến phía của Exlord. Nâng cấp bây giờ sói level cuối rồi. Bây giờ thì cần ít nhất 2 con Dash để mà có thể giải quyết được. Nhưng mà với việc là có nhiều đối tượng ở dispel như thế này thì nó sẽ hồi cả máu cho con Destroyer nữa. Tuy nhiên là Exlord sẽ phải lùi về một tí, không nên đánh quá ở đây. Không có coi, thế thì phải bỏ con dead rồi. Đang cố gắng gây được càng nhiều đam càng tốt. Bây giờ không còn mana nữa. Và vấn đề là con Facian nó vẫn còn khá là nhiều mana. Đang cố gắng là vẫn còn một phát coi nữa, nhưng mà mình nghĩ là Exlord phải rút về một tí, lùi lại một tí. 5-5-3, bây giờ 4-4-3. Vẫn còn một cam này à? Gọi được thêm vài con xương cũng ok đấy. Ôi, con Rider bị trói kìa. Bây giờ Kodo là ra, Kodo này còn có nửa máu rồi. Tuy nhiên là bây giờ với việc là con Shadow Hunter không còn quá nhiều mana để hữu di chuyển death cực kỳ tốt đến phía của Exlord, nó giữ con death ở phía bên sâu bên trong để mà, bởi vì bây giờ nếu mà mất con death thì không có gì để mà có thể deal được đam cho mấy con sói hiệu quả nữa. Ui, Invu né Storm đến từ phía của Exlord. Nói chung là đánh với điều kiện LAN thì tất cả những cái thằng có micro tốt thì nó có thể tận dụng được tối đa lợi thế, nhưng mà bây giờ có Destroyer, hết Destroyer. Tuy nhiên là bây giờ thì focus vào có coi không đến từ phía, bây giờ thì coi để cứu pha đấy mà block được con Facia, giết được con Facia đấy, bởi vì Shadow Hunter hình như hết mana rồi. Bây giờ thì cái market có potion mana không? Nếu mà cái market nó spawn ra cái potion mana to thì Exlord có thể mua được và lấy được mana. Và bây giờ đang cố gắng để surround con Nova, và bây giờ liệu có surround được đấy? Rồi, không surround được, nhưng mà như vậy là gây áp lực vào đây, quay ngược trở lại surround con TC. Rồi giết được thêm một con troll nữa, bây giờ con Facia. Bây giờ thì block.
Micro vẫn khá là chuẩn chỉ đến từ phía của X-Slot. Mình thì chưa bao giờ đánh giá thấp thằng X-Slot. Bởi vì tất cả những thằng undead nào mà có khả năng mirror mà kể cả thua nhưng mà 3-2 với cả Happy chắc chắn là Micro nó éo phải dạng lờ. Mà là vấn đề là thằng X-Slot nó làm được thế khá là nhiều lần. Mặc dù cái tỷ lệ thắng trong bo năm của nó rất là thấp nhưng mà lúc nào nó cũng kéo thằng Happy được đến tỷ số 3-2. Chưa bao giờ nó để bị đập 3-0 hoặc là 3-1. Good to have a tanky cow, and again the destroyer getting caught might require a coil. Can he break out? It's always a lot of damage that's ending up on the destro, not on the backline, not on the real damage dealers, but the Kodo is hungry, gets another snack. Kodo ăn được, hình như là có một con Kodo chưa ăn gì thì phải. The next stomp is only seconds away. This next stomp's gonna land on both fiends. There's still chain lightning the level 3 wolves. Bây giờ hai sói, con fiend này sẽ bureau hết. Ui, núp đến được phía của không có đủ đam để follow up. Level 5 Farseer. Wins this game so close here. This game is absurd so far. Game on a knife set for 20 minutes now. Đây mới chỉ là game 1 rồi, nó căng vãi đái rồi. Đang cố gắng núp đến từ phía của X-Slot. Tuy nhiên ở đây thì còn với việc là gần shop của Hitman thì Hitman có thể mua được heal khá là dễ cho phía của con Hunter. DK gần level 5, vẫn là một base đánh với một base, 50 farm với 45 farm với X-Slot còn ghé qua shop ở đây để mà có thể mua được invu. Và chúng ta sẽ lùi về và đánh tiếp một combat, có thể là combat cuối khi mà cả hai bên level đều khá cao. Thậm chí là con TC gần level 6 à, 5.8 rồi lúc nào. Level 5 DK, level 4 Lit, those are almost game-winning levels. Yeah, with the Dark Ranger, able to Dark Ritual those skeletons, infinite novas. I'm wondering if those Kodos have fiends, because that's going to be a lot of experience for the Shadow Hunter on the way to level 5, TC on the way to level 6, and they'll be getting a little bit. And of course, when there's a Destroyer for free at the beginning of the fights, that always gives you a ton of experience. I think about 2 minutes left in the gold mines, most likely, and then we're going to be in a position where maybe Hitman's forced to Tiny and Exlord's forced to all in. That would be crazy. Exlord is banking 700 gold. TC inches away from level 6, and then of course you can't kill him anymore realistically. You'd have to kill him twice because expand đến từ phía của Hitman. Còn X-Slot đang banh tiền để định mua cái gì đây? Kind of brilliant from Hitman because we all know Exlord. We know what he's known for, the patience, the sitting in the base. This is like what he's been doing for years, and Hitman realizes what's going on, immediately tinies. And look at the map, no scouts on the map for X. Bây giờ thì có một con xương lên scout. Nếu mà scout thì cái expand này sẽ bắt đầu boom tiền. Thực ra thì bây giờ thì X-Slot đã bắt đầu boom tiền. Và với việc có tiền như này sẽ có thêm tiền để mua thêm vài cái score heal. Undead thì cái nhà đồ của nó là có score heal luôn, không phải đi ra ngoài. Rồi scout và expand chắc chắn là đẩy. Không thể bắn orc nó có kinh tế khỏe đâu. Bây giờ phải đẩy. Thực ra thì đẩy giai đoạn này thì cũng không phải là quá muộn. Bởi vì rằng X-Slot nó cũng banh tiền từ ban nãy rồi, nó không thiếu tiền lắm để mà mua item. Như vậy là cầm đến một cái score. Và cái tầm này khi mà nó có tầm, nó có 2 con dash thì nó có thể dispel được con sói level cuối cũng khá là nhanh. Và chắc chắn là mình nghĩ là không còn combat nữa. Cả hai bên đều không có TP. 56 với 58 và đây sẽ là bắt đầu combat, và ở đây thì ui, những cái lúc mà trói con dash nhưng mà nó không còn slot bên dưới để mà nó hạ xuống ấy, thì nó sẽ bay ra cái chỗ đối tượng trói nó luôn. Con Phin, cái chói của con Phin nó hoạt động tương tự. Nên là bình thường. Nên là bình thường. Thực ra thì rất là khó để mà các bạn biết là khi nào mà nó không có chỗ đậu. Bởi vì nó sẽ phải liên quan việc các bạn phải tách cả Phin nữa. Nếu mà nó có khoảng trống để nó đậu xuống dưới thì nó sẽ không bị bay ra tận chỗ con Rider, nhưng mà nếu nó không có khoảng trống nó sẽ bay ra đấy. Level 5 đến từ phía của DK, bây giờ focus vào con DK. DK có potion nhưng mà bây giờ sẽ phải dùng Death
perfect. Đưa invu cho phía của Xlot, invu cứu được con DK. Nhưng mà bây giờ thì focus vào con Lick, tuy nhiên là coi cứu được con Lick. Nhưng mà không đủ score kill đến từ phía của Xlot. 1-0 cho phía của Hitman. Any bias from both of us, but I think we both agree that was the best game of the tournament so far. Ooh, baby, the skill level of this match through the roof. Oh my god. This is a dream match, and these guys deliver. Yeah, they both played so well too. They both played so well. I think Xlord, he had the items. Of course, he should have, if they were both playing perfectly evenly, probably should have won with those items. I think, honestly, it came down to the Destroyer micro. I think everything else was perfect from Xlord. His fights were really good. His hero usage was excellent, always keeping them alive. I don't think he lost a hero until the very end of the game. But it was the Destroyers. That's how Hitman got the advantage time after time. Destroyers super expensive. You lose the statue basically, which could give you a lot of regen. It is expensive. Nên là nhiều khi an toàn hơn cả là giữ con Destroyer ở phía đằng sau. Bởi vì một khi để Rider nó chói được, mà nó chói được ra xa như thế là thằng Orc gần như là nó sẽ bắn được khá là an toàn. Bởi vì bình thường nếu mà nó phải với lên nó bắn con Destroyer thì chôn của nó sẽ bị hở. Nhưng mà nếu mà nó chói được những cái pha như thế thì gần như là nó bắn con Death mà nó không mất một cái gì luôn. Tức là Undead nó có muốn focus vào những cái con trôn thì nó cũng phải gồng lên khá là xa. What if the Mountain King is not 10 seconds too late? Yes. Not here. This was pure skill. Yeah, both these guys are just stone cold killers. They don't feel the pressure at all. They don't care about the banter they've had, the history between them online. They're just ready to go, and we can clearly see that they both came to play. Oh baby, if I'm not mistaken, Tidehunters, Xlord's map, and now we move on to Autumn Leaves, which is Hitman's map? Yes, and that'll be an excellent map for Orc as well. I hate to say it. I don't want to see the 2. I would love to see 3 maps from these guys, but it is an excellent map for Orc, and the items can only be that good one game. Okay, both guys, lots of titles on their chest, of course. Xlord dominating Germany, the 4-time Meister, the record Meister. Rồi chúng ta đến với game thứ 2 giữa Xlord và Hitman ở trên Autumn Leaf, và chúng ta có xuất phát ở vị trí 7 giờ sẽ là anh em màu đỏ đến từ Đức, đó là Xlord, và xuất phát ở vị trí 1 giờ sẽ là Orc đến từ Mỹ, và đó là Hitman. Autumn Leaf là map tiếp theo. Map này là map pick của Hitman. Và chúng ta còn một map quyết định nữa ở trên Northern Eye. Nếu mà Xlord có thể win được game này. That is Cruncher, of course, otherwise you might spank us later and we really don't want that. We have again a Farseer, we have again a DK, we have again Headhunter. Và như vậy là Farseer, Headhunter và I guess we're just seeing the same, and more of the same. I mean, this is the 5th game in a row we've seen sort of the same styles, but I don't think this is going to disappoint at all. Who cares about the build orders? This has been all about the fights, the micro, the mechanics. Just thinking back, the burrow dodges, the push and vulnerability stomp dodges. My god, the ensnare micro to catch the Destroyer in the perfect position to jump it forward to the Raider. Just immaculate play from both players. They're not disappointing at all. This is amazing. Absolutely. Oh boy, I can't wait for this to unfold. Autumn Leaves, relatively new map, and we have seen some changes here. So can you run down the early game for Hitman? What's important? What's his plan? Absolutely, yeah. And there's a couple of changes that actually kind of directly sói luôn. the Farseer. The green có vẻ như nếu mà gọi sói sớm như này thì khả năng cao là sẽ creep. Cộng thêm việc là có run nữa thì chắc chắn là creep. Nó hơi khác với ở những cái game ban nãy khi mà Hitman cố gắng chạy sang càng sớm càng tốt để mà delay creep của Undead, thì game này Xlord sẽ nặng về creep hơn. He couldn't snowball with them because Hitman defended this relatively well. Như vậy là Xlord sẽ chấp nhận làm việc không ăn được cái item cộng stat nào mà sẽ ăn cái ca này lấy sách trước. Nhưng mà sẽ ăn được nhiều EXP hơn một chút. Với việc là cái ca này nó xa về cái vị trí mà Hitman có thể harass. Nếu mà nó quyết bãi chôn trước thì nó sẽ chỉ kịp ăn cái con chôn đầu tiên thôi, là Hitman nó sẽ đến.
Nhưng mà game này thì Hitman nó sẽ quýt thẳng 3. Maybe from the grunt in the early game, Hitman might be adjusting on the fly. We were talking in the hotel yesterday to Hitman, and he literally said, what you're supposed to do against Ted Fiends is just sit at their base and wait there. That's what I do against Happy, and that's what worked against Happy. And now he's going grunt opener, creeping level 3. This is Hitman making adjustments on the fly. That's usually what Exlord is also known for. Ring of Protection doesn't really feel good when you just 2.5 cho phía của con pha siêu, 2.1 cho phía của DK. Even be good, especially when 10 spears of the headhunters are flying at your hero. I would never underestimate the Ring of Protection. DK, level 2, pretty much uncontested. This is what you were talking about. Can he harass now, or does he move to the side? Nope. Both leave each other at peace in the beginning of this game. Yeah, and Hitman will creep faster, but not fast enough for it to not be level 3 versus level 3. So Exlord is eventually going to get it. He just needs to creep his shop. Như vậy là level 3 cho con Farseer. And he'll get it. So bên kia they'll both be level 3, and then it comes down to how much mana does Exlord have at the time he reaches level 3. Is he able to take a fight, or will he not have the coils against the level 2 wolves? It's all about nuances here. On the top level. Ngay cả ăn được cái con to nhất đấy thì mình nghĩ là vẫn chưa phải level 2 cho con DK. Probably dodge Happy, probably dodge Moon. But Coi luôn, lấy được một cái bóng. Important to get this last one. I suppose the creeping was just fast enough with that early grunt to cut one camp away from Exlord. What does that one camp do? DK 2.7 currently, and also dodge Chainmiko too, these players. I'm sure neither of them, Exlord probably doesn't want to face them again. Hitman definitely doesn't want to face them. Oh yeah, after what happened at W3 Champions, very much understandable. Good block with the Wolf here, gets a couple of more shots on that DK. Of course that matters as well. If you're too hurt, you don't want to move out too aggressively on the map. But yeah, very interesting to see such a tame Farseer headhunter. Yeah, he's got level 3, and now he can more so focus on at least creeping his Torn Chieftain at tier 2, which was a problem last game, and he can pressure with just the Farseer alone. I'm really questioning how Exlord's going to get level 3. He's trying to get to the tavern. Dare I say this is a much worse early game? No, I don't think dare I say. Thực ra thì cũng hơi oải rồi, nhưng mà nói chung là game này hay nên là xem tiếp. Chứ còn nếu mà nó như kiểu cái game của thằng Championship hay cả Exlord thì thôi tôi đi ngủ luôn. Send the boys back, just use them to creep up the TC, which is only now started. Tech pretty much around the same time, but there's tier 3 started for Exlord as well. This is not an unwinnable situation at all. It's still winnable for both of them. I think between these two guys, it will be decided in the fights. For sure, yeah. That 0.3 difference of levels, I would give Hitman maybe a 5%. Bây giờ thì có vẻ như là Exlord sẽ né. Items are pretty even now. The Dark Ranger looks a little bit scary. Cam mid ra để ăn những cái cam. Vừa có thể gọi nhiều xương và nó dễ creep. Là cái cam Exlord là creep hình như là nó drop bình máu to thì phải. Nhưng mà không biết có drop được không. Nhưng mà ít nhất là nó lấy được những cái đấy khỏi nó. Như vậy là bình máu. And Hitman's most likely going to be able to get both of these middle camps if he doesn't want to contest this. Và bây giờ thì level 3. Here we go. But couple of headhunters low, maybe Hitman is engaging too early. Tuy nhiên là hai con phi đang chạy đến hướng của TC nhưng mà ngay lập tức là rẽ đường. Bây giờ thì pha đấy phí quá. Không giết được con Phạm. Tuy nhiên là Storm đến từ phía của Hitman để chặn không cho việc Exlord đi lên để coi. Ơi, ngoài tầm. Có phát storm nữa. Mình nghĩ là đầu tư thêm phát storm nữa là hơi tốn đến từ phía của Hitman. There we go. Advantage Exlord, 2 kills. Book of the Dead potentially could be used if anything was out of position, but the Fiends were beautifully micro back. Probably could have been chased down, especially with the Raider with ensnare soon. Thực ra trước cho Farseer thì nó đỡ hơn, nhưng mà đến lúc có cho Farseer rồi thì tỷ lệ thắng của nó cao vãi lìn. Maybe can focus on getting level 3. I think they're both gonna recede back to their sides of the map now. Looks like it. Farseer will harass, of course. Thực ra thì hồi đầu nó không đến mức đấy, nhưng mà có vẻ như thằng Exlord nó nhìn thấy điều này trước. Thằng Exlord nó kêu con trôn từ lâu lắm rồi. Sau đấy đến là 120. EU thì về cơ bản là, nhưng mà thực ra EU về cơ bản là không có quá nhiều off player.
đủ khỏe để mà cạnh tranh thằng Happy, nhìn nó vẫn còn ấy, chứ còn bên Asia thằng LImôN hoặc kể cả thằng Focus nó cầm pha chơi trôn nó giết 120 như ngoé. Cái control thì đấy, vấn đề là ở control nó quá rẻ. Nó rẻ là đúng với cái tầm mà nó cùng lắm là có cái upgrade cộng máu, chứ còn cái tầm mà nó có cái upgrade chôn berserk mà nó vẫn còn 2 farm thì nó quá rẻ với cả một con unit như thế luôn. Hawk đầu game thường có lợi thế hơn Undead anh nhỉ. Còn tùy trường hợp, nhưng mà bây giờ đánh pha diệt trôn thì hầu như là early game lúc nào Undead nó cũng sẽ bị ép, gây áp lực khá là nhiều. Thực ra thì ngay kể cả nó đánh Blade thì cũng thế thôi. Nói chung là Undead thì không khoái matchup với cả Orc lắm. Undead nó bị Orc đi khá là kinh. Rẻ hơn nhiều. Cái giá đấy là đúng với một con trôn không có nâng cấp berserk, chứ còn con trôn mà có berserk nó khỏe hơn rất là nhiều. Mà nó vẫn 2 farm. Thằng Orc nó sẽ giữ được dưới 50 farm rất là lâu. Và giữ được dưới 50 farm lâu nó làm được nhiều thứ. Means his Shadowhunter comes out. Normally this isn't a possibility. I might be wrong. He got the orb right away. Normally you'll see Hitman, I think even last game, wait a while to get that orb. The shadow goes out on the map, uses a mana pool, eventually goes back and gets that orb. Level 3 TC, level 1 Shadowhunter. NH và level 4 Facia. Interesting times. We're approaching the 10-minute mark. This is probably going to be very decisive. Who gets how much? Bây giờ DK sẽ phải đi ra để cho con DR lên level. None of them is losing too much. It feels like it's not such a brawly map as we've seen on Tidehunters, where it was just a tug of war for 20 minutes straight. Ngay kể cả thằng Hitman là một thằng rất thích chơi Blade Master, nó cố gắng tận dụng chơi Blade Master tất cả những matchup nó có thể. Rõ ràng là cái matchup này đánh pha diệt trôn nó là chân ái ở thời điểm hiện tại. The bottom half of the map, there's a lot of contestable camps, and this was also a contestable camp. But Hitman will get it free. Exler going for the same, and Cloak of Flame can be quite nice. Yeah, if the TC is able Cloak of Flame nó là ngon vậy đái luôn nếu mà con TC nó cầm được. To all the fiends that he's wrecking already, as we've seen before in the past few maps that Hitman played against Orc. So yeah, adds insult to injury, and if this Wolf steals this now, that's bonkers. He went for it. He went for the style points. That's the classic NA play. Lose a fiend or lose a head. Tí nó cầm cái Flame nó lao vào giữa nó Storm. Nhưng mà bên này ăn được cái aura của con Aspect. Nó sẽ phụ thuộc nhiều vào vị trí. Ôi nhưng mà TC, Pedan, Invu 15 với cả cái Cloak of Flame. Exler's going to dominate with that Dark Ranger. We have 2 invo potions on Hitman's side. We have a heal. Để xem con bác triển khai như thế nào. Đấy mà mỗi bên nó có lợi thế riêng. He has level 2. Didn't decide yet if Dark Ritual or Frost Armor. There's TC, Neil. TC lại còn tàng hình nữa. Nếu mà nó lao vào giữa. Nhưng mà có cái mắt nhưng mà của con nó có mắt. Nó có mắt. X-Lord nó có mắt. Tuy nhiên là con TC quả đấy Invu hơi chậm à. Bị núp xuống còn nửa lít rồi. To keep the Raiders alive, but I believe the real one was nuked. How the hell did that happen? I don't know. I apologize. Bây giờ có Lick không có Invu. Lick không có Invu. Truyền bình máu. DK seems to be surrounding as well as that Hitman about to take the 2-0. The fiends are out of range of the town portal. The fiends! No way! 3 go down. A mistake again from X-Lord. Oh, that is the destroyer. Những cái lỗi như này là không được phép khi mà đánh với cả Faction. Một combat như này thôi là thấy thọt vãi ly. There wants to keep the fiends a little too safe, and Hitman. Is he actually winning Group B? Is he actually getting the winning rights with a 2-0? I mean, the games are super duper close. Yes.
but the result will stand forever. How long will people remember how close these games were? I'm not too sure. I mean, I like X-Lord. He's a nice guy, but I'm gonna be memeing him for a while if this happens. I gotta support my region, man. I mean, come on. Dust settles. X-Lord not without chances, of course. Stays at 50 while Hitman is Mà như waiting, giờ so trước the thằng echo X-Lord situation nó at the moment favoring là the khởi German. xướng cái meme NA Warcraft 3 lâu hay sao ấy nhỉ? Kiểu nó cười region NA ấy. Sau cái đợt đấy mình nhớ là bọn nó có gọi là beef nhau ở trên Twitter thì phải. For sure. TC level 4 now. Shadowhunter not level 3 yet. Fast, you're also close to 5. Hitman is so close, inches away from huge upgrades, and there is no TP, no invo potion. The life of the DK is on the line. Here comes the storm. Silence. Oh, silence. He was baiting it twice, I think. Now the DK seems to be safe. Maybe has to split. X-Lord has to get away from that big stomp. 58 với 51. Wonderful job. Yeah, another terrible stomp from Hitman, but the Hex, he could have just killed that Death Knight. Oh, that could be a dead knight. He stomps it, chain lightning. GG đến từ phía của X-Lord. Như vậy là Hitman là người tiếp theo đến với vòng tứ kết và chúng ta có X-Lord rơi xuống dưới lower bracket. Trận của Lucifer với cả Chemico kết quả nào nhỉ? Definitely give props to each other, though. I'm sure they're gonna, say, GG, because those were GGs. If lose, it was BG, but still, they both played excellent. They both have something to be very proud of, and X-Lord still has more than a shot to make it out of this group. Definitely. He will face the Korean in the lower bracket final, that's for sure. Lucy and Chemico are fighting in the lower bracket semi-final for survival. But oh boy, we need a break, but thankfully we got Roddy and the boys. Hey, đéo bắt tay luôn. Vãi lìn, sau trận này lại Lucifer với cả Chemico à? Vãi lìn, bọn nó vẫn đánh, mình tưởng là bởi vì ban nãy là trận X-Lord với cả ban nãy trận Hitman với cả Lucael là nó đánh rồi nên là nó phải cho một cái nào để đánh song song để đỡ vỡ plan chứ. Bây giờ cát như thế này là vượt quá plan mất một cái boba à? Nói chung là ai cũng biết là micro với cả cái cho pha xe trốn khó, cái đấy thì ai cũng biết rồi. Thằng 120 nó cũng, nhưng mà nói chung là ngồi kêu thì nó cũng không giải quyết được gì nhiều. Tôi không biết, tôi đang hơi oải rồi. Trận này X-Slot với cả, thực ra X-Slot với cả Chamico thì nó cũng khá là căng, nhưng mà thực ra thì ban nãy X-Slot 20 Chamico một phần là do Chamico quá tệ, mình éo ngờ là đến giải này phong độ của nó lại kém thế nên là mình đang ban nãy 2 trận X-Slot với cả Chamico thì mỗi trận 57 phút gì đấy.
Thực ra thì mình nghĩ là thằng Chameco đánh vẫn, nói chung là cái level của thằng Chameco nó vẫn khá là cao, nhưng mà chỉ có là cái trận ban nãy đánh với Xlot như kiểu nó bị chốc ấy. Thì nói chung là thằng nào thì cũng có ngày này ngày nọ thôi. Nhưng mà cả hai trận tiếp theo thì biết đâu đấy Lucifer thắng thì sẽ không phải là Human. Một là hai trận Human vs Undead, mà hai là một trận Human vs Undead, sau đấy là một trận Undead Mirror. Nên là thôi nhá, để xem ngày mai chúng ta. Ngày mai thì mình nghĩ là thực ra thì khả năng cao thì có không nói trước gì. Thôi hôm nay đến đây thôi. Hôm nay đến đây là xí tốt rồi. Fight intensive game, the whole map was scrapped, high level heroes. That's the late game action that's so entertaining, you know. Tier 3 on both sides, triple hero, absolute bye bye anh em và hẹn gặp lại mọi người cũng vào 7 giờ tối ngày mai nhé. Hình như là ngày mai cũng từ 7 giờ tối. Then it felt like the early mid game favorite Hitman. Then it felt like Explore took control again, but Hitman in the end was TC level 6. Was that the tipping point?